Hello, 1234, hello hello, xin chào anh em. Sau 24 tiếng đồng hồ chúng ta lại gặp lại nhau. Và một buổi livestream hy vọng là không bất ổn. Một ngày lễ mà từ sáng đến giờ Clement đừng nghỉ ngơi anh em ạ. Khi cả vợ cả con về nhà ngoại nên thành ra là từ sáng đến giờ nghỉ ngơi khá là ổn. Và bây giờ đang bắt đầu buổi live với một tâm trạng khá là thoải mái, thoải mái cả về vấn đề tâm lý và sức khỏe, và hy vọng buổi live ngày hôm nay sẽ là một buổi live bùng nổ với những trận đấu siêu kinh điển. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có hai trận đấu đáng chú ý, đó là trận đấu giữa Barbie và Demo Slim, và trận đấu thứ hai sẽ là trận đấu giữa Aloten và Vandermore. Cả hai trận đấu đều là hai trận đấu rất đáng quan tâm. Tuy nhiên thì cái giờ chính xác diễn ra hai trận đấu đó tôi lại không được nắm rõ, không nắm rõ giờ chính xác cả diễn ra hai trận đấu là chính xác là mấy giờ, nên là chắc là chúng ta phải có những trận đấu replay và phải xem lại replay trước, sau đó thì mới đến những trận đấu trực tiếp. Cái này thì hy vọng anh em thông cảm, tại vì lịch thi đấu của các game thủ nó kín quá, tôi không nắm rõ được. Chúng ta còn bỏ sót trận đấu nào hấp dẫn nhỉ? Trong khuôn khổ giải đấu của EGCTV The Classic, Elite Classic Cup 3, chúng ta bỏ lỡ trận đấu nào để Clement có thể replay lại trận đấu đó nhỉ? Kèo này khác gì kèo mèo với bi, khác hoàn toàn chứ. Phong cách của Demu là cái phong cách gọi là mình ngày xưa mình hay nói gì, chuyên đối đầu với top anh em ạ. Cách chơi của Demo Slim là chuyên đối đầu với top, có thể đang đùng ngã ngửa với những game thủ top dưới, nhưng để đối đầu với những game thủ như kiểu là Puppy Paw, Bi hoặc là Vô Trịch chẳng hạn, thì Demo Slim nó là một cái điều gì đó cảm giác cũng rất khó sơi đấy. Nhìn lên thì chẳng bằng ai, nhưng mà nhìn xuống chẳng ai bằng Demo đâu anh em ạ. Không đơn giản đâu. Đừng chơi rùa già mà rùa yếu nhá. Rùa già nhưng mà rùa khỏe lắm. Và mà trên màn hình của các bạn thì như thường lệ thì chúng ta đang theo dõi sản phẩm cây, đó là cây kim ngân 3 thân chậu sứ trang trí để bàn. Cây thì về chất lượng có lẽ Clement không cần phải nói nhiều. Cây, các bạn nhìn cái lớp men của chậu sứ này, và Clement xin phép dành vài phút ra quảng cáo sản phẩm cây xanh mà Clement đang tập trung bán cho mọi người nhé. Mọi người nhìn cái lớp men của chậu sứ này, mà một cái lớp men mà mọi người chỉ cần nhìn về thôi, để ở trên bàn. Riêng cái chậu này để trên bàn nó đã sang rồi anh em ạ. Và lấy cái chậu này để trang trí những kiểu như là bút bi hoặc là vứt vài cái đồ linh tinh mà để cái chậu trên bàn nó đã thấy sang rồi. Chưa kể đến mọi người có thể nhìn thấy cái màu lá của cái kim ngân này, màu xanh mướt mượt, 3 thân đại diện cho phúc lộc thọ, quá khứ, hiện tại và tương lai. Một cây kim ngân trang trí ở trong khu vực bàn làm việc, khu vực học tập của chúng ta, thì giúp chúng ta ngắm nhìn cây xanh để giảm stress, thư giãn đầu óc. Ngoài ra thì lá cây nó cũng có tác dụng đó là hấp thu bụi mịn, rồi là hấp thu những cái khí độc do môi trường mà máy tính tạo ra. Nên là với cái giá 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 thì mọi người biết đấy, TikTok và tất cả các sàn thương mại điện tử nó đều hỗ trợ giá một cách gọi là tất tay. Và giá nó chỉ là 90.000 thôi mọi người ạ. 90.000 từ A đến Z, và từ A đến Z. Lại được tặng kèm thêm đó là một cái chai dưỡng chất để có thể chăm sóc cây trong vòng nửa năm. Nó có rụng lá không anh? Lá thì tất nhiên là sẽ có rụng rồi. Nó sẽ có rụng, nhưng mà nó rụng nó sẽ ra lá mới. Và nó không phải ngày nào nó cũng rụng đâu. Có khi một tuần nó mới khô một lá, nó rụng đi một lá thôi. Mới mua 90.000, mới 90.000. Khi anh em ép voucher vào có khi lại còn cho mình cái free ship nữa. Mà nếu như anh em có thêm cho mình cái voucher khi mua 2-3 sản phẩm tăng được giảm thêm 8% rồi 12% thì thật sự giá nó cực kỳ lợn chết luôn. Vừa mua về để có thể thư giãn đầu óc, giảm stress, lại còn tăng cường ý nghĩa về mặt tinh thần phong thủy cho gia đình, mà lại hỗ trợ được Clement cứu rỗi cuộc đời của Clement, thì còn ngại ngần điều gì nữa mà các bạn không đặt. Quá tuyệt vời luôn anh em ạ. Không cần gì phải chê với cái kim ngân 3 thân này. Đây là một trong những sản phẩm bán cực kỳ chạy. Và với cái giá 90.000 này, Clement đảm bảo là mọi người không thể mua ở đâu với giá rẻ hơn này được. Đã được trang trí sẵn, và các bạn nhìn cái chậu sứ nó cực kỳ đẹp luôn. Mọi người về cầm trên tay nhìn thấy cái chất lượng chậu sứ nó cực kỳ đẹp luôn nhá. Đây chậu sứ cao cấp luôn mọi người ạ. Đã được trang trí để có sẵn một cái lớp cỏ may mắn rồi. Lá xanh mướt 100% những cái cây mà Clement chọn để đi là 100% những cây khỏe nhá. Còn cây yếu mà có khả năng mục ruộng thì Clement vứt luôn, hoặc để ở ruộng để chăm sóc lại, chứ không bao giờ đi những cây yếu nhá. Chỉ có đi những cây khỏe thôi.
Anh em có thể click vào cái đường link Shopee nha mọi người nhé. Đường link Shopee mà Clement vừa để trên phần comment ấy. Phần ghim comment ấy. Và ủng hộ cho Clement một đơn. Và đặc biệt là mọi người chỉ có thể mua trên TikTok bằng tài khoản trên điện thoại thôi mọi người nhé. TikTok thì hiện tại nó chưa hỗ trợ PC, có nghĩa là mọi người có thể xem trên PC được nhưng mà không đặt hàng ở trên PC được. Chỉ duy nhất là mọi người có thể vào truy cập bằng điện thoại, sau đó là đặt hàng bằng điện thoại thôi. Lúc đó thì mọi người sẽ được hưởng nhiều cái voucher ưu đãi nhất. Trong thời gian chờ đợi trận đấu anh em ạ. Trận nào là recast, trận nào là live vậy Clement? Hiện tại thì Clement đang chờ đợi hai trận đấu, đó là trận đấu giữa Bi và trận đấu giữa Muslim. Trận đấu thứ hai đó là trận đấu giữa Aloten và Vandermore, cả hai trận đấu đều chưa diễn ra. Mà cũng không biết giờ chính xác cụ thể nó là mấy giờ vào cái khoảng thời gian buổi tối này. Clement cũng không nắm được chính xác nó là 9 giờ tối, 10 giờ tối hay là 11 giờ tối. Thế nên là trong thời gian chờ đợi trận đấu thì Clement sẽ tìm một vài trận đấu để recast, để xem lại replay anh em ạ. Nhưng mà để bơm động lực cho Clement có thể làm được nhiều việc hơn thì hy vọng rằng mọi người nhìn ngắm cây xanh và nếu cảm thấy ưng ý, mọi người có thể đặt mua cho mình một cây. Hiện tại đang có giá là 90.000. Cam kết mua về cảm thấy không ưng vứt đi và Clement bù tiền mọi người luôn. Chỉ cần mọi người chụp hình ảnh, mọi người vứt cây ra đường thôi là Clement gửi lại tiền. Vì tôi thề với các bạn là các bạn nhìn thấy cây này, với cái chất lượng chậu sứ, với chất lượng cây của Clement thì mọi người chắc chắn là sẽ yêu thích nó. Chăm sóc cây sao vậy shop à? Riêng cái dòng cây trong nhà, cây tiểu cảnh này thì cực kỳ dễ chăm sóc. Một tuần chỉ cần tưới cho đâu đó khoảng tầm 2 lần, và hai lần với mỗi một lần là một cái chén nước nhỏ vào gốc cây thôi. Còn nếu như mà em muốn cho cái lá của nó xanh, nó sạch ấy, thì có thể là xịt nước trên mặt lá hoặc là dùng khăn để lau những cái bụi bẩn ở trên mặt lá. Cây ở trong phòng nó có tác dụng đó là nó thu hút những cái bụi mịn rất là tốt, nó khiến cho bụi ở trong phòng ấy nó tập trung vào lá cây chứ nó không bay lơ lửng ở trong phòng nữa, nên là nó thanh lọc không khí khá là ổn nha. Mới giá 90.000 thì tôi đảm bảo mọi người đây là giá rẻ nhất thị trường rồi. Với những gì mà cây xanh của Clement đang có, chậu sứ và chậu sứ dry là 25 cm, decor cỏ may mắn rồi, tặng thêm một nọ dưỡng chất chăm sóc cây. Mới giá 90.000 đảm bảo rẻ nhất thị trường luôn. Không thể chỗ nào có thể giá rẻ hơn được nữa. Vì giá này là Clement đã để giá sát gốc, cộng thêm với cả việc có voucher, có hỗ trợ đến từ TikTok Shop, nên là giá vô địch luôn rồi. Vô địch về giá, chất lượng thì miễn bàn, chỉ có hơn thôi chứ không bao giờ kém bất kỳ một shop nào cả. Còn mọi vấn đề về chăm sóc cây hoặc hậu mãi thì mọi người yên tâm, Clement sẽ chịu trách nhiệm đến khi là cây chết thì thôi nhá. Một là đến khi cây chết, hai là đến khi sập kênh. Hiện tại bây giờ 8 giờ 15 thì vẫn như thường lệ thì Clement xin phép mọi người qua đâu đó khoảng tầm 30 phút để bán hàng. Tầm này quất một mớ cây với cái bể cá, anh em nào mệnh mộc mệnh thủy bao giá luôn. Luôn. Vâng, Clement xin phép là qua cái sản phẩm mới, qua thêm một cái sản phẩm khác mọi người nhé. Đây, Clement sẽ lên thêm cho mọi người, đây là cây hot thứ hai ở trong shop của Clement mà được khá nhiều người yêu thích. Đây là cây mà nhìn nó rất là nhìn nó rất là nổi bật. Vâng, trên màn hình của các bạn đây là cây vạn lộc thủy sinh, cây vạn lộc lá đỏ thủy sinh nha mọi người nha. Cây thì đã được trang trí một cái chậu thủy tinh ở đây rồi. Và các bạn thấy là ở trong nó là nước, và đây là cây mà trồng trong nước, nên là cái việc mà chăm sóc cây thì cực kỳ đơn giản, gần như là không phải chăm sóc gì, mua về vứt đấy thôi, mua về chỉ vứt đấy, không cần phải chăm sóc gì cả. Lá của nó là lá đỏ nhé, còn ở thời điểm hiện tại thì cây nó vẫn đang non nên là lá nó chưa thật sự đỏ lắm. Còn chờ khoảng tầm 1 tuần nữa thôi là những cái lá màu hồng hồng này nó sẽ chuyển sang màu đỏ như cái lá này đây, nó sẽ chuyển sang màu đỏ như cái lá này đây, mà nhìn nó cực kỳ bắt mắt luôn. Cái cây này thì mọi người rất thích hợp để ở trong những cái vị trí trang trọng ở trong nhà, ví dụ như là bàn phòng khách chẳng hạn, để ở những cái việc ở gọi là trước cửa nhà hoặc là ở phòng khách, trông nó rất là bắt mắt, rất là nổi bật.
Nhìn chất lượng cây thì miễn bàn thôi anh em ạ. Cái lá này nó rất ít khi sâu, cái lá này nó không dễ sâu như cái dòng lá khác. Cái cây này thì mọi người thường hay nhìn thấy ở trong các cái sự kiện, đó là cây, nó cũng là cây vạn lộc này nhưng mà nó là cây giả. Người ta rất thích dùng cái cây này. Người ta bắt chiếc cái mô hình của cây vạn lộc lá đỏ là, nhưng người ta làm lá giả để cho nó đỏ quanh năm suốt tháng. Còn với một cây thật thì nó sẽ có thời gian đỏ và có thời gian hồng. Với buổi live của Clement ở thời điểm hiện tại thì cây đang chỉ có giá là 108.000 thay vì 180.000 so với cả phiên live trước đó mọi người ạ. Vâng, giảm tới gần 40%. Có chậu thủy tinh rồi, đề co sẵn sàng hết các thứ mọi thứ rồi. Tặng thêm cho mọi người đó là một nọ dưỡng chất thủy sinh nữa. Mua về cũng chỉ việc trang trí thôi, không cần phải làm một cái gì nữa cả. Mua về chỉ cần trang trí thôi, để ở đâu cũng được. Vâng, để ở phòng học tập nhìn trông cho nó sang chảnh căn phòng, hoặc là mọi người để ở phòng khách nhìn trông nó vẻ lãng mạn hơn, hoặc là làm quà tặng người yêu, tặng bạn bè. Rất nhiều công dụng cho cây vạn lộc lá đỏ thủy sinh. Thích hợp cho những người mệnh hỏa, mệnh mộc và mệnh thủy. Ok, cảm ơn La nhá, thank you La đã đặt mua, yêu quá La ơi. Và ai cũng như La thì một ngày Clement phải đâu đó phải live tầm 4 tiếng này em ạ. Một ngày mà phải có tầm 10 đơn. Thề một ngày có 10 đơn thì một ngày tôi đảm bảo, tôi hứa với anh chị em trên kênh này, nói gì một ngày phải live đủ 4 tiếng trở lên. Cây vạn lộc lá đỏ ok La nhá. Sau khi nghỉ lễ này, sau ngày mai thì mùng 1 tháng 5 nên thành ra là vẫn là cái quãng thời gian nghỉ, nên là mình sẽ bắt đầu đi hàng vào ngày mùng 2 nhé mọi người nhé. Mình sẽ đi hàng vào mùng 2 mà sẽ được tặng thêm một cái lọ màu xanh nhá. Mình sẽ hướng dẫn bạn cách sử dụng luôn. Đối với cả những sản phẩm cây xanh của Clement ấy, thì sẽ được tặng cho mình đó là hai cái lọ, một trong hai cái lọ này. Đối với lọ màu đỏ thì các bạn tưới trực tiếp vào đất ở trên cây, Còn đối với lọ màu xanh này thì mọi người tưới vào cái nước ở trong cái bình thủy sinh này. Cái lọ màu xanh là dành cho những cây thủy sinh mọi người nhé. Mọi người tưới vào cái bình thủy sinh đó, đâu đó chỉ khoảng tầm 5 đến 7 giọt thôi, không cần quá nhiều. Đất cũng vậy. Đối với cả những cái chậu đất ấy, thì mọi người cũng tưới 5 đến 7 giọt màu đỏ này vào gốc cây. Đấy là tất cả những cái sản phẩm cây xanh của Clement đều được tặng một trong hai lọ này nha mọi người nha. Tùy là cây trồng trong chậu đất hay là cây trồng ở trong chậu thủy sinh. Nên là nhiều anh em mua về cũng được thế, được tặng không biết là cái gì. Giấu kỹ đi nhá, trông nó màu đỏ, trông nó màu sắc của nó khá bắt mắt, để trẻ con nó nhìn thấy nó lại cho mồm nó hút cho cái thì thôi đúng giờ hơi anh em ạ. Nào, thêm một vài đơn hàng nữa không? Chúng ta đi thêm một cái mã sản phẩm đấy mọi người nhé. Đây, cây. Em muốn giới thiệu mọi người một cái cây mà ai cũng có thể mua được, và một cây mà nó rất là dễ tính. Đây là cây cau tiểu châm anh em ạ. Trên hình của các bạn đây là cây cau tiểu châm nhá. Đây các bạn nhìn thấy cái cây cau tiểu châm thì nó là một cái vật mà anh em rất thích hợp cho anh em nào mà làm ở khu vực văn phòng. Vì cái chất cây của nó khá là lành tính, nó cũng không có cái biểu hiện gì cảm giác như là sang trọng quá hay là thể hiện cái tôi cá nhân quá lớn cả. Đơn giản chỉ là một cái cây mà nó có hình dáng như một cây cỏ, nhưng nó là cây cau tiểu châm. Trồng cây cau tiểu châm thì nó là một trong những cái cây mà nó kiểu đại diện cho văn hóa của Việt Nam rồi. Ở nước ngoài thì ít khi có những kiểu cây kiểu như thế này. Cau tiểu châm cũng đã được trang trí sẵn, đó là một cái chậu sứ cao cấp rồi anh em ạ. Chậu sứ cao cấp và cỏ may mắn rồi. Hiện tại thì đang có giá sale là 99.000 và một combo cau tiểu châm kết hợp với cả chậu, kết hợp với cả một cái lọ dưỡng chất mọi người nha. 99.000 mọi ạ. Và giá cực kỳ mềm mại. Anh em nào mà tính cách có vẻ mộc mạc đơn giản thì có thể lựa chọn cho mình cái cau tiểu châm này. Không cần quá rườm rà, không cần quá màu mè, cuộc sống yên bình. Và không cầu lộc mà cũng chẳng cầu tài, chỉ cầu bình an thôi, thì cau tiểu châm là một sự lựa chọn không hề tồi anh em ạ. Rất dễ chọn và rất dễ trang trí, đặt đâu cũng được, ai cũng có thể dùng được. Chứ không thể bảo là tôi đang làm ăn kinh doanh này, tôi thích cây kim tiền, tôi thích cây kim ngân, ông cứ bảo tôi mua cái cau tiểu châm.
với những cái cây như kiểu cau tử châm này thì nó có thể trung hòa được cái sóng wifi, trung hòa được sóng wifi và từ tính ở trong phòng khá là tốt nhất, nó thu được một vài cái khí độc. Tên tiếng Anh nó hơi giỏi ngoằng mình, thành ra mình cũng không đọc nổi. Nhưng mà nếu như mọi người rảnh tay thì mọi người có thể sử dụng con chat GGP hoặc là mấy con AI ấy, thì nó có thể cung cấp cho mọi người nhiều thông tin hơn về cái cây cau tiểu châm này. Đảm bảo 100% là khi mọi người mua cây về thì nó sẽ có hai yếu tố, một là về mặt sức khỏe, hai là về mặt tinh thần. Về mặt tinh thần nó là cái ý nghĩa phong thủy đấy. Nó là ý nghĩa phong thủy đấy. Khi mọi người cảm thấy là cuộc sống có những cái điều gì đó, khi nó là những cái tình cờ ấy, thì nó cảm thấy là cuộc sống nó may mắn hơn, thì đây cây nó cũng là như vậy. Khi mọi người cảm thấy là nó phù hợp với mệnh của mình thì tất nhiên là nó sẽ có những cái tín hiệu tích cực giúp cho mọi người có những cái quyết định nó đúng đắn hơn, sáng suốt hơn. Với giá là 99.000 một cái bộ cây cau tiểu châm thì mình nghĩ rằng giá cũng khá là ổn để cho anh em có thể lựa chọn mua về trang trí thử rồi. Đặc biệt đó là những cái cây này thì trồng ở trong nhà nó khá là dễ trồng, dễ chăm sóc, và đặc biệt đó là nó không dễ, nó rất khó chết nha mọi người nhé. Cái dòng cây này nó không cần nhiều năng lượng, thành ra rất khó chết. Tránh tình trạng nhiều anh em nghĩ là mua về không có thời gian trồng mà sợ nó chết ấy, không chết được, rất khó chết. Nó chỉ một tuần nó chỉ ăn vài lần nước thôi mà, ăn có một vài chén nước thôi mà. Đôi khi là nếu nói thì bảo là lười, anh em mua một chai nước La Vi để ở gần bàn bờ, anh em uống, anh em phun cho nó một tí đấy, coi như chúng ta tưới luôn cây rồi, tuyệt vời luôn, rất là đơn giản đúng không? Tuần làm 2 phát như thế thôi là cây nó lại xanh mướt luôn, mượt rồi, có thêm tí cả axit, vitamin, khoáng, béo ấy, thì tôi tuyệt vời luôn. Như em mệnh kim lên trưng kim loại với đá. Em mệnh kim thì em có thể lựa chọn là cây kim tiền, cây kim ngân, hoặc là nếu em có điều kiện thì em có thể lựa chọn cây vàng, cây ATM, đúng không? Rồi còn 6 phút nữa Clement sẽ xin phép giới thiệu cho mọi người thêm một cây nữa nhé. Sau đó là đến bây giờ đến phiên chính. Đây, Clement giới thiệu thêm cho mọi người, đây là một cái cây, và đây là cây trúc anh em ạ. Tùng trúc cúc mai, tùng đứng đầu, sau đó là đến trúc. Mọi người có thể thấy đây là cây trúc phát lộc. Mỗi một thân cây thì nó sẽ có khoảng tầm 4 cái lộc được phát ra, nhìn nó rất là phú quý. Có nhiều người hay gọi là trúc phú quý, nhưng trúc phú quý thì thân nó nhỏ hơn mà lộc nó tóe loe ra, và hay gọi là kiểu trúc phú quý. Đây là cây trúc phát lộc anh em ạ, nó có 3 thân tụm vào nhau. Một cây làm chẳng lên non, 3 cây tụm lại thì lên hòn núi cao đấy. Giá thì ngày hôm nay, vâng đây, Clement cho mọi người xem giá luôn. Nếu nói về giá thì ngày hôm nay là giá vô địch anh em ạ. Vâng, 108.000 cây trúc phát lộc đã được trang trí sẵn, đó là đá lót. Vâng, đá lót, chậu sứ và có một con mèo thần tài. Giá cực kỳ ổn. Clement có cây cột điện để bàn không Clear? Cột điện để bàn à? Có đấy. Sao mỗi ngày thấy Clement like một góc thế à? Chứng tỏ là bạn ít xem kênh của Clement thôi. Tại vì mấy ngày hôm nay Clement đổi góc like khá lâu rồi mà. Kiểu chắc bạn một tuần mới xem một buổi hay sao ấy. Chứ còn xem đều thì làm sao mà hỏi cái đấy được, đúng không? Chắc khả năng cao chắc một tuần xem lần rồi. Cả tuần nay Clement có đổi góc like đâu. Sau cái đợt nghỉ để quay phòng để tránh cái tình trạng nó bị sơ gan cổ trướng ấy, mặt nó cứ vàng chóe loe lên để nhìn ở cái hướng bên này cho ánh sáng nó vừa đủ tránh tình trạng sơ gan cổ trướng, thì từ đấy trở đi Clement không thay đổi góc like. Đang đi dò xem trận đấu giữa Bi và Aloten xem là diễn ra lúc mấy giờ. Hỏi đến Muslim không trả lời. Yêu căng thật sự luôn. Ngày nào em chả xem lại video chắc không để ý à.
Clement có cây dòng thông tùng nào không nhỉ ạ? Tôi vừa định bảo là giới thiệu lốt cho mọi người một cái sản phẩm cuối cùng, sau đó đến với trận đấu đầu tiên. Vâng, đây nhân tiện có bạn hỏi thì mình cũng lên luôn cho mọi người một cây. Đây là cây tùng bách tán nha. Vâng, đây là cây tùng bách tán, cái dai của nó rất là dai nhỏ, đây là dai rất nhỏ, dai này để cho mọi người có thể phù hợp trang trí ở cái khu vực bàn làm việc hoặc là góc chơi máy tính, góc ngồi chơi game của mọi người, hoặc là khu vực bàn làm, hoặc ở trong cái bàn làm việc ở phòng làm việc của mọi người. Vâng, cây tùng bách tán tên như nghĩa, tùng là một trong những cái dòng mà nó thể hiện được cái sự bản lĩnh và kiên cường của con người, thì nó sống rất dài mà nó chắc nó chỉ thua cái xương rồng mỗi cái gai thôi anh em ạ. Bọn tùng này chắc là chỉ thua cái xương rồng mỗi cái gai thôi, chứ là sống thì cũng cực kỳ dai dẳng. Cái độ yêu cầu về cái khả năng về cái vấn đề chăm sóc cây gần như là không có, và gần như là không cần phải chăm sóc luôn anh em ạ. Nhớ ra thì cho nó xin ít nước, còn không thì thôi. Mà trong phiên ngày hôm nay thì cây tùng bách tán này có giá là bao nhiêu đây? Và 135.000. Giá bình thường của nó là 195.000 nha mọi người nhé. Còn trong phiên ngày hôm nay thì giá chỉ có 135.000 thôi. Đã được trang trí sẵn tất cả mọi thứ rồi, mọi người mua về chỉ việc để bàn. Mua về chỉ việc để bàn, nó không cần phải làm thêm bất kỳ một cái gọi là cái vấn đề gì nữa cả. Đã có được chậu sứ rồi, đá trắng lót rồi, thảm cỏ rồi. Nhìn rất là xinh thật. Anh em có một cái cây này nhìn để ở trên bàn thì rất là xinh. Mọi người nhìn cái màu lá của nó, màu lá rất là tươi, rất là xanh. Và nếu anh em muốn mua, anh em muốn đặt hàng thì mọi người có thể click vào cái đường link mà Clement ghim trên phần comment nhé. Đó là kênh ở trên TikTok và mọi người phải mua bằng điện thoại cơ. Mọi người đăng nhập vào điện thoại, mua bằng điện thoại mọi người ạ, chứ không mua được bằng PC nhé. Giá rất là phải chăng. 135.000 một cây nhỏ xinh, ai cũng có thể trang trí được. Kể cả cái bàn ngồi chơi của mọi người nó nhỏ đến đâu thì vẫn có thể trang trí được. Thế mọi người, nó chỉ bằng cái chai nước ấy. Mọi người nhìn thấy nó chỉ bằng cái chai nước ấy. Đặt được chai nước ở trên bàn thì đặt được cây tùng này. Thanh toán sao clear. Nếu như mà bạn không có bất kỳ một cái ứng dụng sàn thương mại điện tử nào thì bạn có thể inbox trực tiếp cho Clement qua thông tin ở phần mô tả. Còn nếu như bạn có kênh TikTok ấy, bạn có tài khoản TikTok, có app ứng dụng TikTok ấy, thì bạn có thể là click vào cái đường link mà Clement đang ghim cho phần comment để mua với giá ưu đãi. Ngoài ra thì được cộng thêm những cái voucher của TikTok, ví dụ như là free ship hoặc là thêm 8%. Cây này là cây rất dễ chăm anh em ạ. Mọi người 100.000 chắc chỉ bằng 1 bát phở, 2 bát phở thôi, nhưng mua một cây tùng về thì mọi người có thể có được cho mình một cái góc làm việc xanh tươi và thoáng đãng, kể cả về mặt tâm linh lẫn yếu tố sức khỏe. Trong cả 5 giờ nhìn lúc nào cũng xanh tươi, nhìn nó đầm ấm căn phòng lên, mà nhìn nó dịu mắt đấy mọi người ạ. Mọi người lên có cho mình những cái cây ở trong phòng để nhìn, thi thoảng nhìn cho nó dịu mắt. Cây to quá thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe vì nó tối đến nó hút hết oxy của mọi người. Nhưng cây nhỏ thì cực kỳ ổn. Để trong phòng điều hòa thoải mái nhé mọi người nhé. Nhiệt độ yêu thích của cái dòng cây này nó từ 18 đến 25 độ. Nên mọi người để trong phòng điều hòa thoải mái luôn. Và giá thì cũng chỉ có trong cái phiên live 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 thì nó mới có cái giá là 135.000 một cây tùng thôi anh em ạ. Cái tùng bách tán này thì mọi người, trừ khi là mọi người mua chậu đất và mua hàng loại 2, tức là cây nó sẽ nhỏ hơn khá là nhiều. Này nó nhỏ nhưng có hàng loại 2 nó còn nhỏ tí teo thì mới có giá 100.000 hơn 100.000 thôi. Chứ còn bình thường 135.000 thì không bao giờ có cái giá một cây tùng bách tán nó xanh tươi đẹp như thế này mà lại trang trí sẵn rồi. Riêng cái khoản trang trí sẵn vào mọi người phải bỏ thêm 50 rồi. Cái chậu rồi là cỏ rồi là đá rồi là cái công trang trí các thứ mọi người phải bỏ thêm 50.000 rồi. Nên là chỉ có phiên live duy nhất ngày hôm nay thì mọi người mới có thể mua được với giá là 135.000 thôi mọi người nha. Yên tâm mà quất đi, không bao giờ sợ bị Clement nửa. Giá cực kỳ phải chăng rồi. Lên là mút luôn. Vâng, và chúng ta sẽ đến với cả trận đấu đầu tiên đi. Có lẽ là Clement không lắm bắt được chính xác cái trận đấu giữa Demu Slim và Bin bắt đầu bởi mấy giờ, nhưng mà chúng ta sẽ đến với trận đấu giữa Lu MT và Vandermoor trước nha mọi người nha. Đến với trận đấu giữa Lu MT và Vandermoor trước đã.
Ngoài ra Clement đang còn một cái này mọi người, đang còn một cái bình giữ nhiệt này. Anh em nào muốn mua thì inbox cho Clement mọi người nhé, 150.000 bao ship luôn. Đây có logo của SR Empire 4 đây. Anh em nhìn có thể nhìn thấy. Đây chuẩn. Cái này thì inbox trực tiếp mọi người nhé. Cho Clement cược xem Lu và Van ai win à? Trận đấu giữa Lu MT và Van der Moor là trận đấu mà Clement recast nên là nên là tôi Clement không thể bịp được và không thể trái lương tâm được. Đây là giải đấu của Kiner Pigeon nha mọi người nha. Đây là map lạc đà chiến, hay gọi là map camel. Kèo đấu là kèo đấu BO3. Cuộc đối đầu giữa Van der Moor và Lu MT. Vậy cược trận bi với rùa già. Trận bi với rùa già thì mình dự đoán là kết quả chung cuộc bi sẽ là người giành chiến thắng, nhưng mà tỷ số sát sao như thế nào thì cái đấy Clement chưa rõ. Ủa bình đấy còn một cái hôm nọ bán hết. Hôm nọ có 2 cái thì Hùng mua một cái đây, còn một cái thì bạn kia bạn hỏi nhưng bạn có lấy đâu. Bạn ấy chỉ hỏi thôi nhưng bạn ấy có nhắn tin gì đâu, nên Clement biết gửi làm sao gửi cho ai được. Bạn ấy coi như bỏ bom. Chúng ta cũng không phải coi như bỏ bom tại vì bạn ấy chưa đặt mua. Bạn chỉ hỏi thôi. Và chúng ta đến với trận đấu đầu tiên giữa Lu MT và Van der Moor. Trong trận đấu này thì Lu MT là người cầm cho mình đó là con Azubit. Và đây là con Azubit khai thác. Và đây là con Azubit khai thác cừu ở điểm ban đầu đến từ vị trí của Lu MT nhé. Còn ở phía bên này, đây là con Mông Cổ đẩy cái nhà chính của mình gần khu vực cánh rừng và khu vực bãi vàng. Cừu khá ổn và ưu tiên ăn hươu sớm đến từ vị trí của game thủ Van der Moor. Bãi vàng cũng khá ổn, không ăn gỗ, không có cho mình những cái đơn vị quân ở đời 1 đến từ vị trí của Van der Moor nhé. Thiết kế cho mình đó là một cụ thiêng cũng khá ổn, nó cũng khá gần nhà. Map lạc đà chiến có cái điểm gì chúng ta hãy cùng chờ xem. Đây là map lạc đà chiến, nó có gì đặc biệt không? Hươu. Và map này nó có một điểm đặc biệt là nó có rất nhiều hươu, gọi mẹ là map hươu chiến. Map này phải đánh lạc đà lên cộng đam anh em nhỉ. Không biết là UMT cầm cho mình đó là con Azubit cầm chơi lạc đà, cái map này thì nó có tăng thêm đam hay không mà nó gọi map này là map lạc đà chiến nhỉ. Trong khi map này cực kỳ nhiều hươu và hươu siêu nhiều luôn. Một nhà dân chưa thấy, và tôi chưa thấy cái công trình đó là đây rồi, đâu dày. Bây giờ thì Lu mới vẩy ra cho mình đó là công trình ngôi nhà trí tuệ và chúng ta hãy cùng chờ xem lên đời bằng cánh gì đến từ vị trí của game thủ Lu MT. Ở trong giải đấu thì chúng ta thường thấy con Azubit lên đời bằng cánh kinh tế để bổ sung thêm cho mình 3 con dân, ra một vài đơn vị quân và một vài đơn vị quân ở đời 2. Sau đó là vừa đánh vừa nhảy 3 cực kỳ sớm. Với cái chất lượng quân của con Azubit ở thời điểm mà có một vài đơn vị lính thì nó khá là mạnh, với lạc đà có thể chống kỵ ở thời điểm ban đầu, vừa bắn vừa chống kỵ vừa chống giáo nhé. Vừa chống kỵ vừa chống giáo ở thời điểm ban đầu, lên khi đối đầu với những đơn vị lính đột kích sa mạc của con Azubit thì thường người chơi sẽ phải đẩy cung, mà khi đẩy cung thì thường người ta sẽ phải tích khoảng tầm 5 con 7 con người ta mới dám đẩy, chứ không ai đẩy 1-2 con cung đi cả. Nên là ở trong thời điểm ban đầu, ở trong những phút đầu tiên trong game thì con Azubit này nó khá mạnh, nó đi quân một cách cực kỳ thoải mái. Tùng shop hết tùng, trên shop hết tùng rồi Clement ơi à. Trên shop nó làm sao hết tùng được nhỉ? Các bạn chờ Clement một xíu nha. Xíu thôi. Trên shop trên TikTok mà hết tùng làm sao được bạn? Đây để mình xem lại. Đơn hàng nó phải 100 cây chứ. Nó còn 100 cây nữa cơ mà. Nó có 100 cây nữa cơ mà. David đến từ vị trí của game thủ Lu MT. 2 con tín đồ David, chứ không phải một bài đấu mà anh ta lấy cho mình đó là 2 con dân. Và với cái bài này thì thường người chơi sẽ hướng một thế trận lên 3 thẳng với cánh văn hóa, với cánh kinh tế tăng trưởng để lấy thêm cho mình 7 con dân hoặc cánh quân sự. Nhưng tôi nghĩ rằng ở trong trận đấu này thì khả năng cao anh ta sẽ lấy cho mình đó là cánh kinh tế tăng trưởng để lấy thêm 7 con dân sau khi lên đời. Nhưng cái vấn đề là con Mông Cổ đến từ vị trí của game thủ Van der Moor liệu rằng có cho phép Lu MT làm được điều đó hay không, khi Lu MT chơi một cái thế trận mà cảm giác khá coi thường sức mạnh của Mông Cổ ở thời điểm thời điểm đời 2 và không coi Mông Cổ cái gì cả.
Bạn chuyển sang TikTok giúp mình với. Và bạn chuyển sang TikTok giúp mình với. Còn ở trên kia chắc mình đang gặp vấn đề gì đó mình chưa chỉnh sửa kho. Bạn đăng nhập vào TikTok giúp mình tí nhá. Vâng, đây là gì? Đây là con hãn đến từ vị trí của Vandermore, bổ sung cho mình một lượng cừu cũng là kha khá. Trong một bài đấu như thế này thì khả năng cao cả hai bên sẽ không lựa chọn cho mình phương án đó đi gấp hươu rồi. Di chuyển con hãn sang nhà đối phương, thấy đối phương lên đời bằng cánh văn hóa hậu cần và thấy cho mình hai con tín đồ David thì LuMT sẽ Vandermore sẽ cần phải có tổ chức những tình huống mà đi công sớm, tránh tình trạng là LuMT lên đời xong lại thêm 7 con dân nữa thì anh ta quá khỏe về kinh tế, cộng thêm việc là có cho mình những con tín đồ David giúp cho anh ta có thể vừa khỏe về dân lại vừa khỏe về vàng, nói chung là khỏe mọi mặt, mà lại chất quân lại là còn khác nữa, đó là những đơn vị lạc đà đánh nhau với cả kỵ nữa lại còn khác nữa, nên là tôi nghĩ rằng không thể để cho game thủ LuMT quá thoải mái để lên 3 được. Và cái gì đây? Và một cái trường bắn, vậy là những con kỵ xạ sẽ được lựa chọn đến từ vị trí của game thủ Vandermore thời điểm ban đầu rồi. Ra cho mình những đơn vị kỵ xạ, tôi nghĩ là hay đấy. Vâng, trong khi đó thì ở phía bên này LuMT đã có cho mình một cái chòi canh để bảo vệ khu vực bãi vàng của mình. Lên được thành công với hai con tín đồ David và bắt đầu đưa dân của mình ra khai thác cho mình bãi quả ở đây. Tuy nhiên thì có cho mình một cái chuồng ngựa, hay quá nhỉ. Cũng không quá liều lĩnh như từ vị trí của game thủ LuMT trong bài đấu mà anh ta chạy thẳng người 3. Tôi tưởng rằng một bài đấu mà anh ta ăn vàng sau đó là bú cừu và lên thẳng đời với hai con tín đồ David thì cảm giác hơi bịp, hơi coi thường sức mạnh của con Mông Cổ. Vâng, kỵ xạ đã bắt đầu xin đến từ vị trí của game thủ Vandermore rồi. Những con kỵ xạ còn bên này theo lính đột kích sa mạc hay là kỵ nhẹ, chúng ta hãy cùng nhìn xem. Scout đến từ vị trí của thủ LuMT đã phát hiện chưa? Đã phát hiện ra chưa? Có lẽ là chưa phát hiện ra cái trường bắn đến từ vị trí của Vandermore đâu, nhưng mà sẽ phát hiện ra ngay thôi. Cho nên tên này là gì đây? Vâng, lính đột kích sa mạc đối đầu với cả kỵ xạ. Ở đây thì có cho mình một cái công trình đào đá đến từ vị trí của game thủ LuMT, nhưng mục đích thực tiễn của nó chỉ giúp cho game thủ LuMT lấy được cho mình cái thời kỳ hoàng kim bậc 1 thôi, chứ không hẳn là cái việc mà anh ta đào đủ đá để làm cái gì đâu. Vâng, đào được 50 đá thì tốt, không đào được thôi không có vấn đề gì cả. Và đang cố gắng đào đủ 50 đá để nâng cấp cho mình cái lỗ trồng mai đến từ vị trí của game thủ LuMT và cũng vừa đáp ứng đủ cái nhu cầu ra. Cấn hai luôn, có ai có tín đồ David từ sau nó không khác gì bất tử anh em ạ. Ở trong tình huống này thì có lẽ rằng Vandermore phải kéo quân của mình về, tránh tình trạng là bị lính đột kích sa mạc nó bắn cho hao máu. Sau đó là gì đây? Vâng, anh ta đã trùng ngựa và anh ta nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Lính do thám chuyên nghiệp ra cho mình những con scout để đi gấp hươu đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Và anh ta cầm cho mình những con kỵ xạ để ngăn cản những tình huống mà đẩy kỵ lên đến từ vị trí của game thủ LuMT, giúp mình đi nhặt hươu một cách thoải mái. Một bên thì có rất nhiều quả để có thể khai thác, một bên thì sẽ có rất nhiều hươu. Nhường hươu cho đối phương đến từ vị trí của LuMT. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng quyết định này có thật sự chính xác hay không đây. Ngày hôm qua chúng ta cũng được chứng kiến một trận đấu mà game thủ LuMT cầm cho mình con gì nhỉ? Con Nhật Bản đối đầu với cả PUBG Pro là người cầm cho mình con Malian à? Đúng Malian nhỉ? Có đúng là Malian không anh em nhỉ? Tôi tự mới hôm qua bây giờ lại quên mất luôn là ngày hôm qua. Ngày hôm qua là LuMT cầm cho mình con Nhật Bản đối đầu với cả thằng đánh giáo kết hợp với cả kỵ. À không phải Malian mà Trung Quốc hay Chui nhỉ? Chui thì phải, nếu như tôi nhớ không nhầm là Chui. Vâng, Chui. Và ngày hôm nay Azubit đến từ vị trí của game thủ LuMT với 4 con lính đột kích sa mạc rồi và đang chuẩn bị đủ tài nguyên để lên 3 rồi. Bình tĩnh, không vội đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Rõ ràng với cái bài đấu mà nhìn thấy có hai con tín đồ David đến từ vị trí của game thủ LuMT thì chắc chắn một điều đối phương là lên 3 rồi. Nhưng ở đây thì cũng không thấy tình huống bơm thêm quá nhiều quân đến từ vị trí của Vandermore với những đơn vị quân thứ hai nhá. Không thấy một cái chuồng ngựa ra cho mình những đơn vị kỵ nặng hay kỵ nhẹ gì cả. Vẫn cứ là những con scout đi gấp hươu trước đã tính sau. Đẩy cái công trình đá hươu lên giữa bản đồ để tạo điều kiện thuận lợi cho những tình huống mà đi bắt lính đột kích sa mạc đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Tính toán có vẻ là hơi xa đến từ vị trí của Vandermore. Ở phía bên này một chuồng ngựa vẫn tiếp tục ra đều cho mình những con lính đột kích sa mạc. Di chuyển dân của mình ra khai thác gỗ là cực kỳ nhiều. Nên rồi xong anh ta cần cho mình một cái nò rèn kết hợp với cả một cái tu viện. Và với đặc tính đến từ vị trí của game thủ cửa trên thì nhiều khi là ra 2 tu viện luôn. Block được, nhưng cái vấn đề là không đủ đam để có thể đập luôn được cái công trình đá hươu này. Mình chắc chắn là kỵ xạ đến từ vị trí của game thủ Vandermore sẽ quay trở lại. Không đập được, đập làm sao được. Rồi kỵ xạ đã quay trở lại.
Mục tiêu. Vâng, hạ gục được một con David đến từ vị trí của game thủ Lu MT. Mất nửa cái mạng rồi nhá. Mất nửa cái mạng rồi đấy. Mất một con David nó khiến cho game thủ Lu MT vâng vỡ mất cái kế hoạch đó là lấy thu thập đủ 5 cái thành tích của mình. Clement cho em hỏi làm sao để mua quân nhanh kiểu có một kiểu có thể bấm mua 10 con thay vì bấm mua một con. Em đè nút ship vào. Em đè nút ship vào cái nút mua quân ấy thì nó sẽ mua một phát 5 con ở 5 nhà. Thường thì top game thủ top ấy, người họ mua bằng phím chứ họ không mua bằng chuột. Ví dụ như là muốn mua những con lính giáo chẳng hạn thì họ bấm Q, còn nếu như muốn mua số lượng lớn thì họ bấm Shift Q. Muốn mua Meratam thì ấn Shift W, mua bằng phím tắt chứ không mua bằng chuột. Rất ít khi mua bằng chuột ở thời điểm hiện tại. Giờ chơi game mấy năm rồi làm sao mà có thể mua bằng chuột được. Chuột để làm việc khác. Tùy từng chủng loại nhé. Con thì là ship Q, ví dụ như là nó hiện lên là Q này, W này, E này, R này, đấy. Em nhìn vào cái biểu tượng tên của nó này để biết được mình cần ấn phím ship gì thôi. Thanh Anh em bấm Q mỏi tay quá. Chết thật. Mọi người toàn nhảy cóc thôi. Mình đã khuyên mọi người trước khi đến với A4, trước khi tập chơi A4 thì không cần làm gì cả, cứ xem qua cái clip Clement hướng dẫn phím tắt trước đã. Cái phím tắt thì nó như là mọi người đào cho mình gọi là những cái viên gạch đầu tiên làm móng nhà ấy. Dù metan của game các chỉ số nó thay đổi như thế nào thì thay đổi, thì cái việc đầu tiên và cái việc mà vĩnh viễn không bao giờ thay đổi đó chính là những bộ phím tắt, không bao giờ thay đổi cả. Nên là mọi người dù ít dù nhiều, vâng, dù mọi người nghĩ là bây giờ ta nghĩ là mọi người giỏi rồi hay là như thế nào đấy, nếu như mà chưa phải là chinh phạt thì vẫn cứ phải xem lại nhé. Tôi đảm bảo với mọi người là mọi người vẫn có bằng tỷ cái mọi người thiếu sót, mọi người bỏ qua, mọi người không làm. Trong khi đó đấy không phải là cái tôi sáng tạo ra, đấy không phải là cái tôi sáng tạo ra để chứng tỏ là tôi giỏi, mà chỉ đơn giản là tôi thu thập của những game thủ top, sau đó là tôi chia sẻ với mọi người thôi. Mà mình thấy cái đấy nó rất hay, rất bổ ích, nên là mình nghĩ là mọi người lên vâng xem qua, sau đó là ứng dụng vào thực tế. Có nhiều người nghe kể cả như Hùng AC, vì sao? Vì đã quen với cách sử dụng từng lúc mới chơi rồi, không muốn đổi nữa, nên là đôi lúc có những cái thao tác nó cảm giác nó sẽ bị lâu hơn, cồng kềnh hơn so với cả thông thường. Còn nếu ngay từ đầu mà mọi người đã đi đúng rồi thì mọi người sẽ không có những cái thói quen xấu đấy nữa. AOM 1 chơi nhiều HC thành thói quen. HC thành thói quen. HC với cả cách điên cuồng anh em. A1 chỉ ăn bấm cách thôi. Bấm cách gãy tay. Hơi tí để cách. Vâng, lên 3 với công trình đồn nẻ trên thảo nguyên, đóng ngay tại nhà chính đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Anh ta đang có cho mình một tên kỵ xạ. Vâng, đang công khá gắt vào cái vị trí bãi vàng đến vị trí game thủ Lu MT nha. Công khá gắt đấy. Kỵ xạ đối đầu với cả lính đột kích sa mạc. Cảm giác lính đột kích sa mạc trong tay của game thủ Vandermoor nó cũng hao máu khá nhiều. Một tình huống mà đi dân sợ. Vâng, đóng cho mình những cái chòi canh để bảo vệ bãi vàng đến từ vị trí của game thủ Lu MT là khá gắt. Ăn mỗi vàng không à? Chỗ nào cũng đóng chòi ăn vàng này. Đây một cái chòi ăn vàng, bên này này hai cái chòi ăn vàng đến từ vị trí của game thủ Lu MT, gớm thật. Cuộc đời chỉ ăn vàng thôi à? Không vàng không sống được, đi đâu đây? Sao cái đủ má thằng này nó ăn nắm vàng đây anh em? Nó định chơi cái gì mà nó ăn cho những dân đi ăn vàng đến vị trí của game thủ Lu MT này. Tôi đến thần kinh mất anh em ạ. Bác toàn bộ dân trí đi để đi ăn vàng thôi. Không hiểu kiểu gì. Điên không ra điên, dại không ra dại này. Ăn vàng nhiều như thế để làm gì nhở? 15 con dân được đưa đi ăn vàng đến từ vị trí của game thủ Lu MT. Đây là một tình huống mà vác nhà thờ đi, vâng, vác đền thờ đi lấy thành tích đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Ngày hôm trước chúng ta có một trận đấu mà Vandermoor cầm cho mình nó là con Mông Cổ đối đầu với game thủ Barbie, đánh cũng khá là cháy. Và trận đấu đấy thì cũng suýt chút nữa là giành được chiến thắng đến từ vị trí của game thủ Vandermoor, không đùa đâu. Suýt chút nữa là Vandermoor có thể giành được chiến thắng đấy. Đối đầu với cả con Jin đến từ vị trí của Barbie. Và trong trận đấu mà anh ta cầm cho mình con Mông Cổ.
Tiếp tục lại đi đóng tròn vào. Không hiểu anh ta định làm cái gì anh em ạ. Không hiểu Vandermore UMT định lên 4 thẳng à? UMT định lên 4 thẳng với cánh quân sự tăng cường à? Để không cần phải mua quân à? 1.300 thực và 9 dân đào vàng đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Động thái nhà quân cũng không thấy tăng. Hai thằng này đây có tăng thêm cho mình một cái trường bắn và một cái nhà lính nữa rồi. Hai thằng này đang định làm cái gì đây? Oánh ngoái oăm thật, giữ tiền. Vâng, giữ tiền kinh thế nhở. Ông nào cũng giữ một mã tiền trên người. Quân không mua mấy. UMT thì đi ăn cho mình là 4 bãi vàng, 1 bãi, 2 bãi, 3 bãi, 4 bãi vàng. Dành cả thanh xuân để đi ăn vàng. Ui rồi ôi, không được rồi. Vandermore chắc đẹp trai nhất AV4 à? Vandermore tuổi gì đẹp, mang tiếng tuổi gì đẹp trai nhất AV4? Vandermore chưa đủ tuổi để nói là đẹp trai nhất AV4 nhá. Một, hai, ba, 4 cái chuồng ngựa, 13 con lính đột kích sa mạc. Trong khi đó thì hỗn hợp quân bằng hiệp đồng tác chiến ABC GQKS đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Gì cái gì cũng cái gì cũng có, mỗi thứ một loại. Một nỏ, 3 cung, 4 kỵ, 3 giáo, 4 scout, 9 kỵ dạ. Nó linh ta linh tinh, mỗi thứ một loại anh em ạ. Chúng ta hãy cùng chờ xem một tình huống mà hỗn hợp tác chiến đến từ vị trí của game thủ Vandermore liệu rằng có ủn được nhà của Lumpy hay không này. Lu mang 25 con dân của mình ra đảo vàng. Vâng, anh ta định ăn hết vàng ở trên cái bản đồ này. Bắt đầu nâng cấp cho mình những cái công nghệ quân sự. Có chăng phải là một bài đấu mà LuMT định spam cho mình những con tín đồ David để đi hồi máu như kiểu là nhà sư của Nhật Bản hay không này. Xây vài cái nhà thờ ăn với cả vít con David ra không? Không thấy mua con David thì quá nhiều. 1.500 vàng, 900 thực. Tài nguyên rất dồi dào và bên này cũng đang quy đồ lên 4 vầng, ba đợt 1 lên 4 luôn. Oánh dứt áo ma Kada đánh phút 16 lên 4. Áo ma Kada là cánh solo kiểu gì nhoằng cái lên 4 luôn ạ. Quá gấu đến từ vị trí của hai ông thần này. Gấu thật. Lên 4 luôn, kinh tởm. Nào, chạm nhẹ. Còn ở phía bên kia 20 dân thực, 15 dân vàng. Nâng cấp cho mình khá nhiều công nghệ cho tròi canh. Hai trò canh nâng cấp bố trí phong lao. Lượng quân trong tay của mẹ lên 4 trong 28 đơn vị quân. Ông thần này cũng đang chờ lên 4 này à. Và lên 4 bằng cánh quân sự tăng cường là chính xác rồi. Chỉ còn mỗi cánh quân sự tăng cường này thôi. Lên rồi xong sẽ 7 con lính đột kích sa mạc mỗi 2 phút. Bổ sung thêm quân. Còn bên này lên bằng cái cung điện Khan Gate cũng có quân free luôn. Con gì đây? Hiệp sĩ tinh nhuệ. Con này là con kỵ của Nga thì kỵ nặng của Nga. Lượng quân đến từ vị trí của Vandermore hiện tại đang có cho mình 28 đơn vị quân và anh ta đang bắt đầu đẩy quân của mình lên khá cao. Đang trên đường nâng cấp cho mình công nghệ kỵ xạ đời 4. Trong khi đó quân sự tăng cường đến từ vị trí của game thủ LuMT thời gian còn lại là 2 phút nữa. Nhưng cái vấn đề là ở phía bên kia LuMT đang có khá nhiều lính đột kích sa mạc nên là ở cái tình huống này. Vâng, đi bắt dân này em ơi. Đây là gì? Ôi chạy nhanh thế nhỉ? Vâng, chạy là rất nhanh. Nâng cấp bố trí phóng nào rồi đang mạnh lắm. Kéo lính đột kích sa mạc ra xử lý ngay đây. Lính đột kích sa mạc là có ngay. Đến là đón này. Đến là đón. Bắt được không? Không. Bản mò thoát nhanh quá nhỉ. Đẩy quân ra khu vực giữa bản đồ. Đây, những con hiệp sĩ đời 4 của Nga đây. 295 máu. Máu rất trâu. Lượng quân trong tay của game thủ Vandermore đang có 33 đơn vị quân. Vẫn đang trên đường đi gặp Hương luôn. Làm ăn vẫn rất nhiệt tình. Còn ở phía bên này, một tình huống mà LuMT đang chờ đợi nên 4 trông chờ vào những con lính đột kích sa mạc free được sinh ra ở trong công trình ngôi nhà trí tuệ của mình để tổ chức phản công, nhưng tôi nghĩ là khó có thể công được, không thể tăng mua quân nhiều. Vâng, để dành tài nguyên để có thể nâng cấp công nghệ
để dành tài nguyên để có thể nâng cấp công nghệ đời 4 chăng? Lượng đá đang có mình là 161 đá. 161 đá anh em ạ. Đi đâu nâng cấp tròi đấy. Chủ yếu là nâng cấp tròi là chính thôi. Không lũy lủng gì cả. Cứ bố trí phong nào kết hợp với cả tròi đá. Mình cho dần đi ăn vàng mỗi chỗ một tí. Cứ mỗi bãi vàng 5 con, cướp hết vàng trên cái bản đồ này. Sởi vào phát là mình có tròi đá luôn rồi. Khó cắn lắm. Còn 27 giây nữa thôi. Còn 27 giây nữa sẽ lên được đời 4 đến từ vị trí của game thủ Blue MT. Ở phía bên này thì đang có cho mình một khối lượng giáo cộng với cả cung táo, nói chung là hơi lặt vặt đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Vẫn chủ yếu đó là cái tơn kỵ nặng kết hợp với kỵ xạ. Đang muốn sờ vào dân của Lu nhưng mà Lu đang bố trí giữ dân của mình cực kỳ tốt. Vâng, Scout đang được giải đi khắp nơi để tìm dân. Giải đi khắp nơi để tìm dân của Lu và Lu chủ động chạy dân của mình rất nhanh. Mặc dù lượng quân đến từ vị trí của game thủ Vandermore mới đứng ở đây rồi, chưa di chuyển nhưng đã chạy rồi. Chạy trước anh ạ. Rồi. Bắt được quân của đối phương đã quay trên đường quay trở về nhà và quay trở lại ăn đến từ vị trí của game thủ Blue MT. Lên 4 thành công, nâng cấp cho mình công nghệ lính đột kích sa mạc đời 4 và công nghệ sát thương tầm xa bậc 3 luôn. Tầm xa bậc 3 và trên đường nâng cấp. Và lính đột kích sa mạc đời 4. Chờ đợi đủ tiền để nâng cấp cho mình thêm một cái công nghệ sinh vật học ở trong công trình, đó là đại học luôn là tươi. Vâng, cái gì đây, công nghệ và dây cung lụa. Tăng 0,8 tầm bắn cho những đơn vị tầm xa cưỡi thú. Lính đội David một con, mua nhiều David à? Một con David thôi. Đang cố gắng vừa đánh vừa rỉa hết cái đống tanker đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Nhà chính bắn ra, tròi canh bắn vào. Trên đầu thì là lính đột kích sa mạc. Tuy nhiên Vandermore vẫn đang ép game thủ Blue MT là chạy nhông kèn anh ạ. Đây là mày ép ai? Và một tình huống mà khá tươi dành cho game thủ Blue MT. Bắt được một lượng quân khá của đối phương, tuy nhiên thì mất cũng khá anh em ạ. Mất cũng khá luôn. Mới có được cho mình là 3.800 điểm phá hủy, trong khi đó thì 7.000 đến từ vị trí của game thủ Vandermore rồi. Cứ mỗi 2 phút thì lại có được cho mình đó là 7 con nhá. Mọi người đều biết 7 con ở trong công trình ngôi nhà trí tuệ chứ không đơn giản chỉ là 1-2 con đâu. Khá nhiều đấy, nó coi như là có một cái nhà quân để đều nhá. Mà đại học có chưa? Cần có cho mình công nghệ đó là khạc ra lửa, mũi tên gây cháy. Xin cho mình một con David. Vẫn nhớ không quên đến vị trí của Blue MT với những con David có thể có khả năng hồi máu. Còn ở phía bên kia thì Vandermore đã chủ động chiếm cho mình bãi vàng ở khu vực cái bản đồ rồi. Chiếm luôn bãi vàng 8.000 duy nhất ở trong cái bản đồ này. Blue MT thì đi ăn những bãi vàng con, còn Vandermore bú bãi vàng to. 58 đơn vị quân đến từ vị trí quân thủ Vandermore, trong khi đó Blue MT đang có thành 39 đơn vị quân. Ruộng đường chắc chắn là sẽ không ở trong trận đấu này rồi. Và mũi tên gây cháy đang trên đường nâng cấp đến từ vị trí của game thủ Blue MT. Ở phía bên này thì là con bò kỵ xạ kết hợp với cả kỵ nhẹ gì đây? Kỵ xạ kết hợp với cả lính giáo. Vâng, không mua cho mình những đơn vị kỵ này. Đây, đang trên đường nâng cấp kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Vandermore, cũng khá tỉnh táo. Đối với lính đột kích sa mạc này thì nó sợ kỵ nhẹ hơn sợ kỵ nặng. Kỵ nhẹ nó có tốc độ di chuyển cao và nó tăng thêm khá nhiều đam khi đối đầu với cả đơn vị tầm xa. Nó áp dụng luôn với cả lạc đà. Nên là ra kỵ nhẹ bắt con lính đột kích sa mạc này là khá chuẩn. Nhưng lượng quân nó phải nhiều tí cơ. Và những con Meratam bất chấp đến từ vị trí của game thủ Vandermore xử lý dân của Blue MT rồi. Blue MT làm xuống 9 con dân rồi. Lượng dân là 72 bởi 73. Thời kỳ hoàng kim đã là thời kỳ hoàng kim bậc 3 đến từ vị trí của Blue MT, giảm đi 20% thời gian mua quân lẫn dân. Cái trò canh này liệu rằng có ai đến cứu không? 5 con Meratam đang phập ở đây. Cái tỷ lệ chạy được con dân này hơi khó. Dân của game thủ Blue MT ở thời điểm hiện tại là cũng đang hoang hóa, rơi khỏi khu vực an toàn là khá nhiều. Vì lượng quân của game thủ Blue MT ít quá, không tách được quân của mình ra để có thể đi quản map cũng như là đi phòng thủ những khu vực hiểm yếu của mình. Quân ít quá, chỉ có khoảng tầm 40 đơn vị quân thôi, không đủ tách ra. Nếu tách ra mỗi chỗ khoảng tầm vài con chẳng hạn thì càng đánh càng thiệt. Vâng, bây giờ thì bố mày con lửa rồi. Đến từ vị trí của game thủ Blue MT đang bắt đầu tràn ra bên ngoài với những con lính đột kích sa mạc. Còn khạc ra lửa
Nào bây giờ thì đây, bây giờ thì đây, đến đây. Vâng, dăm ba con kỵ xạ, dăm ba con lính giáo rồi Meratam các kiểu vào đây, vào hết đây. Lượng quân là 42 và 50. Vâng, đang bắt đầu lấy lại những gì đã mất đến từ vị trí của LuMT. Có lửa rồi nó khác ngay anh em ạ. Không lửa khác, có lửa nó khác. Ui, đây là hai cái trò canh. Tròi đã nâng cấp tròi lại bác của anh em ơi. Tròi lại bác lại còn nâng cấp cho mình cả công nghệ chữ A đến từ vị trí của chưa nâng chữ A này. Tròi 300 máu, nâng chữ A lên. Nâng chữ A để tăng thêm rất nhiều máu. Tròi nâng cấp tròi Thái Bình Mông Cổ. Thì bên này cũng đóng tròi. Cũng đóng tròi. Một con lăng đá, nhìn lăng đá của Mông Cổ nhìn chán nhức đầu luôn. Nay có Marine không anh à? Ngày hôm nay thì không có Marine em ơi. Lính đột kích sa mạc 32. Trong khi đó lâu nhâu của Madamore cũng là khoảng tầm 35. Có ram, có cái con cù lìn này của Mông Cổ thì trông chờ vào con này để đi phá nhà chắc hết giờ. Lu đói vàng hay sao mà đang gồng người ở khu vực này nhiều vậy. Đang trên đường nâng cấp cho mình công nghệ Meratam và công nghệ kỵ nhẹ đầy 4 đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Kỵ nhẹ 5 con đang trong hàng chờ, Meratam một đôi trong hàng chờ. Anh ta phải bỏ qua kỵ xạ ở thời điểm hiện tại để khi đối đầu với những đơn vị lính đột kích sa mạc đã có lửa. Và ngui bao rồi anh em này. Ngui bao đã có rồi. Đấy, bố phải cứ phá cái nhà này đây. Hơi đáng đi từ vị trí của Lu một tí, đối phương nó cứ đập kinh chạy cái thác này, không có chỗ để lục tài nguyên vào. Lượng dân của Lu ở thời điểm hiện tại đang có 78, trong khi đó thì Vandermore đang có 81 con dân. Đây là cái gì này? Đây là cái chợ đến từ vị trí của game thủ LuMT để xác định đi buôn à? Đóng một cái chợ ở đây đi buôn đến vị trí của game thủ LuMT. Vâng, được đấy. Nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Liên quân của anh ta đang có 42, chủ yếu là những đơn vị lính đột kích sa mạc. Không có bất kỳ một cái phụ trợ nào đi cùng cả. Và đợt bên kia thì đang giấu cho mình những con kỵ nhẹ ở bên trong. Kỵ nhẹ đang giấu đi. Chỉ sử dụng những đơn vị kỵ xạ để ngăn cản đối phương tấn công lên, đối phương tràn quân lên thôi. Còn kỵ nhẹ đang cố gắng tích một đống để lao vào combat ở thời điểm khi nó đủ quân rồi. Đấy ơi, sợ nhất đối đầu với cả con hoa phong đến từ vị trí của LuMT. Nhìn hoa phong này hơi chán anh em ạ, chán nhức đầu luôn. Mùi vào, bắt đầu tiến vào dinh độc lập, đâm đường thẳng thôi, không đánh nhầm vào. Rồi bắt đầu lác đác thấy một vài con kỵ nhẹ đến từ vị trí của LuMT. Chưa có công nghệ kỵ nhẹ để 4 anh ta đang trên đường nâng cấp mình công nghệ, đó là công nghệ sinh vật học tăng máu cho kỵ binh, tăng 25% máu. Và dân đến từ vị trí của game thủ LuMT chết như ngả dạ, bú được 25 con dân của game thủ LuMT, trong khi đó thì không mất bất kỳ một con dân nào đến vị trí game thủ Vandermore. Một trận đấu mà có vẻ như sau chiến thắng của LuMT trước Papipo và ngủ quên trên chiến thắng luôn rồi. Hiền lành và hiền còn hơn cả mèo anh em ạ. Đây là một con cún này. Và con này là con poodle đến từ vị trí đến từ Trung Quốc chứ không phải là một con sói nữa rồi. Lành thật sự luôn, không ăn được con dân nào. Thi đấu với nhau phút thứ 27 rồi mà không ăn được con dân nào. Quá lành chứ không phải lành bình thường nữa rồi. Và ngu bao có, hoa phong có, máy kéo có, bây giờ thêm cả con đại bác nữa. Lính đột kích sa mạc trong tay của game thủ LuMT đang có cho mình 43 đơn vị quân, đối phương thì đang có cho mình những đơn vị kỵ xạ, kỵ nhẹ, đại bác, hoa phong và thêm cả pháo. Thằng này chơi cả pháo thú được kìa. Cứng nhờ. Đây nhìn con hoa phong này nhức đầu anh em ạ. Hoa phong có tới một tơn rồi, nhìn nhức đầu luôn. Và đang chui toàn bộ quân của mình về nhà em chí của LuMT. Nằm chờ chết ư? Nằm chờ chết ư? Bắt đầu chuyển sang cho mình đó là thêm những tay súng và tay cung đến từ vị trí của Lu. Cung thì đời 2, chơi pháo thủ à. Vâng, đi buôn là tấp lập anh em ạ. Xe giao thương cũng anh thích nhở. Nhìn con tư nhân của con này sao tốc độ chạy có mà nhìn vẻ đi khá nhanh nhỉ. Nên nó chạy anh em ạ chứ nó không đi. Bình thường đi buôn nó đi lách cách có tác dụng, sao lại đi nhanh thế nhỉ?
thương nhân của Azubit này nó có cái điểm đặc biệt gì không mà nó lại di chuyển nhanh thế? Hay là ở cái map Lạc Đà này lên nó cưỡi Lạc Đà nó được tăng tốc độ di chuyển? Bình thường trông có đi lề già lề dề cơ mà. Làm sao mà có thể ngồi chờ được cái lúc đi buôn? Hòa Phong đâu? 2 khẩu đại bác, 1 con ui vào. Hòa Phong đang bắt đầu xả vào đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Một trong những tiền tố để có thể gia nhập ngôi đền của những huyền thoại, được đánh giá và kỳ vọng rất lâu rồi. LuMT, đệ tử của BT, bây giờ đã thành danh rồi, xuất sư rồi. Trong khi đó Vandermore, đây là F2 của BT nha. Vandermore cũng là một trong những người chơi mà được BT kèm cặp và dìu dắt rất nhiều, nhưng mà đến tận thời điểm hiện tại thì vẫn chưa thể chen chân được vào top 10. Và sau khi tiêu diệt Đại sư huynh với tỷ số là 1-0, chúng ta hãy cùng chờ xem. Đây là nhị sư đệ đối đầu với Đại sư huynh đấy. Đại sư huynh thì tốt nghiệp rồi, tầm này gặp thầy vả như đúng rồi đến từ vị trí của game thủ LuMT. Còn tầm mấy thằng sư thúc sư bá như kiểu là Vô Trịch, Puppy Boy đấm suốt ngày không nói làm gì rồi. Bây giờ kèo đấu giữa nhị sư đệ và Đại sư huynh. Vandermore, tôi thấy còn Vandermore còn được BT kèm còn chặt hơn so với cả LuMT rất nhiều. LuMT chỉ là luyện tập hai thằng đối đầu với nhau thôi, chứ còn BT không phân tích được, tại vì LuMT nó có biết tiếng Anh mẹ đâu. LuMT nó chỉ chơi với cả BT nhiều thôi, chơi và tự ngộ ra là chính. Còn Vandermore thì được giải thích từng tí một, là tại sao lại phải làm cái này, tại sao lại phải làm cái kia, được kèm cực kỳ kỹ đến từ vị trí của Vandermore luôn, kèm kỹ vô cùng. Sang tận nhà ngồi học cơ anh em ạ. BT ngồi đánh, Vandermore ngồi sau lưng cơ, quánh như kiểu chim lợn, kèm kỹ cực kỳ. Phạm Hồng Thái vẫn chưa tìm thấy link để đặt hàng đúng không? Tại vì mình không thấy nhảy đơn hàng lên. Vẫn chưa thấy Bi, mình vẫn chưa thấy các game thủ trong buổi tối ngày hôm nay, chưa thấy các nhân vật chính online anh em nhỉ. Không biết chính xác là mấy giờ đây. Không thấy thông báo với nhau đánh nhau với nhau lúc mấy giờ đến từ vị trí của demo và ấy. Nhưng mà trong trận đấu vừa rồi tôi cảm giác là LuMT đánh kiểu thử nghiệm thì đúng hơn. Mà gần như là nằm im ở nhà từ đầu đến cuối, không có sự kháng cự nhiều. Thậm chí là anh ta lười đến cái mức là anh ta không đi harass bất kỳ một con dân nào đến từ vị trí của game thủ Vandermore cơ. Đến tận cuối cùng, đến tận khi quyết thì cái chỉ số kill dân của anh ta vẫn bằng 0. Nên là trong tình huống đấy tôi nghĩ là khả năng cao là đang thử bài mới đến từ vị trí của LuMT thôi.
Vâng, chúng ta đến với trận đấu thứ hai. Tỷ số hiện tại đang là 1-0 tạm thời nghiêng về game thủ Vandermoor, và trong trận đấu thứ hai thi đấu ở map đó là map Ả Rập Khô Cằn. Vâng, và chúng ta cùng đến với trận đấu thứ hai. Sau khi bị thằng em nó dã với tỷ số nó là 1-0 ở trong trận đấu map Lạc Đà Chiến, cầm cho mình con Mông Cổ. Và trận đấu thứ hai thì LuMT là người cầm cho mình đó là con Chui, đối đầu với cái Vandermoor là người cầm cho mình con Ấn Độ. Vâng, đây là con Ấn Độ đến từ vị trí của game thủ Vandermoor, vẫn là cái bài bio cơ bản của con Ấn Độ thôi. 5 dân chặt gỗ. 5 dân chặt gỗ lấy thêm cho mình 50 gỗ, còn tập trung việc xây cho mình 3 công trình đầu tiên, đó là Thánh đường Hồi giáo, nhà xây lương và một cái nhà dân. Sau khi có được cho mình là 8 con dân khai thác thực thì bắt đầu đưa ra cho mình đó 3 con dân khai thác vàng. Đấy là cái bio cơ bản của Ấn Độ. Thiết kế dòng nhà thờ nâng cấp cho mình công nghệ đầu tiên, đó là công nghệ sản xuất hiệu quả để lấy được cho mình cái tính năng là giảm đi 50% thời gian mua quân khi nhét học giả vào trong nhà quân. Sau đó là nâng cấp cái lòng mộ đảo để tăng thêm máu, tăng thêm 40 máu cho mỗi một con học giả. Còn ở những cái nhà xây lương, ở tất cả những công trình kinh tế, cứ có công trình kinh tế nào là nâng cấp luôn cho mình cái công nghệ đó. Vì tất cả những cái công nghệ của Ấn Độ đều được free. Nhưng mà thời gian nâng cấp là hơi lâu. Mỗi một con học giả nhét vào trong nhà thờ, và cái công trình nằm ở trong cái phạm vi của nhà thờ sẽ giảm cái thời gian nâng cấp dựa theo cái số lượng học giả ở trong nhà thờ. Một con học giả sẽ rơi vào khoảng tầm 12,5. Và có thể mở rộng cái phạm vi ảnh hưởng của cái nhà thờ bằng những cái công trình quân sự hoặc công trình kinh tế. Ví dụ như các bạn xây cho mình một cái nò rèn ở đây chẳng hạn, thì cái trại khai thác vàng cũng sẽ được hưởng cái bonus giảm thời gian nâng cấp đến từ cái nhà thờ này. Đây, xây cái nò rèn ở đây chẳng hạn. Đấy, đó là lối đấy. Còn đây là con Chui đến từ vị trí của LuMT. Thiết kế cho mình đó là một ngôi làng, di chuyển cái nhà xây lương của mình ở ngay gần bãi quả, chứ không để ở gần nhà chính như một con Chui chúng ta thường làm. Vâng, với một cái bãi quả mà xây ở cái vị trí này thì đồng nghĩa với việc là rất dễ bị ăn đấm. Muốn sống được thì phải ra quân để phòng ngự đến từ vị trí của game thủ LuMT rồi, chứ không thể nào mà lựa chọn phương án là không ra quân sớm được. Và Ấn Độ là một đơn vị quân mà có thể bắt đầu châu quân ở thời điểm mà sau phút 5 phút 30 nhé. Khoảng tầm phút thứ 5 bắt đầu mua quân. Trong khi đó nếu như con Chui mà ép căng tay thì rơi vào khoảng tầm 5-15 bắt đầu xây nhà lên đời. Khi đối phương bắt đầu tấn công vào khu vực nhà mình thì bắt đầu xây nhà lên đời, thì đồng nghĩa việc là chúng ta lên đời xong không có tài nguyên để ăn khi chúng ta xây nhà như thế này. Vậy nên là buộc game thủ LuMT phải có một bài đấu mà đôi công với cả con Ấn Độ thì ban đầu. Chúng ta cùng quan sát đi đâu đây, đóng cho mình cái vườn thiền. Đây là cái vị trí vườn thiền nhìn cũng qua cũng vẻ ổn đấy, và một cái vườn thiền mà có gỗ, một bãi quả, một bãi vàng được. Một cái vườn thiền này tôi nói chung là tôi mặc định cái vườn thiền này sẽ là 3 con dân rồi. Mặc định sẽ là 3 con dân cộng. Còn cộng bao nhiêu thì không rõ, vì nó phụ thuộc vào cái lượng gỗ mà nó quét được. Còn đây, vâng, lên đời bằng công trình mái vòm nước tin, anh ta đóng một cái vị trí này thì thay thế cái nò rèn mà như tôi nói luôn, để có thể giúp cho cái công trình chạy khai thác vàng hưởng được bonus. Thiết kế cho mình đó là một cái cái chạy ứng gỗ rất sớm đến từ vị trí của game thủ Vandermoor, để nhằm mục đích là nâng cấp cho mình công nghệ ở trong cái trận ứng gỗ để sớm hơn. Anh em đi ngang qua phiên này của Clement thì hy vọng rằng mỗi người có thể ủng hộ cho Clement đâu đó một nút like nha mọi người nhé. Và nếu như mọi người có thể rảnh tay xem ở trên điện thoại chẳng hạn, mọi người click vào cái đường link mà Clement ghi trên phần comment, ủng hộ cho Clement một đơn hàng. Mở hàng cho Clement một đơn hàng, nhưng mà có một đơn rồi. Và cho Clement xin thêm 1-2 đơn hàng nữa cho nó có khí thế của ngày lễ. Nào, chúng ta hãy cùng chờ xem một bài đấu mà Chui châu quân khi đối đầu với cả con Ấn Độ sẽ là châu những đơn vị quân gì đây. Nếu như anh ta lựa chọn cho mình cái combo lính giáo kết hợp với cả Jugenu đối đầu với con Ấn Độ, tôi nghĩ là vẫn đánh được. Vẫn đánh được. Vì không phải là kỵ nặng thì cái bài mà Chui châu quân vẫn đối đầu được. Trừ khi ở phía bên kia mang cho mình những đơn vị mang giáp nặng và trọng giáp như kiểu là kỵ Pháp, kỵ Nga, Mông Cổ, thậm chí là cả những con sofa của Malian nữa. Thì con Chui lên lúc đó mới cần phải có cho mình cái sự lựa chọn phụ, chứ còn tôi nghĩ rằng ở trong này chỉ đối đầu với Ấn Độ thôi. Châu quân đánh được.
Vâng, nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp từ rất sớm đến từ vị trí của game thủ LuMT. Siêu nhanh luôn. Lấy kỵ nhẹ đấu đầu với cả kỵ chùy chàng. Ở phía bên này mở và bao giờ thì cũng sẽ open bằng một cái chuồng ngựa đến từ vị trí của quân đội nha. Và ở trong công trình đó là cái nhà xây ương của mình thì anh ta cũng ưu tiên cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp sớm. Mặc dù thời gian nâng cấp nó sẽ rất lâu. Và sẽ cố gắng ra cho mình một vài con kỵ chùy trước đã, sau đó thì mới ra cho mình đó là những đơn vị scout sau. Còn phải rất lâu nữa mới cần ra scout cơ. Các bạn thấy là còn bao nhiêu phút nữa? 4 phút nữa cơ. Tất nhiên nó sẽ giảm dần theo cái số lượng học giả được mua thêm ở trong công trình máy vòng đức tin này. Nhưng tôi nghĩ là nếu rẻ rách thì cũng phải ra tầm 2 phút rưỡi nữa thì nó có thể nâng cấp xong. Vẫn phải cứ phải ra cho mình những con kỵ chùy trước đã. Thiết kế cho mình một cái lớp rào gỗ ở đây, khá đẹp mắt. Đang bắt đầu xin cho mình những con scout gặp nhanh một bầy hươu ngay trước cửa nhà về, không cần phải màu mè hoa mỹ gì cả, không cần phải cố gắng đi trộm hươu ở nhà đội bạn làm gì cả. Lấy hươu ở ngay gần nhà về với cái lợi thế đó là lấy hươu sớm thì những con dân đến từ vị trí của game thủ LuMT thời điểm hiện tại nó sẽ khai thác hiệu quả hơn và giúp anh ta bùng nổ quân số ở ngay thời điểm đầu rất là nhanh. Với những con quan viên giám sát, cái lượng thực của nó dồn lên rất là nhanh, cộng với cái việc đó là mua quân nhanh được nữa. Ở trong thời điểm đầu thì có thể ra quân nhanh để đối phó với cả tình huống đẻ quân gấp đến từ con Ấn Độ này. Ấn Độ nó đẻ quân lúc đầu nhanh lắm này, nhoằng cái nó đẻ một đống quân ngay. Vâng, sơ ở cái là kỵ cung bám đầy. Ở phía bên kia thì Vandermore có cho mình một cái chuồng ngựa và một cái nhà lính. Còn ở phía bên này thì LuMT cũng có cho mình một cái chuồng ngựa và một cái nhà lính, không hề kém cạnh. Lính giáo đẩy lên luôn chưa? Không, lính giáo của anh ta đưa đi vâng ra bo thánh địa đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Lu. Đang cố gắng lấy bầy hươu về trước cửa nhà của mình trước đã. Một con kỵ chùy số lượng máu không còn lại quá nhiều. Còn ở bên này những con giáo của anh ta đang bắt đầu đưa ra khu vực thánh địa để có thể bo thánh địa, bo tròn thánh địa lại. Tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa đến từ vị trí của game thủ LuMT. Giáo đẩy lên là khá cao, một mình cân 2 luôn khi một con kỵ chùy trong tay của game thủ Vandermore là không còn nhiều máu. Ở nhà của mình có trường bắn rồi, đã có thêm cho mình một cái trường bắn nữa đến từ vị trí của Van thêm cho mình một cái trường bắn. Còn Lu thì sao đây? Lu trường bắn thứ hai luôn. Bây giờ mọi người sẽ biết sức mạnh của con Yugenu. Và khi gấp được cho mình một bầy hươu và bầy hươu thứ hai nằm ở trong vị trí an toàn, lúc nào cũng có thể gấp được, thì mọi người sẽ chứng kiến sức mạnh của con Yugenu trong tay của game thủ LuMT nha. Và Chui LuMT là người Trung Quốc, không có lý do gì anh ta lại thất bại khi cầm cho mình một cái giai đoạn lịch sử của chính tổ quốc mình. Không khác gì người Việt Nam cầm quân Đại Việt. Nào, tăng đam rất mạnh luôn rồi, hạ gục con scout đến từ vị trí của game thủ Vandermore, chọc mù mắt rồi. Bây giờ chính là Van chột rồi. Vâng, Van chột định làm gì đây? Đang định thiết kế cho mình những cái hàng rào để có thể bo thánh địa lại. Không được đâu, các bạn thấy là rồi vuông đét đèn đẹt luôn anh em ạ. Anh chàng này sao cho về Việt Nam đi gấp chăn gấp màn thì tuyệt vời. Đi bộ đội cho gấp chăn gấp màn thì tuyệt vời luôn. Không biết ở nước ngoài thì có tình huống đi gấp chăn gấp màn hay không. Chứ ở Việt Nam đi bộ đội cái việc đầu tiên mà mọi người cần phải quan tâm đó là chính là việc gấp chăn gấp màn. Nhìn nó phải như một cái bánh chưng. Ngày xưa tôi nhớ là tôi còn phải đi đổ keo vào anh em ạ. Mua keo 502 và đổ vào cơ để cho nó cứng. Chứ không thì ngày nào cũng phải lo vấn đề nội vụ. Vâng, đây là con kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ LuMT đang cố gắng nhảy múa. Giáo vẫn là giáo đời 1 này. Nhưng con giáo trong tay của game thủ Vandermore vẫn chỉ là những đơn vị lính giáo đời 1 thôi, chưa nâng cấp công nghệ lính giáo đời 2. Có vẻ như anh ta đang muốn làm gì? Anh ta đang muốn chơi trâu cho mình những đơn vị đó kỵ chùy kết hợp với cả cung thủ à? Combo là hơi tốn tiền một tí. Yugenu kết hợp với lính giáo, đó là lựa chọn đến từ vị trí của game thủ LuMT. Còn Van chột thì lựa chọn cho mình cái combo, tôi nghĩ là phải chuyển sang combo nó cung kết hợp với cả kỵ chùy thì nó mới đủ mạnh, nó mới đủ sức răn đe khiến con chui nó cảm giác là rón rén. Chứ còn lựa chọn combo gì cũng không ăn thua, những cung cũng không được, những cung cũng không được, mà cung kẹp giáo cũng không được. Phải có kỵ chùy mà cái lượng kỵ chùy nó phải đủ đông cơ. Hồi đó anh đi binh chủng nào thế à? Anh thì là lính bộ binh thôi. Lính bộ binh khoảng 6 tháng sau đó chuyển sang làm nuôi quân. Nên là cuối đời thì đời cuối thì cầm nồi liêu song chảo chứ không được cầm súng. Quánh nhau bằng nồi liêu song chảo. Yugenu trong tay của LuMT ở thời điểm hiện tại đã có cho mình 13 đơn vị rồi, ra cho mình 12 con giáo, tỷ lệ mix là 1-1 đến từ vị trí của game thủ LuMT. Anh ta đè cung của đối phương, Yugenu đưa với cả cung Ấn Độ, cung Ấn Độ của ông bố luôn.
nên là số lượng không cần phải quá nhiều, ra tỷ lệ mix 1-1 để tránh cái combo hủy diệt của Ấn Độ, đó là combo kỵ chùy kết hợp với cả cung. Cái ở đây các bạn thấy là cái lượng kỵ chùy trong tay của game thủ Vandermore đếm bằng con một, chưa hết một bàn tay 5 ngón đếm mà không hết. Thì làm gì có cái cửa đối đầu với cả Yugenu này mà kỵ không rơi vào hàng vốc thì thôi, nó bắn cả kỵ. Ngoài những đơn vị quân mang kỵ nặng thì chưa thấy quân nào có thể chống lại sức mạnh của Yugenu, kể cả kỵ của Ấn Độ hay là kỵ của Sipahi của Ottoman. Hậu cần à anh? Đúng rồi, hậu cần. Vậy là có quen biết cơ cấu rồi à? Đâu, thực ra anh chả có quen biết cơ cấu gì đâu. Bị nghịch quá thì người ta đuổi sang cái hậu cần thôi. Kể thì câu chuyện nó cũng là khá là dài. Là mình với cả 2 thằng bạn của mình là tổng cộng là 3 thằng đợt đấy thì do cái thằng bạn của mình nó có một cái va chạm nhỏ với một thằng tiểu đội trưởng ở trong cùng đại đội ấy. Nên là thằng tiểu đội trưởng đấy thì nó nhờ lính mới ở trong tiểu đoàn quay cái thằng bạn của mình, nên là 3 thằng mình mới cũng chơi thân với nhau ấy, nên thành ra là có tình huống bật 3 thằng đánh nhau với cả 20 mấy thằng. Căn bản là ở nhà thì mấy ông kia cũng thuộc thành phần gọi là cổ báo cáo trồn, còn mình thì cũng tình huống là bạn mình bốc lửa thì mình cũng cháy, thành ra là một thằng cầm xẻng, một thằng cầm dao, mình cầm xà beng, nên là 3 thằng cầm vũ khí nóng lùa cả một đại đội đi chạy. Nên là sau vụ đấy thì đại đội của mình phải đuổi mình sang, phải cho 3 thằng bên mình ấy, cho mình với 2 thằng bạn của mình sang một cái tiểu đoàn khác. Và cái lúc đấy chỉ có một cái vị trí nuôi quân đang thiếu thôi, chứ nó không thiếu lính trơn. Nên là thôi được sang nuôi quân. Tại vì họ cũng sợ là ví dụ như để ở đây nhỡ chưa không hòa giải được ấy, nó xây ra những tình huống đáng tiếc, nên họ điều đi, chả cơ cấu gì. Nhưng mà sang bên đấy lại sướng anh em ạ. rời xa anh em bạn bè, tại vì thường đi lính thì hay kiểu cùng làng, cùng xã, cùng huyện ở với nhau ấy. Thì ví dụ lính Hưng Yên chẳng hạn sẽ ở cùng với lính Hưng Yên chẳng hạn. Đợt đấy là 3 thằng mình ở Hưng Yên thì bị tống sang cái tiểu đoàn khác thì toàn lính Bắc Giang thôi, lính Bắc Giang với lính Hải Dương thôi. Nhưng mà sang đấy thì cảm giác là hòa hợp cũng khá là nhanh. Rồi quay trở lại với trận đấu, đang bắt đầu trên đường lên 3 đến từ vị trí của game thủ UMT với 10 con dân thiết kế cho mình công trình đó là tù viện. Các bạn thấy rằng Vandermore đầu tư cho mình một cái kế hoạch, và một cái kế hoạch rất là lâu dài, thiết kế cho mình những cái gọi là hàng rào để có thể bảo vệ thánh địa. Nhưng cái lượng quân của anh ta, sức mạnh quân đội của anh ta lại không đủ đáp ứng được cái nhu cầu quân sự. Ý tưởng là có nhưng mà thực hành thì lại không đủ. Chất lượng quân đến từ vị trí của game thủ Vandermore là quá yếu so với những gì mà UMT đang có. Mà thế này 25 đơn vị cung của Ấn Độ đời 3 đối đầu với 24 con Yugenu thì chắc chắn là gọi Yugenu bằng bố rồi. Có cho mình đó là 5 con kỵ chùy để hỗ trợ đam, bên này nó 17 con giáo. Vâng, không đấm thì thôi, chứ đấm một phát nó xỉa cho bằng lát gáo anh em ạ. Tơn này UMT quá gión thôi, chứ còn đứng lại và đánh nhau UMT thắng chắc. Chẳng qua UMT muốn lùi lại để chờ một tình huống mà anh ta lâng được công nghệ Yugenu đời 3 thì giết địch 1000 chúng ta thì tự tổn khoảng tầm 300 thôi, chứ còn đấu trong tình huống này thì giết địch 1000 anh ta phải tổn thất khoảng tầm 700. Nó không thật sự lời. Nhưng thôi, đối phương không cho mình cơ hội để giữ lính thì thôi, tơn này làm vào thiêu cũng được, vẫn là thắng combat. Và khiến cho game thủ Vandermore có khả năng cao là phải ra thêm cho mình một lượng quân nữa, mà cái con đường để 3 đến từ game thủ Vandermore sẽ dài ra một tí. Vâng, xong chưa? Chưa xong à? Yugenu đời 3 rồi. Và đầu tiên là lấy thành tích chưa đã. Ấy à, cũng đã khóa được cho mình một cái thánh địa đến từ vị trí của game thủ Vandermore. Không hề đơn giản đâu anh em ạ, không hề đơn giản một tí nào. Giờ đi lính Hưng Yên ai dám đụng vô nữa. Đi lính Hưng Yên ai dám đụng vô nữa. Lính thì ở khu vực của mình là lính Hưng Yên, là lính ít gặp lính Hà Nội lắm, chỉ có lính Hưng Yên, lính Hải Dương, lính Bắc Giang là hay gặp nhau. Lính Bắc Giang, lính Bắc Linh, 4 tỉnh này là hay gặp nhau, hay ở chung với nhau thôi. Thời mình đi là như vậy, còn bây giờ thì không biết. Đây 1000 thực 500 vàng, 1000 thực 500 vàng, một con kỵ nặng, 7 con Yugenu, Nam gọi luôn. Nhầm rồi, chọc nhầm rồi. Vâng, vẫn đang cố gắng đốt hàng rào lao vào đến từ vị trí của game thủ UMT. Lượng quân trong tay của UMT vẫn đang có cho mình lượng quân là khá ổn nhá. Vâng, đang có cho mình đó là con nhà sư thứ 3 đến nhà thánh tích này.
Trong khi đó bây giờ bắt đầu lên xây nhà lên 3 đến từ vị trí của game thủ Vandermort. Trong khi các mọi người nhìn thấy là bãi quả ở khu vực ngay đường đi này, bãi hươu cũng ở khu vực ngay đường đi này, tài nguyên đều làm chìa ra bên ngoài đến từ vị trí của game thủ Vandermort thôi. Tức là anh ta nằm ở cái con đường đối phương đẩy quân vào nhà ấy, đi ngang qua, đi vào nhà đến từ vị trí của game thủ Vandermort, làm đuổi luôn dân của game thủ Vandermort đi. Cái vị trí ăn hoang này là vị trí ăn hoang cực kỳ bất lợi trong tình huống mà chúng ta đang tháo chạy nha. Khoai. Hưng Yên, em ở Thái Bình cùng quê rồi, ở chuẩn luôn rồi, anh em mình lại cùng quê rồi, anh bây giờ cùng quê với Sơn Tùng rồi. Bây giờ thì ai hỏi thì bảo tôi với Sơn Tùng cùng quê anh em ạ. Được cái thâm lây. Lượng quân đến từ vị trí của game thủ LuMT vẫn đang tràn như là vũ bão luôn. Vẫn đang tràn như vũ bão. Sau khi gộp tỉnh với Thái Bình thì Hưng Yên của chúng tôi cũng đã có được, cũng đã bây giờ ai bảo Hưng Yên mà không có nước, không có biển là sai. Hưng Yên bây giờ có biển rồi anh em ạ. Biển lớn nó khác. Hưng Yên bây giờ sát biển rồi. Cũng lên rừng xuống biển được rồi. Hưng Yên là một tỉnh duy nhất ở trong cả nước nếu như mà chưa gộp tỉnh thì sẽ không có rừng mà cũng chả có biển. Không biết thế nào lên rừng xuống biển luôn. Tỉnh duy nhất anh em ạ. Còn các tỉnh khác thì người ta không có rừng thì người ta có biển, người ta không có biển người ta có rừng. Kiểu gì cũng có một trong hai. Hưng Yên thì chả có cái gì đồng bằng từ đầu đến cuối. Liên quân cho tay của đối thủ LuMT vẫn đang bơm ra liên tục công nghệ ở đời 3, trong khi đó thì Vandermort ở thời điểm hiện tại chỉ là công nghệ đời 2 thôi. Bằng tỷ số được cân bằng là 1 đều. Dãy với cậu. Quánh cho hiểu thế nào nghe đại sư huynh nhá. Sơn Tùng giờ quê Hưng Yên, chuẩn luôn. Bây giờ phải nói Sơn Tùng quê Hưng Yên, Sơn Tùng cùng quê với mình chứ không phải mình cùng quê Sơn Tùng. Đây rồi anh em ơi. Trời ơi. Vâng, không cần phải chờ đợi nữa anh em ạ. Chúng ta không cần phải chờ đợi nữa. Trận đấu đầu tiên giữa Bay và trận đấu giữa game thủ Vandermort và LuMT thì mình sẽ làm một clip riêng nha mọi người nha. Và chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu đầu tiên và cũng là một tiêu điểm cho buổi tối ngày hôm nay. Cuộc đối đầu giữa Barbie và Demuslim. Vâng, cuộc đối đầu siêu kinh điển. Và hy vọng rằng trận đấu bắt đầu với một tinh thần thoải mái nhất bằng cách là mọi người tung hoa cả nhà ơi. Mỗi người cho Clement xin một like nào. Một like là map đấu đầu tiên là map Control Clip Costa vách biển. Map đấu vách biển. Trong trận đấu này thì Bi là người cầm cho mình đó là con Trung Quốc đối đầu với Demuslim là người cầm cho mình con Malian. Và Trung Quốc trong tay Bi chưa bao giờ thua. Một con Trung Quốc bất bại trong tay của game thủ Barbie. Và đối đầu với Demuslim, một trong những người chơi lém lao và một trong những người chơi lém lao cũng cực kỳ lì đòn. Demuslim là một trong những game thủ mà có lối chơi thủ cực kỳ lì đòn, và con Malian này là một trong những đơn vị quân là thủ cực kỳ mạnh. Vâng, để ốp chết con Malian ở đời 2 là điều gần như là không thể nha. Gần như là điều không thể đâu. Thêm cho mình 2 cái nhà dân nữa đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Vẫn đang tiếp tục khai thác gỗ. Vậy là sẽ có cho mình cái 6 cái nhà dân đến từ vị trí của game thủ Demuslim rồi. Với Demuslim thì anh ta sẽ không sáng tạo quá nhiều cái bài đánh mà. Chỉ cần một bài thôi nhưng mà nó đơn giản và nó hiệu quả là được rồi. 6 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ của con Malian. Sau đó tập trung dân của mình về việc đó là khai thác cừu. Và chúng ta nhìn qua cái thế nhà của game thủ Demuslim trong bài đấu đánh thủ của anh ta nào. Bên này sẽ là một lớp hàng rào để có thể ngăn cản tình huống đối phương lao vào bên trong. Ở phía bên này sẽ là một cái nhà lính để có thể bảo vệ khu vực bãi vàng. Sẽ là một cái nhà lính. Demuslim thì sẽ thường chơi cho mình nó là combo thiên về bộ binh nhiều hơn nha. Nếu như không phải những bài đấu mà Demuslim lên 3 sớm thì có lẽ là trận đấu mà anh ta ra cho mình những đơn vị lính giáo. Và ở phía bên này thì Bi sẽ là một bài đấu mà cho Trung Quốc đời đường. Sẽ là một con Trung Quốc đời đường với cái thành mặt trời đóng ở đây thì khá là ổn luôn này. Bảo vệ được khu vực bãi vàng, ngăn cản những tình huống scout đối phương lao vào. Học viện Đế quốc đóng ở mặt này cũng khá là ổn, có thể ăn gỗ, có thể ăn quả, bãi cánh rừng ở đây. Có lẽ là Bi sẽ đóng cho mình cái học viện Đế quốc ở đây và thành mặt trời máy này anh em ạ.
chứ tôi không nghĩ là anh ta sẽ đóng cái học viện đế quốc ở đây đâu. Mặc dù cánh rừng này nó hơi xa một tí, nhưng mà vì nó sẽ tạo ra một cái góc tứ giác đẹp cho cái học viện đế quốc, nên tôi nghĩ rằng khả năng cao Bi sẽ đóng cái học viện đế quốc ở mặt này, bán gỗ ở mặt này. Nhưng mà nếu như anh ta lựa chọn phương án đời đường, thì câu chuyện lại sẽ khác nhá. Anh ta không lên thành mặt trời thì anh sẽ đóng ở bên này, đúng rồi. Kết hợp với kỳ nạn, kết hợp với đinh giáo đẩy lên luôn đến từ vị trí của game thủ Demo Slim thì sao? Chúng ta vẫn luôn cho rằng Demo Slim là một trong những game thủ đánh thủ, nhưng mà biết đâu đấy, và một ngày đẹp trời anh ta chuyển mình sang hệ công thì em biết thế làm như nào. Tương kế tự kế thì làm sao? Vâng, mê hoặc đối phương, sau đó lại chuyển sang một bài đánh công toàn diện đến vị trí của game thủ Demo Slim thì cầm cho mình con Malian oánh nhảy nhông chứ mày đùa đâu. Con Malian này nó cường công thì đối phương có lên 3 nó cũng dí. Tại vì lên 3 xong thì có thể ra cho mình combo Meratam chẳng hạn để có thể chống lại combo giáo kết hợp với lên nào, thì nó ra Musofali nó phế luôn con Meratam luôn được. Nhưng con Malidan châu quân ở đời 2 không ở thiệt, không thiệt được. Không sợ một đơn vị quân gì ở đời 3 mà nó ra lên đời 3 phát nó dí ngược mình ngay. Như kiểu các bạn cầm cho mình con Anh chẳng hạn, các bạn chơi cho mình combo cung kẹp giáo thì sợ đối phương lên 3 đối phương tràn cho mình những đơn vị Meratam là mình không lý gì ra để đỡ được. Nhưng mà riêng con Mania thì nó không sợ cái điều đấy. Vâng, quan viên có cho mình một con nhật vàng và mua cho mình con thứ hai, không cần có cho mình đó là không cần dân nào vàng ở thời điểm hiện tại đến từ vị trí của game thủ Barbie luôn. Làm cho mình đó là 4 con quan viên cả anh em ạ. 4 con quan viên chứ không phải ít được. Thêm mà đúng không mọi người? Mỗi người cho Clement xin thêm một like nữa được không? Anh em xem thì vâng, rảnh tay cho Clement xin thêm một like. Cũng hơi dã họng rồi đấy. Xin hơi nhiều. Vâng, trước khi lên đời đã có được cho mình một cái nhà xây lương đến từ vị trí của game thủ Demo Slim rồi. Một cái nhà xây lương mà chúng ta hãy cùng chờ xem. Tôi chưa thấy anh ta nâng cấp cho mình bất kỳ một cái công nghệ gì, mặc dù cái lượng nâng cấp rồi. Tôi vừa nói xong mà chưa thấy anh ta nâng cấp, mặc dù tài nguyên đã đủ. Bây giờ anh ta bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Đã là xe đẩy tay rồi thì sẽ không có cho mình đó là công nghệ lính do thám chuyên nghiệp nữa. Không có lính do thám chuyên nghiệp thì sẽ là một tình huống mà công gắt hay không đây. Nếu như mà không lựa chọn phương án công gắt thì để cho Bi vâng lên lính do thám chuyên nghiệp và Bi đi gấp cho mình cả 4 bầy hươu thì sẽ rất thiệt, và Bi ra cho mình chủ động ra cho mình cái nhà lính luôn. Hello anh Vincent và Vương Nguyễn không? Vương Phạm thì mấy anh Vincent nhỉ, Vương Nguyễn thì không phải. Thôi không phải này. Nhầm rồi. Tô xích. Quay up. Không cho. Thế cay nhỉ. Cay thật sự luôn. Xin này bảo donate xong donate bảo không cho. Cũng được. Ai cũng như em cũng được. 200 người mỗi người 20, làm ngay 500 đút túi. Bi nâng cấp cho mình công nghệ lính giáo, nâng cấp cho mình công nghệ kiểm tra đế quốc rất sớm luôn, nâng cấp sớm thật. 4 quan viên nâng cấp kiểm tra đế quốc, không dân vàng, bơm giáo khá đều, cứ một nhà lính để đều thôi. Có cho mình là 3 con quan viên giám sát 3 công trình, còn 1 con quan viên đi nhặt tài nguyên. Vâng, giáo đẩy thẳng vào khu vực đó là nhà dân. Vâng, định làm một cái double, vâng, double hầm mỏ đến từ vị trí của game thủ Demo Slim từ rất sớm luôn. Đóng 2 cái hầm mỏ sớm như vậy sẽ khiến Demo Slim hơi thiệt về gỗ. Vâng, anh ta cũng đã có được cho mình một cái nhà lính và một cái trường bắn rồi. Đối với Demo Slim thì bộ binh nó là chân ái anh em ạ. Tôi cũng bị nhiễm cái thói chơi đó là bộ binh đến từ vị trí của game thủ Demo Slim này. Cùng kết hợp với cả gì ấy, Musofadi á. Vâng, Musofadi đến từ vị trí của game thủ Demo Slim. Ảo thật sự luôn. Gấu. Vâng, thằng này cầm con gì? Đây là cầm con thái đao à? Cầm con đao chém vào đầu những thằng cầm giáo. Thề với các bạn chứ ở ngoài đời mà mình cầm con phóng lợn chẳng hạn, đối phương cầm mã tấu đi, mẹ phóng lợn nó đánh thằng mã tấu thì chạy ngược chạy xuôi. Làm gì có chuyện mấy thằng cầm mã tấu mà ăn được phóng lợn. Nhìn cái phóng lợn nó dài, mẹ mũi giáo của nó chọc nó cứ chọc cái thì thôi thì tốt nhất té luôn. Thằng cầm mã tấu nó máu liều lắm ấy, nó mới dám đánh nhau với thằng phóng lợn đấy anh em ạ. Mẹ nó nhảy một phát nó liều, nó vượt qua được cái tầm xa, cái mũi giáo mũi dao ở đầu phóng lợn nó áp sát được thôi thì thằng phóng lợn thì chỉ quỳ thôi, chỉ có lý quỳ thôi. Ở trong quân đội ngày xưa tôi có được học một cái có được nghe một câu chuyện là gì, là khi cầm dao găm, cách đánh dao găm thì gần như là cách đánh gần chiến mạnh nhất là khi cầm dao găm. Không hiểu kiểu gì, dao găm một quân đội nó mạnh lắm, gần như là chọc là chết, chọc xoắn một cái là chết, không cứu được.
Và khi bị áp sát ý, thì gần như là cầm cái gì cũng không chống được dao căm, cầm súng cũng không chống được dao căm, cầm súng cầm đao cầm mà mẹ gì dao căm là mạnh nhất khi đánh cận chiến. Sời này mày cầm cái gì, mày cầm cái gì đây? Cầm thanh đao, mẹ cầm thanh đao đối đầu với cả cái thương dài 2 mét này à? Tôi cũng không nghĩ là Demu Slim phải ra cho mình những đơn vị Musofali sớm đến như vậy. Anh ta muốn tiết kiệm gỗ, anh ta muốn tiết kiệm gỗ để ra cho mình những đơn vị cung thủ Musofali kết hợp với cả cung thủ. Đây có kỵ nhẹ luôn này. Bây giờ thì không có gì để counter kỵ nhẹ, đây bắt đầu lác đác có cho mình một vài đơn vị lính giáo từ vị trí của Demu rồi. Chuyển sang cho mình những đơn vị lính giáo ở thời điểm hiện tại là hợp lý. Vâng, lượng quân trong tay của Bi không hiểu kiểu gì, vâng, lở quân như giỏi luôn. Anh ta lở quân như kiểu là anh ta cầm cho mình là con Ottoman hay là con Ấn Độ vậy anh em ạ. Vâng, 24 đơn vị quân đến vị trí quân thủ Barnaby rồi, lở quân là nhanh như giỏi. Lở quân nhanh quá. Nó khiến cho đối phương nó tắc thở, có kỵ có lính, vâng, có kỵ có lính và có cung thủ luôn. Một con Trung Quốc đời đường cảm giác là khô máu. Con Trung Quốc đời đường nó đẩy ra thật, mặc dù chất lượng quân của nó không có bất kỳ một cái điểm nhấn nào mọi người. Có duy nhất một cái nó là nó đẩy quân nhanh thôi. Nó có quan viên giám sát nó lở quân khá là nhanh thôi. Chứ nó không có bất kỳ một cái tính năng bo lớt gì về sức mạnh về chỉ số quân đội cả. Gì đây? Tôi về thôi bạn ơi. Ở phía bên này sao? Vâng, đưa dân của mình ra khai thác hươu rất sớm, đóng cho mình cho kênh để bảo vệ dân đến vị trí của nguyên thủ Demu Slim, căng cho mình cái lớp hàng rào tránh tình trạng bị trộm mất hươu. Trong khi đó Bi cũng đã có được cho mình một biệt đội scout để đi gắp hươu về nhà rồi. Anh ta đang muốn cố gắng cường công vào cái mặt bãi vàng này để tạo điều kiện giúp mình trộm được hươu ở đây. Nhưng mà có được hay không này? Đánh nhau ở vị trí mà gần nhà của địch thì cũng không chắc là có lợi. Có lẽ là Bi sẽ lựa chọn phương án cho mình lấy cho mình 2 cái bầy hươu ở nhà của mình, sau đó lên chiếm con lợn lòi này. Và như đó là anh ta đã có được cho mình một cái lợi thế lớn về mặt quân số và kinh tế rồi. Chứ còn bây giờ mà để cường công vào nhà con Malian, cướp được 2 bầy hươu con Malian ở trong khu vực góc 9 giờ thì cảm giác nó sẽ hơi Sami khê ra khi lựa chọn quân của anh ta, đó là những đơn vị bộ binh. Vâng, đơn vị bộ binh đi công như kiểu là cung của Ấn Độ, cung của Trung Quốc và giáo của Trung Quốc, nó không có cái mà mẹ gì luôn. Trong khi đó bên kia là lém lao với giáo. Vâng, lém lao của Trung Quốc của con Mali nó mạnh, giáo của Mali nó cũng mạnh. Nên là combo về chất lượng quân đến từ vị trí của con Mali thì nó Trung Quốc gọi bố, trừ khi Trung Quốc lên Yugenu. Trung Quốc lên Yugenu thì gặp con Malian nó cũng không xoắn anh em ạ. Yugenu thì đã có lém lao nên Bi lựa chọn phương án đánh chậm lại và lên 3 tôi nghĩ cực kỳ hợp lý rồi. Còn Trung Quốc đời đường Bi thường đánh là như vậy, vâng, cường công đối phương ở thời điểm đầu để cho đối phương ra một lượng quân mà không biết là lên dừng lại ở thời điểm nào. Khi chúng ta đánh thủ, đối phương là người đi công thì các bạn làm sao mà các bạn có thể biết được rằng đối phương có hay không cái việc đó là tăng cường thêm quân. Nên là các bạn vẫn cứ phải mua quân liên tục. Cảm ơn Gura The Shark đã tặng 100.000 đồng. Xem từ những vid đầu tiên mà bây giờ mới có cơ hội ủng hộ. Ôi tuyệt vời em ơi, cảm ơn em rất nhiều nha. Sau 3 năm chờ đợi thì cuối cùng em cũng đã xuất hiện. Anh chờ em lâu lắm rồi em ạ. Cảm ơn em rất nhiều, chúc em buổi tối xem live vui vẻ. Từ những vid đầu, sợ thật, từ những vid đầu là cái gì 3 năm rồi ấy. Trở lại với trận đấu, 1.400 thực đến từ vị trí của game thủ Barnaby và lên đời 3 bằng công trình đó là tháp đồng hồ thiên văn, đồng thời nâng cấp thêm cho mình công nghệ giáp chống tên bậc 1. Còn đây là con Musofali đến từ vị trí game thủ Demu Slim vẫn đang loanh quanh luẩn quẩn. Có bò không? Và bò vẫn là không đến từ vị trí của Demu nha. Vẫn không một con bò. Anh ta vẫn phải bơm quân liên tục. Vẫn cứ phải bơm quân, các bạn thấy lém lao trong hàng chờ vẫn cứ phải 3 con này. Vẫn cứ phải lém lao trong hàng chờ. Khi nào đối phương nhảy đời 3 lúc đó thì mới cần phải dừng quân lại. Chứ không biết đối phương có mua quân hay không. Chúng ta nhìn ở góc nhìn thượng đế thì biết được rằng Bi đã ngừng mua quân và tích đồ nhảy 3 rồi. Nhưng với một cái góc nhìn tầm nhìn của game thủ thì họ không thể nào mà dự đoán chính xác được cái thời điểm đối phương lên đời. Nên là họ vẫn cứ phải vừa thủ và vừa ra quân, vừa cơ cấu kinh tế. Trong trường hợp đối phương lên 3 thì cái lượng quân của mình đông hơn, tùy thuộc vào tình huống mà chúng ta đi công uốn đối phương ở nhà hay là bo ở nhà và cố gắng chờ đợi nhảy 3 đuổi. Và trong tình huống này thì Demu Slim đang ở nhà rồi, không phải là tình huống mà anh ta phản công ở thời điểm trước đó, nên sẽ là một tình huống mà gia tăng phòng thủ và cố gắng lên 3. Lên 3 đuổi. Bi đang nâng cấp cho mình công nghệ Demu đang nâng cấp cho mình thêm công nghệ đó là công nghệ sát thương tầm xa. Với cái lượng quân đang hiện có đến từ vị trí của game thủ Demu Slim thì Bi biết được rằng mình lên 3 thì cũng không thể ăn được, không thể luốt chửng được toàn bộ quân đội của game thủ Demu Slim quá nhanh được. Kể cả có công nghệ để 3 thì cũng không luốt ngay được. Nên ở trong tình huống tôi đoán chắc chắn là Bi sẽ đánh chậm lại rất nhiều. Bi sẽ đánh chậm lại, cố gắng cấu rỉa đối phương, ra cho mình những con kỵ nặng, ra cho mình những đơn vị cung thủ nhiều hơn và ưu tiên cho cái việc đó là đi lấy thành tích.
đang vừa bắn vừa giật đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Rõ ràng về mặt quân đội ở trong tình huống này là anh ta cảm nhận là có thể chơi được, vì lém lao đối đầu với cái cung đề 3 vẫn cửa trên, giáo hỗ trợ vẫn đang là rất đông, nhưng phong cách của game thủ Demu Slim thì sẽ không mạo hiểm, không quá mạo hiểm. Vâng, kéo về đã, đánh ở nhà thôi, không bao giờ dám đánh ở khu vực đường xa. Ở nhà mình thì chắc chắn anh ta không bại, thực tế là anh ta đánh ở giữa đây anh ta cũng không bại, nhưng cái vấn đề ở đây là phong cách. Vâng, phong cách người chơi anh em ạ. Còn với một người chơi mà hệ kiểu tâm linh như mèo Mecha thì soi lượng quân thấy ngang nhau, hoặc là thấy có cửa ăn là quẹ đấm mổ mẹ luôn. Vì thì chắc nó phải chậm lại đi nhặt thành tích trước đã. Với cái lượng kỵ hỗ trợ chỉ là 4 con kỵ nặng, 24 tay cung và 3 con kỵ nhẹ để luốt sống được quân của Demu Slim là chuyện hơi khó nhé. Lém nào nó mạnh lắm. Cung của Bi cũng đang rất đông nữa. Lém nào vẫn đang còn cho mình đó là gì? Là 10 con lém nào đủ để xử lý khoảng tầm 20 con cung này. Trong khi đó lượng giáo của Demu Slim cũng đang còn khoảng tầm 5-7 con, có cho mình một vài con Musofadi ở đây nữa. Vẫn phải lùi thôi, không ăn được. Tôi nghĩ rằng Bi biết điều này, biết được cái việc đó là Demu Slim vẫn đỡ được nhà, nhưng Bi vẫn công để ép cho game thủ Demu Slim này không lên 3 được. Và với cái lượng quân của bộ binh đến từ vị trí của Demu Slim thì không bao giờ anh ta phải lo, không bao giờ phải lo là một xem Demu Slim sẽ bút ngược nhé. Có thể Marinok, có thể Bitty anh ta cảm nhận trận đấu tốt, khi bắt được một lượng quân lớn đến từ vị trí của Bi thì họ có thể bút ngược. Nhưng đây là Demu Slim, chắc chắn là kể cả có thua quân thì Bi cũng không phải lo lắng là Demu Slim sẽ bút ngược, nên anh ta vẫn cứ đấu một cách thoải mái, đồng thời tạo điều kiện cho những đơn vị học giả của mình đi nhặt thành tích nhiều hơn, dân của mình bung ra ăn lợn lòi một cách tự tin hơn. Đấy, sai làm sao được, kể cả con này cũng sẽ bú luôn. Khi đi công chúng ta sẽ có lợi thế là như vậy, còn khi đi công sau đó ở nhà mà lại ngồi ăn quả, sau đó lại ngồi đắp ruộng thì thôi, tốt nhất là ở nhà luôn từ đầu đến cuối, đừng có đi công làm gì cho mình mệt mỏi cả. Khi đi công mà không tận dụng được cái tài nguyên ở bản đồ thì đi công làm gì cho nó mỏi. Cảm ơn khán giả tên rất nhiều nha. WESCAN.vn/CLEAAMAN đã tặng 50.000 đồng. Livestream vui vẻ. Ok, cảm ơn rất nhiều nha. Hẹn 35 tiếp nhé. Hẹn 35 tiếp. Hẹn 35 nữa. Mình quay trở lại trận đấu. Bi đang cầm cho mình nó 9 con kỵ nặng, 24 tay cung, 4 con giáo sĩ, 4 con thầy tu, thần kinh mất. Trong khi đó vẫn không một con bò đến từ vị trí của Demu Slim, không một con bò được nuôi luôn. Đối phương đang đục vào đây, đối phương đang đục vào nhà, ăn được lợn lòi, sờ vào được con lợn lòi, cái thực nó tăng nhanh lắm anh em ạ. Một khi thực tăng nhanh thì chắc chắn là Bi sẽ lổ quân rất điên. Và chất lượng quân đời 3 của anh ta đã có được cho mình những công nghệ bậc 2 rồi, kỹ năng bậc 2 rồi, giáp thông tin bậc 2 rồi, tầm xa bậc 2 rồi, lên chém luôn, chém lỗ người luôn anh em ạ. Kể cả có không thắng được turn combat này, hòa thôi là cũng dở rồi. Hòa thì một câu chuyện thằng tao đời 3 còn mày vẫn đời 2, hai bên cùng chết, thì Demu Slim vẫn là người lỗ, trừ khi anh ta lên được 3 cơ. Vâng, bây giờ thì bắt dân thôi, đổi toàn bộ cho quân này, lấy được bao nhiêu dân thì lấy. Lượng quân của Bi vẫn đang còn cho mình lượng quân lớn hơn so với Demu Slim. Trong khi đó Demu Slim đang dành dụm và đang căng cái mông gồng credit vào để chất chiêu tài nguyên để lên 3, nhưng mà tình huống này Bi dí dạt quá không lên được 3. Không mua quân thì dở, mà dừng mua quân thì không biết là Bi nó nhồi thêm mấy turn nữa. Cho thở tí được không? Và alo Bi à? Xem check tài khoản đi Bi ơi. Check tài khoản đi, cho nhau thở thêm tí được không? Đang nhiều view, Demu Slim mà mẹ đang 1000 view. Cho tao thở thêm tí nữa để cho khán giả được theo dõi thêm một lúc nữa được không? Vâng, đang bắt đầu thiết kế cho mình cái bãi quên lớn của người Pula, và 1 2 3 4 5 6 7 cái. Vâng, bây giờ là gì? 7 cái công trình lông trại được đóng ra luôn, mặc dù chỉ có một cái nhà xây lương. Nếu như mà tính gọi là thời gian thì đâu đó khoảng tầm 10 phút nữa thì anh ta mới có thể lấp đầy. Ở đây có cái nhà xây lương thứ hai rồi, 2 cái nhà xây lương rồi, nhưng mà 2 cái nhà xây lương có để đều những rơi vào khoảng tầm vài phút nữa thì nó mới có thể đầy được. Trong khi đó thì vài phút đó và có vẻ là hơi dài. Vì vẫn cứ đấm mặt này thôi, chỉ đấm mặt này thôi, lấy được cho mình là 5 cái thánh tích rồi, lấy được cho mình là 5 cái thánh tích, và đồng thời đã bắt đầu đi chiếm cho mình cái thánh địa đến từ vị trí của Bi. Đã đuổi được dân của game thủ Demu Slim không còn khai thác ở đây nữa. Vác scout lên kiếm không? Bi còn scout không? Hết scout của một con. Rồi, có một con cũng đi nhặt, một con cũng đi nhặt luôn. Cú lô đây rồi, đó vào rồi. Đã xác định đi công thì phải tìm cái đồ ngon nhất, chơi toàn hàng hiệu thôi anh em ạ. Khi chúng ta là người chiếm được map trên bản đồ này, chúng ta phải chơi toàn hàng hiệu thôi. Cứ lợn lòi mà hương mà phập thôi. Còn quả là cái trường hợp mà khi chúng ta phải
Đánh ở cái thế đó là không còn gì để bú thì phải bú quả. Giang Sơn xạ tắc là của mình rồi thì bất kể vợ của ai anh em ạ, phải như Tà Tháo. Vợ bạn cũng là vợ tôi. Cứ xinh là của tôi hết. Xinh ngon là của tôi hết. Người trong thiên hạ tất cả là đều của mình hết. Nào. Lợn nói cũng là của mình. Hươu này cũng là của mình luôn. 2, 4, ôi thì đóng cổng đây à. Demu 48 dân. Bi 58 dân. Thời gian thánh địa còn lại 9 phút. Bi nâng cấp cho mình công nghệ nghề làm vườn bậc 2. Trong khi đó bên này bò đã nuôi được cho mình bao nhiêu con rồi? 12 con bò. Đếm nhanh 12 con bò luôn. Quân đâu? Đâu rồi? Đây. Trời. Lính của game thủ Demu Muslim. Bây giờ thì bế quan tỏa cảng đến từ vị trí của game thủ Demu Muslim rồi. Anh ta sẽ phải cơ cấu cho mình đó là những đơn vị lính giáo cộng với cung độc sớm. Tránh tình trạng mà lệ thuộc quá nhiều vào những đơn vị quân bằng vàng. Nó sẽ có bị hao vàng rất nhiều vàng bằng các bạn thấy. Cho dân ra đà vàng rất nhiều để có thể khỏa lấp cái chỗ trống này. Lương quân của anh ta thời điểm hiện tại đang có cho mình 60 đơn vị quân. Lém lao trong tay của Demu đang có cho mình 12 con. Thì luốt được anh em ạ. Luốt được. Tờ này tôi nghĩ là luốt kỹ luôn. Trị giá quân đội gấp 3 lần cơ mà. Binh pháp tôn tử dạy gấp đôi là đánh được rồi. Gấp 3 là công thành nào cũng có thể vụt lỗ rồi. Tờ này thôi. San bằng nhà con Malian trong tay của game thủ Demu Muslim thành bình địa. Không còn có một cơ hội nào khác dành cho Demu Muslim trong tình huống này. Thì công nghệ của Bi ở thời điểm hiện tại là mắc rồi. Mắc binh rồi. Lao vào thôi, vác cá cho mình như đơn vị thầy tu lên để có thể hồi máu. Quét sạch đối phương và bắt đầu thịt bò Kobe. Những con bò rất cơ bắp và trông rất tươi ngon đến từ Malian. Và tỷ số là 1-0 dành cho Bi. Vâng, con đường trở thành huyền thoại, bất bại ở trong thời điểm gần đây. Chưa một trận thua. Một tháng này bằng chưa thua trước bất kỳ một đối thủ nào. Bi đang muốn bảo với cả Marinok rằng hãy cẩn thận cái đũng quần của mình. Quánh như thế này tôi Marinok nhìn thấy cũng phải toát mồ hôi anh em ạ. Cái độ hoàn thiện của Bi bây giờ nó khá là ổn. Quánh bất bại một tháng này gặp thần chém thần, gặp quỷ chém quỷ, không thua bất kỳ một thằng nào. Rất gớm mặt. Đánh thế chúng ta mới xứng đáng ngồi chờ chứ nhỉ. Anh em chờ xíu nhá. Thì mãi chả thấy cái chai gì, lại lấy tạm chai coca ra uống mẹ. Map dòng sông Thánh Tích. Relic River. Vâng, chúng ta đến với trận đấu thứ hai trong cuộc đối đầu giữa Bi và Demu Muslim. Trong trận đấu thứ hai thì Bi là người cầm cho mình con Mông Cổ, đối đầu với Demu Muslim là người cầm cho mình đó là con Nhật Bản. Mông Cổ đối đầu với Nhật Bản.
Và nếu như tôi không nhầm thì bài Bi cầm cho mình con Mông Cổ thi đấu ở map này là map thi đấu rồi. Và nếu tôi cũng không nhầm thì đó là trận đấu giữa Bi và mèo Mecha. Vâng, trận đấu đó thì Bi cầm cho mình con Mông Cổ đóng cái mình bến tàu ra khai thác cá, còn mèo Mecha là Silobi kết hợp với Kỵ Nhẹ đối đầu với cả Bi. À, với con Virus chứ không phải là với mèo Mecha, nhầm. Trận đấu đó thì game thủ con Virus người cầm cho mình con Nhật Bản. Có một tình huống mà kẻ cho mình cái lớp hàng rào ở ngay cái bến tàu của Bi khiến cho Bi gặp khó khăn trong việc khai thác cá. Ở nhà của mình thì Demu đã có cho mình một cái nhà lính, đang bắt đầu xin cho mình những đơn vị lính giáo. Có vẻ như Bi cũng vâng, nhưng Bi đã phát hiện ra cái nhà lính đến từ vị trí của game thủ Demu Slim rồi anh em ạ. Anh ta cũng đang trên đường thiết kế cho mình một cái nhà lính chứ không phải là một cái bến tàu nữa. Bắt được bàn đối phương là khá nhanh đây. Nhìn thấy Demu Slim có cho mình một cái nhà lính rồi. Nhật Bản ra giáo, chủ động ra giáo sớm để có thể chống lại một bài Mông Cổ ra giáo. Vâng, và đây một tình huống mà ra giáo để đẩy Hươu về nhà đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Nhưng Bi bảo rằng tao là bố đẻ ra cái bài đấu này nên là không bao giờ có cái chuyện đó là gì nhàn cư thì Vi thì sẽ có được việc làm đâu. Vâng, không phải là những đơn vị lính giáo nhàn rỗi được xin ra để chống lại các Mông Cổ. Nếu như Mông Cổ không nghi công là sẽ có tình huống đẩy Hươu về nhà đâu. Bố đẻ ra bài này rồi thì làm sao mà có thể trượt được. Thắng đời 1-0 đến từ vị trí của game thủ Badabi khi bắn được cho mình những con Hươu trước cửa nhà của game thủ Demu Slim. Và ở nhà của mình thì Bi cũng đã có cho mình đôi giáo rồi. Bầy Hươu của Bi thì có vẻ khá xa, thì việc mà đẩy Hươu về nhà bằng lính giáo thì tôi nghĩ là sẽ không ăn thua. Trong khi đó các bạn nhìn thấy trên mini map thì Demu Slim đang bắt đầu đẩy những con giáo của mình ra xua Hươu về. Đang bắt đầu đẩy giáo và xua Hươu về, nhưng mà thằng kia mất dậy quá, nó đẩy mất đi 4 con rồi. Múa rìu trước mặt lỗ ban anh em ạ. Anh em biết câu đấy không? Demu Slim múa rìu trước mặt lỗ ban. Vâng, xin cho mình con giáo thứ 5 đến vị trí của Demu Slim rồi đấy. Bi cũng đang bắt đầu vác giáo lên trước cửa nhà của Demu. Trong khi đó Demu đã đẩy được 3 con Hươu về nhà rồi. Ở trong tình huống này thì Bi không làm gì được cả, Bi cũng chỉ lùi thôi. Số lượng giáo của game thủ Demu Slim anh ta sẽ bơm một cách cực kỳ thoải mái luôn. Vì đơn giản là đã có được cho mình 10 Hươu về nhà, bãi quả vẫn đang còn, thì cái việc mà cho dân gian vàng một cách cực kỳ tự tin, không cần phải lo ngại con Mông Cổ đi dâng tròi dâng chủng gì cả anh em ạ. Và chúng ta cùng chờ xem liệu rằng Bi có đóng bến tàu hay không thôi. Tôi đang loanh quanh ở một tình huống mà Bi có khả năng vẫn ra cho mình một cái bến tàu ấy nhá. Khi anh ta đã bơm giáo rồi, cái tỷ lệ ra bến tàu cũng khá cao. Đi phá vàng của đối phương đánh nhau tay bo thì cảm giác là hơn thua. Tại vì nếu như thế thì Bi sẽ lựa chọn phương án nó đào vàng để lên đời 2 sớm. Nhưng ở đây vẫn chưa thấy Bi đào vàng lên 2 sớm. Tôi đoán khả năng cao sẽ đi đóng bến tàu. Đi đóng nhưng mà bị tóm anh em ạ. Đang ăn chơi thì công an đến. Quay lại không? Vâng, 2 con dân mới quay lại. Còn con dân này ít máu thì cho về nhà. Vác thêm cho mình là 2 con dân lên đến từ vị trí game thủ Badabi đóng cho mình cái bến tàu. Và đây là một tình huống mà số lượng giáo trong tay của game thủ Demu Slim đang là khá lớn nhá. 9 giáo rồi. Vâng, chuẩn bị có cho mình con giáo thứ 10 đến từ vị trí của game thủ Demu Slim rồi. Và anh ta đẩy được vài con Hươu về nhà rồi, bắt đầu đẩy dân của mình ra ăn quả nữa, thì cái việc mà thực của game thủ Demu Slim sẽ khá là dồi dào. Chắc chắn sẽ là một tình huống mà đẩy giáo tất tay đến từ vị trí của game thủ Demu Slim ở cái thời điểm mà Bi đóng bến tàu. Bi đóng bến tàu sẽ gây cho anh ta một cái áp lực về kinh tế. Vừa phải cố gắng ra đều cho mình đó là những con thuyền cá với trị giá là 75 gỗ, vừa phải cố gắng bơm đều lính giáo để có thể chống lại một lượng giáo đang đông hơn mình đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Mu đang có cho mình đó là gì? 10 con giáo rồi, còn Bi đang có cho mình là 8 con. 8 cộng 1. Lần này múa dẻo thì sẽ không chết dân. Ơi, chạy nhầm anh em ạ, chạy nhầm. Vâng, chạy nhầm, thôi mất một con. Mất một con dân. Xin lại bằng một con thuyền cá. Và con dân này liệu rằng có mất hay không? Tốc độ. Không bốc tốc đến từ vị trí của Bi trong pha vừa rồi. Và đây một tình huống mà mọi người thấy không? Cái sự hung hăng đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Một sự hung hăng mà biết đâu đấy, vâng, chúng ta cứ nghĩ là đối phương hèn, chúng ta cứ nghĩ đối phương là người thi thủ. Nhưng mà vào trong cuộc chơi, vâng, chỉ cần họ chuyển mình thôi. Chuyện đó đâu anh ngờ đúng không? Và đây là Bi cũng đâu có thể ngờ được Demu Slim nó hung hăng đến mức độ như thế này. Không thể ngờ nổi một trận đấu mà Demu Slim ra cho mình một lượng giáo quá đông đảo ở đền 1. Đông đến cái mức mà đáng ngạc nhiên, tưởng như chỉ một trận đấu mà Demu Slim ra cho mình một lượng giáo đứng ở nhà để thủ thôi, nhưng không, đồng như chó con rồi nhỉ. Bi đã bắt đầu kéo dân của mình sang bãi vàng của đối phương. Trong khi đó ở nhà của mình thì anh ta đã đủ tài nguyên để lên 3, lên 2 rồi. Đá Hươu.
Còn ở phía bên này cũng là đá hươu, cũng nhà kho Kura đến từ vị trí của Demu, và một mạng đổi một mạng. Một dân của Bi nằm xuống thì một dân của Demu Slim cũng phải nằm xuống. Bú lại cho mình đó là một cái lò rèn. Bến tàu của anh ta 150 gỗ thì cái lò rèn này cũng là 50 gỗ. Vẫn còn lỗ 100 gỗ nữa, nhưng bù lại đập cái lò rèn này lấy được cho mình là 50 tài nguyên thì vẫn chỉ lỗ 50 tài nguyên thôi. Tính về cơ bản là vẫn chỉ lỗ 50 tài nguyên đến từ vị trí của Bi nha. Nào, đấy, tôi tính cơ bản đấy. Tôi học toán giỏi lắm anh em ạ. Nên Bi hiện tại chỉ lỗ mất khoảng tầm 50 tài nguyên so với cả đối phương thôi. Một dân đổi một dân đồng hòa rồi. Bú được cái này 50 tài nguyên rồi. Mất cái bến tàu 150. Cái này là coi như được 100 rồi. Rồi, bây giờ thì tháo giáo về nhà thôi. Hai bên đang lên đời. Demu thì 10 con dân thiết kế cho mình công viên nhà kho Kura. Bi thì 7 con dân. Bi 99,99 rồi. Lượng giáo trong tay của Demu chỗ này 11. Bi chỗ này là 9. Vậy là Bi có nâng cấp được công nghệ đời 3 đời 2. Cũng không dám quay lại đánh nhau nha, vì Bi có 2 con đỏ máu. Thì số lượng chính xác của nó chỉ khoảng tầm 7 con. Mà sau khi nâng cấp được công nghệ đời 2 nó chỉ tăng được khoảng tầm 10% thôi. Coi như 9 thành 9,9 thôi chứ chưa thành 10 được. Đây là trong tình huống này có lại đấm nhau với cả giáo cũng đến từ vị trí của Demu Slim vẫn nằm ngửa nhá, nên buộc phải kéo về. Demu Slim cũng lên cấp linh giáo sau có tí tẹo thôi, sau có tí tẹo thôi à. Vâng, đây đang lùa nhau vào góc này, đang lùa nhau vào góc này. Vâng, đang cố gắng bắt được con Scout này, nhưng mà các bạn thấy là cũng múa rất dẻo đến từ vị trí của Demu Slim luôn. Vâng, cũng cưỡi ngựa đáng gờm luôn. Chúng ta hãy cùng xem tình huống đấu quân. Một tình huống đấu quân nhỏ lẻ, Demu Slim vẫn tỏ rõ cái sự hung hăng của mình như kiểu một thằng đàn ông không còn gì để mất. Lùi lính lại đến từ vị trí của Demu. Ở nhà của mình thì sao? Thêm cái nhà trường bắn nào không? Không có thêm trường bắn, cũng chưa thấy cái trò canh để đóng bảo vệ khu vực bãi vàng. Con dân đến từ vị trí của game thủ Barbie đã thò xuống đây đóng được cho mình cái bến tàu rồi. Và đang cố gắng lùi vào trong khu vực rừng tàng hình để có thể thoát được tầm nhìn. Nó vào rừng tàng hình để cố gắng thoát tầm nhìn nhưng không được. Bị mất cho mình một con dân thứ hai, đủ lại anh ta đóng được cho mình một cái bến tàu. Còn ở phía bên kia thì Demu chắc chắn sẽ ưu tiên cái việc nhảy ba sớm hơn cái việc đi tranh chấp cá ở trên biển. Hai con kỵ xạ đến từ vị trí của game thủ Debi, đến từ vị trí của Bi ra rất kịp thời ở trong pha này nhá, rất kịp thời. Anh ta sẽ clear được sạch sẽ những đơn vị giáo đến từ vị trí của game thủ Demu Slim và tổ chức phản công ngược ngay. Tất nhiên ở trong tình huống này thì chắc chắn là Demu Slim sẽ có cho mình cái trò canh để bảo vệ bãi vàng rồi. Sang tới đây thì kiểu gì cũng có tròi. Đây rồi, đã có trò canh rồi, nâng cấp cho mình công nghệ lỗ châu mai rồi. Bãi quả, ăn nhanh bãi quả. Nếu như mà Demu Slim không ăn được bãi quả này thì cái tài nguyên thực của game thủ Demu Slim ở trong nhà của mình là không có nhiều nha. Các bạn thấy anh ta đang có bị 8 thực đúng không? Đang có 800 thực, hươu, cừu thì hết rồi. Bãi quả này bú thêm được một chút xíu nữa thì mới đủ tài nguyên để lên đời. Nhưng ở thời điểm đó là cái thời điểm anh ta không ăn được quả nữa. Khi lính của Bi đến không ăn được quả nữa thì cái việc đó là gì? Có 3 cái ruộng này lên đời xong lấy gì ra để mua quân? Vâng, Bi đốt lính của mình ở đây luôn. Đốt lính luôn này. Ăn thêm một con dân. Rồi, được. Quyết định là cửa trên chứ không cửa dưới nhé mọi người nhé. Lính có thể mất nhưng mà dân phải ăn được 3 thằng. Đối phương ăn được của mình 2 con dân, mình ăn của đối phương là phải 3 con dân. Quyết tâm là làm trên chứ không làm dưới. Thiêu con hãn của mình luôn, được. Đắng, đính của chóp. Nhưng mà Bi tấn công vào khu vực bãi lương này thì tôi thấy ngon hơn rất là nhiều. Tấn công bãi lương này là gần như là nhức lách dành cho Demu luôn ấy. Anh ta đang cố gắng đứng ở bãi vàng, hơi phí một tí. Di chuyển ra khu vực bãi quả đi. Ở nhà của mình thì có cho mình một cái trường bắn, một cái nhà lính, một cái chuồng ngựa, 3 nhà quân đến từ vị trí của Bi. Và anh ta đang ra cho mình những con Scout. Vâng, vừa đi gắp hươu, vừa câu cá. Sợ. Đi cứ loanh quanh ở đây nhỉ. Bãi quả người ta ăn hết bố tới đời thì không ta lại bắn bãi quả đi. Đứng đây câu gì ạ? 1.600 thực, 500 vàng. Sau khi lên đời xong vẫn còn cho mình một cái lượng thực thặng dư là khá nhiều. Tích lũy được cho mình một lượng thực là khá nhiều nhá. Có khi là 1.000 thực anh em ạ. Rồi lên đời đóng một chuồng ngựa. À chưa, đóng chuồng ngựa trước xây nhà lên đời sau anh em ạ. Ở phía bên này thì đi không vội, đi gắp hươu trước đã. 4 con Scout đang xin cho mình tơn, không biết có nhân đôi hay không đây. Có nhân đôi luôn. 6 con Scout đi gắp hươu, đồng thời với khoảng tầm 3 con thuyền cá, có khi là nhiều hơn. Vài con kỵ xạ đứng ở đây để câu vài con kỵ lạc trong tay của game thủ Demu Slim sau khi nó ra đời. Nào, cái tay.
ngày gì mà cảm giác comment không thấy comment, không thấy ai chat mấy, like cũng không thấy. Tôi đang bình luận cho bot nghe anh em, toàn bot à? Ảo đấy nhỉ. Mà hôm thấy rộn ràng lắm, hôm nay ngày nghỉ anh em chắc bia rượu cả ngày rồi, bây giờ về làm vật ra giường à? Chả thấy cái gì luôn, chịu thật. Nai không thấy nai. Nhưng ngủ hết rồi à? Quay trở lại với trận đấu. Và ra được cho mình đôi kỵ đầu tiên đến từ vị trí của Demu rồi. 3 con đang trong hàng chờ. Ở phía bên kia thì Bi đang có cho mình cái gì? 1 con bằng thuyền tên, 5 con lính giáo, 6 con scout. Ngoài ra chưa có thêm cái gì cả. Vẫn đang trên đường đi gấp hươu trở về nhà đến từ vị trí của Barnaby. Vẫn đang gấp hươu thôi. Có thể anh ta sẽ lên đời. Và chúng ta hãy cùng chờ xem có cho mình đó là gì, là 5 con giáo, 7 con giáo. Làm gì với 7 con giáo đây? Chỉ đứng ở nhà thủ thôi chứ còn cũng khó có thể đi công được. Nghe thôi với Nai đã mệt lắm rồi à? Cả đối đầu với cả con Nhật Bản đang đánh kỵ nặng này. Nhưng mà nếu như anh em lựa chọn kỵ xạ thì toác luôn anh em ạ, là thua luôn, không đánh kỵ xạ được nhá. Bài này thì Bi buộc phải đánh kiểu đó là đánh đôi công với đối phương để có thể công nhanh, thêm một nhà lính và thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa. Phải là một bài đấu mà đánh kiểu đôi công chứ không thể ra kỵ xạ để đi vờn được, để triệt tiêu kinh tế của con Nhật Bản. Đánh về lâu về dài thì con Mông Cổ thua sâu đấy. Bom à, bom đóng cửa cho bố nhá. Nó làm gì? Sao còn lấy coca à bố? Đi đâu về đấy? Hươu đang được gấp về liên tục đến từ vị trí của game thủ Bi. Nâng cấp cho mình công nghệ lính giáo đời 3. À, không nói liên thuyên. Một chuồng ngựa, một nhà lính, 2 nhà lính. Anh ta đang bơm cho mình những đơn vị lính giáo kết hợp với cả lỏ binh, đánh theo kiểu đó đôi công và ép chết luôn. Không thể nào đánh theo kiểu kỵ xạ sau đó đi vờn được. Map đấu này không thích hợp dành cho con Mông Cổ để có thể đi vờn nhau với con Nhật Bản. Và đặc biệt ở thời điểm hiện tại thì cũng đang có được cho mình một đôi thành tích đến từ vị trí của game thủ Demu Slim rồi. Khi Demu Slim có được cho mình một cái lượng quân ổn định thì cái phong cách của game thủ Demu Slim sẽ đưa về một thế trận đời 4 bằng cách là bung thêm cho con Nhật Bản một cái TC nữa. Nên là Bi đang cố gắng tìm cho mình. Sao con phiền thế nhở? Nên Bi đang cố gắng tìm cách để ôm cho mình một lượng bộ binh lớn và đẩy thẳng vào nhà con Nhật Bản đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Thêm cho mình một cái nhà lính nữa, 2 nhà lính, 3 nhà lính, thêm cho mình một cái trường bắn nữa là 2 trường bắn, đẩy toàn bộ binh đến vị trí của game thủ Barnaby. Nhưng tôi cảm thấy ở trận trận này vẫn là một trận khó nhá. Vẫn là một trận khó dành cho Bi chứ không đơn giản đâu. Trường bắn thứ 3, 3 nhà lính, 3 trường bắn, bộ binh là tất tay rồi. Lọ binh kết hợp với lính giáo có thể là meta thời điểm về sau. Trong khi đó ở phía bên này chưa thấy dấu hiệu chuyển quân đến từ vị chị đây, có thêm cho mình với trường bắn thì cung Yumi là cái điều chắc chắn rồi. Mình vừa đóng cửa vào. Mày cứ loanh quanh này, em phải 2 đứa kêu lên đi. Lương Quân Bi ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 30 đơn vị quân. Trong khi đó Demu đang có cho mình 15 đơn vị quân. Mẹ đâu? Đang cố gắng bậu nhậu ở nhà của Bi ở khu vực đó là đồi nhảy trên Thảo Nguyên, nhưng Bi đủ giáo để có thể cover cho dân của mình khai thác vào một cách yên tĩnh. Không coca gì nữa, đi ra ngoài cả hai thằng. Đi ra ngoài. Cả thằng Bam nữa. Mày đi ra ngoài đâu? Mày đi ra vào. Bi lổ quân là rất nhanh với những con bộ binh của mình. Anh ta muốn tận dụng cái tài nguyên. Ở thời điểm hiện tại Bi chưa đói. Ở thời điểm hiện tại Bi đang có cho mình cái nguồn lực thực khá là khỏe từ những con hươu mang về nhà và từ những con cá đang khai thác ở trên sông. Nên là lực thực của anh ta ở thời điểm hiện tại đang ổn. Nhưng cái ổn này chỉ giúp anh ta ổn trong đâu đó khoảng tầm 10 phút nữa thôi. Sau 10 phút nữa thì anh ta không còn ổn nữa. Và sau 10 phút nữa thì con Nhật Bản nếu như không mất gì đến từ vị trí của game thủ Demu Slim thì ra thời điểm chín muồi của nó sẽ có được cho mình cái mặc phủ bậc 2, nó sẽ có được cho mình cái khả năng làm kinh tế cực kỳ tốt.
thêm cho mình những cái nhà chính đấy chẳng hạn. Đang đào đá để lên mặt phủ bậc 2 đến từ vị trí của game thủ Demuslim để kiểu pressing tầm xa để có thể là phòng ngự từ xa. Cố gắng phòng ngự từ xa đến từ vị trí của game thủ Demuslim vì biết được rằng với cái combo lọ binh kết hợp với linh giáo thì chắc chắn sẽ là một tình huống all-in rồi. Và ở nhà của mình sẽ là một cái trường bắn, rất nhiều trường bắn đến từ vị trí của game thủ Demuslim với những con cung của Yumi. Và cố gắng lên cho mình cái mặt phủ bậc 2 để xin thêm cho mình một con cung cầm cờ. Cung cầm cờ đam 7+3. Cái gì vậy? Con này mà thuyền nổi ngon nhỉ. Quay trở lại với trận đấu mà 53 đơn vị quân đó là những gì mà Bi đang có. Đồn nẻ trên Thảo Nguyên giúp cho cái lượng vàng Bi tăng lên là cực kỳ khủng khiếp. Cái đồn nẻ trên Thảo Nguyên này nó sẽ có một cái bài toán đặt ra cho anh em mà anh em nếu như là giỏi toán thì chúng ta mới có thể giải được. Với cái đồn nẻ trên Thảo Nguyên, theo trong một tình huống mà chúng ta phân bổ tài nguyên để đưa dân phân bổ tài nguyên để có thể khai thác để mua quân chẳng hạn, thì theo mọi người thì lên để cho dân ăn vàng nhiều hay là để cho dân ăn thực, ăn gỗ nhiều, còn để dân ăn vàng rất ít. Tại vì vàng chẳng hạn thì đối với cả nhu cầu của con này chẳng hạn thì nó chỉ rơi vào khoảng tầm 6 con 7 con thôi là cũng bằng 10 con dân khai thác vàng rồi. Theo mọi người thì làm cách nào sẽ tối ưu được cái lượng dân của mình nào? Cái này phải một người học toán cực kỳ giỏi thì mới có thể giải được anh em ạ. Học giỏi lắm, học rất giỏi toán mới giải được cái bài toán này đấy. Không đơn giản đâu. Anh em bình thường là không giải được cái bài toán này đâu. Trở lại với ông 62 đơn vị quân với giáo kết hợp với cả lỗ binh. Nhưng lượng nỏ này hơi ít. Nỏ chỉ có cho mình 23 con thôi. Trong khi đó giáo tới 36 con rồi. Demuslim thì cũng đẩy quân của mình lên rất cao. Sẵn sàng tình huống phòng ngự từ xa. 28 tay cung đến từ vị trí của Demuslim. Rất nhiều cung. Cung Yumi thì chạy rất nhanh rồi. Cung đối đầu với nỏ cửa trên đến từ vị trí của game thủ Demuslim là cái chắc rồi. Và trong tình huống nhấp nhả này thì sao? Tình huống nhấp nhả này thì lượng quân của game thủ Barbie sẽ làm giống như ngả dạ như ngày hôm qua tôi chia sẻ với mọi người thì đối đầu với cung Yumi thì đừng nằm ở trong phạm vi bắn của nó, nằm ở trong phạm vi bắn của nó thì coi như biếu quân nó rồi anh em ạ. Nằm ở trong phạm vi bắn của nó coi như biếu quân, chạy cũng chết và đứng cũng chết. Chạy nó cũng đuổi theo nó bắn. Tốt nhất là phải tách. Khi đối đầu với cung của Nhật Bản, một là đánh chết nó luôn, hai là giữ khoảng cách với nó, không để cho nó áp sát. Chứ nó áp sát rồi mình cảm thấy lúc đấy mình bắt đầu chạy thôi. Cứ mỗi một bước chạy là mất mẹ mấy con lính. Bây giờ thì khoai đấy, bắt đầu giờ thấy khoai rồi đấy. Bây giờ thì cá bắt đầu xa xôi rồi. Những con cá khai thác về xa xôi hẻo lánh rồi. Hươu thì hết rồi. Trong khi đó Nhật Bản đến từ vị trí quyền tử đối Muslim thời điểm hiện tại là ruộng lương là đều huề rồi. Công nghệ kinh tế là đã có lo đủ rồi, nâng cấp cho mình công nghệ kỵ nhẹ, công nghệ bằng xin quân nhanh. Và Demuslim đây là một trong những công nghệ mà Demuslim không bao giờ bỏ qua, đó công nghệ dệt may tăng máu cho dân. Để khắc phục phần nào cái nhược điểm đó là khả năng giữ dân yếu của mình. Lượng quân của anh ta hiện tại đang có cho mình là 60, trong khi đó Bin đang có cho mình là 64. Chất lượng quân đội thì tất nhiên là Demuslim với combo đó cầm kỵ của mình thì chắc sẽ nhỉnh hơn rồi. 8.400 điểm phá hủy. Tươi không cần tưới. Đang quay tròn cái công trình tròi canh để bắt dân nhưng không được. Vì đang đang tràn giáo của mình ra là khá nhiều. Giáo kết hợp với lỏ. Cung Yumi có cho mình một con cung cầm cờ. Đam tay là 6+3. Trời, bắn rát lắm. Quá rát luôn. Chuyển sang kỵ nhẹ để đối đầu với lỏ binh, nhưng mà thực tế là đam chính của bên kia là toàn Merat Arm. Bắt đầu có cái kẹp Merat Arm này, ngoằng cái giấu được cho mình 20 mấy đơn vị Merat Arm này. Bên này 18 con kỵ nặng cơ Bi ạ. 18 con kỵ nặng kẹp với cả con kỵ cầm cờ nó phun cho thương như người. Nhưng vẫn đang còn đông giáo và lỏ lắm. Kẹp thêm Merat Arm là combo khá khó thở nhá. Vẫn đang là tình huống rình rập nhau. Bây giờ tỷ lượng quân của Demuslim là đông hơn rồi. Thì cung Yumi nó vừa rẻ vừa nhanh. Các bạn thấy chi phí mua một con cung Yumi 25 thực và 25 thực và 35 gỗ, tổng chỉ là 70 tài nguyên thôi. Nó rẻ hơn khoảng 10% so với những đơn vị quân thông thường. Cung thông thường là 80 tài nguyên, còn cung anh là 90 tài nguyên.
thêm cho mình những cái chuồng ngựa nữa. Không có kỵ đối đầu với Kuzumi không ăn thua. Nhưng mà tôi nghĩ là khả năng cao kỵ nhẹ thôi. Khả năng cao Bi chơi cho mình những kỵ nhẹ. Ở thời điểm hiện tại Bi bắt đầu đói thực rồi anh em ạ. Đang cố gắng ăn nốt những cái bay quả này mà không giải quyết được trận đấu là thôi xong đấy. Chứ trận đấu này thì ôi rồi ôi. Một tình huống mà lao vào nhanh như ăn trộm đến từ vị trí của Demusalim. Quánh cho Bi hiểu luôn. Demusalim tôi vẫn thường tâm sự với mọi người là Demusalim mình nhìn lên thì chẳng bằng ai, nhìn xuống cũng chẳng ai bằng Demu đâu. Và cái khả năng của game thủ Demusalim để chống lại những game thủ siêu top là cực kỳ tốt. Vâng, anh ta chỉ cần thoát được cái thời điểm mà tấn công mạnh của đối thủ thôi, anh ta sẽ cực kỳ khỏe. Lối chơi ổn định của game thủ Demusalim mà khi có lợi thế là rất khó để bắt, rất khó để giết. Chỉ sợ những tình huống tấn công sớm quá khiến cho Demusalim bị sập sớm, bị sập tham sớm quá thôi. Còn nếu như mà đánh vào cái tình huống là cò cưa kéo xẻ nhiều ở trong những trận đấu, ở trong những tình huống combat, nhưng mà với cái lượng quân đông hơn thì không biết thế nào một lần anh em ạ. Anh ta đang đông quân hơn. Vâng, giáo của Bi nằm xuống như ngả dạ. Giáo nằm xuống như ngả dạ và lượng giáo của Bi gần như là về không luôn rồi. Hết giáo rồi thì lấy gì đang ngăn cản, đó là những con kỵ binh có. Tới mình còn một con kỵ cầm cờ Katala đến từ vị trí của game thủ Ba Đinh, đến từ vị trí của Demusalim này. Quét sạch. Vâng, đối đầu với Kuzumi không chạy được anh em ạ. Đối đầu với Kuzumi là không được phép chạy. Nó cảm giác như nó là biệt đội bằng chuyên dùng để săn bắt cướp rồi. Chớm chạy là thua. Càng chạy càng thua thì đúng hơn. Đối đầu với Kuzumi càng chạy càng thua. Đứng lại thì thôi thì mình chết 3 thì địch chết 1. Nhưng mà khi mình chạy thì mình chết 3 còn địch chả chết con nào. Tỷ số được cân bằng là 1 đều. Vâng, vẫn tuyệt đối nhóm top 8. Rất ổn định em ạ. Ly đòn lắm. Cứ bảo thằng này phong độ cao, thằng kia phong độ thấp như này nọ, nhưng mà Demusalim vẫn vậy. Vẫn là cây đa cây đề hết. Vâng, chúng ta cùng nghỉ ngơi xíu ngắm cây của Clement, sau đó chờ đợi trận đấu tiếp theo nha mọi người nha. Hiện tại thì những sản phẩm cây xanh của Clement đang được bán trên 2 sàn, đó là Shopee và TikTok. Và nếu như mọi người muốn mua những cây mà đang bày ở trên màn hình này thì mọi người có thể click vào cái đường link mà Clement ghi trong phần comment, mà chỉ có thể mua bằng điện thoại thôi mọi người nhé. Nếu như mọi người sử dụng điện thoại có thể click vào cái đường link TikTok của Clement mà Clement ghi trong phần comment ấy, ủng hộ cho Clement một đơn hàng nha. 6.500 anh em đăng ký theo dõi. Nếu như mà muốn trang trí góc làm việc cũng như là phòng học tập của mình ấy, thì với mỗi một cây nó chi phí khoảng tầm 100-150 thôi. Chi phí một cái cây 100-150 thôi. Mọi người coi như là cả mua về dùng cả năm rồi. Vừa tốt cho tinh thần vừa tốt cho sức khỏe rồi. Bố đánh cho mình vừa nhá. Cái gì? Cái này mai đóng hàng mà nên gì? Chết rồi. Bố con hết sữa rồi. Đi ra. Anh có cây bay không? Anh không có. Cây thật hay cây trang trí vậy anh? Tất nhiên là cây thật rồi em ơi. Đây là cây thật nha. Đây không phải là cây nhựa, không phải là cây giả đâu. Cây thật mà. Tỷ số hiện tại đang là 1 đều và chúng ta cùng chờ trong ít phút để đến với trận đấu tiếp theo. Hiện tại đèn pin vẫn đang màu xanh. Trận đấu vẫn chưa được bắt đầu anh em ạ. Không, bạn ấy cũng hỏi chuẩn đấy, tại vì cái dòng cây trong nhà này thì cũng có khá nhiều bên người ta dùng cây, người ta thiết kế một cây giả như mình hay nói là chính là cái cây vạn lộc lá đỏ này. Cây vạn lộc lá đỏ này là cây mà có
có cái trend là mua cây vạn lộc đá đỏ nhựa về trang trí ở nhà rất là đẹp. Nhiều, tại vì nó giữ được cái màu sắc lúc nào luôn ở trong trạng thái là tươi đỏ, nhìn rất là xinh mắt. Nhiều mà bán được nhiều lắm ấy. Đang chờ trận đấu tiếp theo đến từ vị trí của Bi và Demu đây. Sao đây? Tỷ số được cân bằng là 1-1. Chúng ta cùng đến với trận đấu tiếp theo. Thi đấu ở map Hừng Đông. Map đấu là Hừng Đông. Bi cầm cho mình con Ottoman đối đầu với cả Demuslim là người cầm cho mình con Chui. Vác một con dân ra thiết kế cho mình một cái nhà lính ở khu vực gần cái chạy nhà buôn. Sơ cao chạy sang hướng nhà đối phương. Đây là cái nhà lính từ vị trí của game thủ Barbie. Trong khi đó ở phía bên này, nhà lính đâu? Chưa thấy cái nhà lính đến từ vị trí của game thủ Demuslim đâu cả. Có vẻ như không được xin nhà lính à? Đây rồi. Thiết kế cho mình một cái nhà xây lương. Scout có được cho mình con cừu thứ hai. Còn Scout của Demuslim 3 cừu. Nhà lính đã có, sau đó đóng cho mình một cái nhà dân nao thẳng những đơn vị lính giáo của mình sang nhà đối phương. Cái thời gian mà con dân nó đóng cái nhà lính và cái nhà dân này thì nó sẽ đủ thời gian để lấy được cái thánh địa, lấy được cho mình cái chạy nhà buôn này luôn. Lấy được cái nhà này sẽ có được cho mình 15 vàng trên 1 phút anh em ạ. Và tấn công vào cái nhà buôn thứ hai sẽ có được thêm cho mình 15 vàng trên phút nữa, là 30 vàng trên phút. Trong khi nếu như ở bên kia không có ý đồ và không có ý đồ đó là phòng thủ thì anh ta sẽ có được cho mình 30 vàng trên phút, cộng với cả việc đi tấn công những hang sói, lấy được cho mình một lượng vàng đủ để lên đời. Không có ý đồ phòng thủ đến từ vị trí của game thủ Demuslim, coi như là biếu tặng toàn bộ cái chạy nhà buôn dành cho Bi. Cho Bi cả hai cái chạy nhà buôn luôn, thậm chí là cho Bi ăn cả sói luôn. Đối phương không có ý đồ phòng ngự, Bi vẫn tiếp tục xin giáo. Hiện tại đang có cho mình là con giáo thứ 4 rồi. Có vẻ như Bi không đi scout của mình xung quanh kiểm tra Demuslim định làm gì. Demuslim nhường tài nguyên cho đối phương. Scout của anh ta đi lấy được cho mình đó là con cừu thứ 5. Trong khi đó scout của Bi sao đây? 8 cừu rồi. Demuslim trở về khu vực góc 3 giờ còn cừu không? Còn 1 con, 2 con. Và đi sát mép thì lấy sẽ lấy cho mình 3 con. Còn đi vào góc 6 giờ thêm được cho mình 1 con nữa. Bốn giáo lấy cho mình 2 chạy nhà buôn, di chuyển sang hang sói. Đang bắt đầu di chuyển những đơn vị lính giáo của mình ra hang sói. 1 con thì đánh lạc hướng con sói xin chạy ra, còn 3 thằng còn lại đập nhà. Bà này dùng tôi chỉ cần nhìn một lần tôi nhớ kiểu gì cũng sẽ khi xuất hiện con cho sói gái là nó ra 2 con chẳng hạn thì lấy một con giáo chạy đi, 3 con còn lại đập nhà. Rồi ở phía bên này đi đóng cho mình một cái vườn thiền xinh xắn đẹp dai, một cái vườn thiền 3 dân, không nói nhiều, thấy 3 loại tài nguyên 3 dân, quy kết cho nó nhanh, tính toán là mất thời gian. Tôi làm toán được cái rất là nhanh, còn đúng hay sai tôi không rõ. Đang bắt đầu đưa dân đi đâu đây? Lượng vàng đang có cho mình 145. Liệu rằng có cho dân chủ động ra đào tí vàng hay không? Khi ở thời điểm hiện tại là 400 thực rồi. Chờ vàng hơi lâu. Đây, ra chuẩn bị đấy tình huống. Đấy, kéo sói ra tận đây rồi. Kéo sói ra rồi, ok. Đấy, 150 vàng. Lấy cái hàng sói phát là ngon luôn anh em. Hàng sói được 150 vàng, cười thật sự. Sau đó ra cái hàng sói này nữa lại làm với 150 vàng. Béo mầm luôn.
Còn ở phía bên kia thì đang lên đời bằng công trình gì đây? Và giáo đường tháp đôi Medred đến từ vị trí của game thủ Barbie. Còn ở phía bên kia thì vẫn là vườn thiên thôi. Vườn thiên đẹp. Đẹp như tranh vẽ luôn. Bì cũng đã phát hiện ra cái vườn thiên của Demuslim giấu ở đây rồi. Giấu cái vườn thiên ở đây với cậu à? Cậu ở ngoài cậu làm gì đây? Giáo đường Medred. Lượng gỗ đang có cho mình là 130. Đứng con scout ở đây để quan sát tình huống nhà quân và lính từ vị trí của game thủ Demuslim hay không đây. Liệu rằng Demuslim có tăng cường dân gỗ hay không, hay là bài đó mà lên 3 thẳng. Vẫn mua dân, không mua thêm cho mình. Lượng dân của anh ta hiện tại đang có cho mình bao nhiêu đây? 18 con dân. Trường bán Yugenu. Nhà lính đến từ vị trí của Demuslim chứ không phải là một cái trường bán ra Yugenu nha. Bi lại vừa làm được cho mình ra 150 vàng nữa rồi. Sởi lên đời xong làm luôn 2 công nghệ xe đẩy tay và công nghệ chặt gỗ luôn. Sự giàu có của việc đó là chiếm cho mình những cái công trình tạo ra tài nguyên ở giữa bản đồ. Nhưng Bi lại không thấy đi chiếm cái này nhỉ? Không thấy chiếm cái con lãng nhân này. Noren được thiết kế ở bên trong. Vậy là khu vực quân sự của Bi sẽ đóng ở bên trong. Nhà lính có lẽ là bỏ rồi. Bi sẽ là bỏ cái nhà lính của mình rồi. Bi có lẽ sẽ lựa chọn cho mình combo kỹ nhẹ kết hợp với cung thủ. Lưu ý rằng Bi chơi con Ottoman này cực kỳ trâu quân nha. Không hiểu kiểu gì anh ta chơi con Ottoman này thường là rất trâu cho mình, đó là những đơn vị kỵ nhẹ kết hợp với cung thủ và thường bỏ qua trường quân sự luôn. Và bỏ qua trường quân sự luôn. Khi nào cảm thấy có lợi thế về mặt quân sự hoặc hòa quân ở tuyển về sau thì anh ta mới lấy thêm cho mình những trường quân sự để gia tăng thêm một chút lợi thế nhỏ thôi. Chứ không ưu tiên trường quân sự ngay, không mở đầu vào trường quân sự quá nhanh. Mà còn ở phía bên này thì Demuslim không phải gia đình giáo tôi nhầm, mà Demuslim ra cho mình đó là những con Merat đời 2 của Chuhi. Bi đã có được cho mình công nghệ chặt gỗ. Công nghệ xe đẩy tay cũng đã được 80%. Trong khi đó ở phía bên này thì Demuslim vẫn chưa có bất kỳ một công nghệ kinh tế gì cả. Quan bên đã có được cho mình con thứ 2 rồi. Ngân vàng đang có cho mình là 3 con. Công nghệ bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ gì đây? Công nghệ bằng lính do thám chuyên nghiệp đi gấp hươu đến từ vị trí của Demuslim. Gì? Sifai đang bắt đầu xuất kích. Meter cũng được mua luôn. Bỏ tiền ra mua cho mình những con meter chứ không chờ đợi những con meter được sinh ra từ công trình trường đào tạo kỵ binh. Gì đấy? Không thần. Quét chuột nhầm hay sao ấy? Vác một mã dân yêu này. Ấn chuột nhầm anh em ạ. Một tình huống mà click chuột nhầm đến từ vị trí của Bi rồi. Không có lý do gì vác một đống dân ra bên ngoài này cả. Bên này thì Demuslim đang có cho mình 4 con Meratam và Guido đang khá trâu Meratam thì phải. Đang bắt đầu xin thêm cho mình những đơn vị scout. Một chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, thêm một trường bắn. Tăng dân thực đến từ vị trí của Bi. Bi đang cố gắng chiếm cho mình đó là cái lãng nhân vô chủ để ra cho mình những cái đơn vị cái con tuyển một gì? Rollin. Mèo Mecha sao rồi anh à? Ở trong giải đấu Killer Pikeon tuần thứ 22 thì mèo Mecha đã bị loại. Còn ở trong giải đấu Elite Classic Cup lần 3 thì sẽ diễn ra vào thứ 7 chủ nhật. Và tuần này thì mèo Mecha sẽ đối đầu với cả Demuslim. Scout đang trên đường gấp cho mình những con hươu trở về nhà đến từ vị trí của Demu. Mà anh ta cũng đã có cho mình cái chuồng ngựa, thêm cho mình cái nỏ rèn, sát thương cận chiến, không đi ra kỳ nhẹ. Có vẻ như Demuslim chỉ có ý đồ đó là đánh phòng thủ gọi là cho có, sau đó lên 3 sớm thì phải. Không thấy anh ta spam có quá nhiều đơn vị quân, đặc biệt đó không thấy đơn vị tầm xa ở thời điểm hiện tại cả. Mặc dù con Chui đánh giá rất cao về cái khả năng đó là ép Yugenu, nhưng lại không thấy Yugenu. Kỳ nhẹ, Sifai lính giáo. Vâng, có cho mình đó là Bi rất thích chơi cái combo là 2 con thầy tế này. Vừa có meter vừa có thầy tế. Anh ta khô máu với cả đối phương ở đời 1, ở đời 2 luôn. Còn đây cái việc mà anh ta xin cho mình, anh ta mua con meter, và anh ta mua con meter và anh ta xin cho mình 2 con thầy tế này. Anh ta xin sử dụng đơn vị quân cận chiến một cách cực kỳ hiệu quả. Mà tôi nhớ không nhầm thì có một trận đấu mà Bi chỉ đứng quân của mình ở bên ngoài, ép chết ai đấy nhỉ? Ép chết game thủ Van der Moor ai rằng cũng ở trong cái map đấu này, cũng đánh combo đúng như này luôn anh em ạ. Cũng là thầy tế. Hôm nay thắng ai tôi cũng không nhớ được. Thậm chí là anh ta giấu cho mình đó là những con thầy tế là ở một khu vực bên ngoài, sẵn sàng cái tình huống mà khi thua quân bắt đầu lùi ra khu vực đó.
Vâng, di chuyển thầy tế của mình rất khéo léo đến từ vị trí của game thủ Barnaby. Hai con thầy tế nó vừa di chuyển nó vừa hồi máu cho nhau. Đấy chính là sức mạnh của những con thầy tế được xin ở trong điểm tể tướng đến từ Ottoman. Một con này chết không, bọc nó lại, không cứu được nữa rồi. Còn một con lạc đường, vâng, tách ra. Các bạn thấy rằng ở trong tình huống này, mặc dù ăn được hai con thầy tế đến từ vị trí của game thủ, có thể ăn được hai con thầy tế đến từ vị trí của game thủ B, nhưng vấn đề đó là gì? Cái lượng quân mất đi của game thủ Demosalim là rất nhiều nha. Anh ta bị âm lòi pha và các bạn thấy âm rất nhiều kill. Vì tập trung những đơn vị Metal Arm của mình ăn con thầy tế thì tất nhiên là những đơn vị quân của B sẽ được chọc quân, sẽ được bắn chùa rồi. Bây giờ và bây giờ các bạn thấy là B đang có cho mình rất nhiều thứ. Nhưng con thầy tế này tự hồi cho mình bản thân được không? Có tự hồi cho bản thân được không nhỉ? Không hồi cho bản thân được anh em ạ, hơi đen. Không thấy nó tự hồi cho bản thân được bây giờ. Nếu như còn hai con để cho con này nó hồi con kia thì ngon. Sivai được đút vào bên trong, Meter kết hợp với cung đứng ở bên ngoài, lấy con Scout làm tầm nhìn. Metal Arm của đối phương tràn ra thì mình té. Sau đó là Sivai la vào mút nhẹ một tơn. Vâng, mút nhẹ một tơn nào. Rollin lao vào. Rollin thì nó cũng gần ngang phèo với cả một con Metal Arm đời 2 của Chui, gần ngang phèo. Nhưng mà đây là đơn vị quân free anh em ạ, và đã có được cho mình hai con Rollin rồi. Vẫn chiếm cho mình cái chợ trước cửa nhà của game thủ Demosalim. Demosalim nó bắt đầu bơm thêm cho mình những đơn vị lính giáo, tăng thêm cho mình một cái nhà lính mới. Bãi vàng ở trong nhà thì cũng đã hết rồi, còn cho mình một bãi vàng ở bên ngoài. Lượng vàng của anh ta đang có cho mình là 600. Hươu cũng đã gấp được cho mình một 7 và đang muốn mang cho mình 7 thứ hai trở về bằng cách đó là shift target, và phải target đi đường vòng đến từ vị trí của game thủ Demosalim để mang hươu về nhà. Trong khi đó B thì có thể thoải mái ra bên ngoài. Vâng, thoải mái ra bên ngoài thì ăn cho mình đó là những bầy hươu bên ngoài, nhưng anh ta không có ý đồ đó là gì, là ăn hoang quá nhanh, mà anh ta tập trung vào ăn tất cả những tài nguyên gần nhà để lên 3 nhanh nhất có thể. 1000 thực và 600 vàng rồi, lên 3 nhanh nhất có thể và đảm bảo cho mình là trong trận đấu này mình chắc chắn sẽ có lợi thế hơn đối phương. Đáng ép được đối phương ở nhà với một lượng quân lớn hơn, thắng được Tân Combat và lên 3 mới công trình cho xưởng vũ khí hoàng gia. Ủa, con Rollin 100 vàng hay sao mà? Con Rollin nó free ở cái nhà này cơ mà, nó có mất cái gì đâu. Con này nó đến từ cái nhà này mà. Mua chứ không phải là đến được free đây à? Đây 2 nhá. Có lên 3 nào. Không lên 3 à? Mua ở đâu? Thế nên con này mua ở đâu? Ôi, thì phải mua à? Vãi. Thuê một lãng nhân bịp thật. Bỏ tiền ra mua à? Bịp. Tôi tưởng rằng chiếm cái nhà đấy để được free, tôn tiền sử. Thế thì chiếm đéo mua phí tiền. Thế là thế thì chiếm đâu cái gì. Tưởng free. Đấy, 100 vàng một con Rollin. Bịp thật sự. Thế thì mua làm cái đếu thì cho mệt người ra. Thôi bỏ. Vâng, nâng cấp cho mình công nghệ cung thủ đời 3. Cung thủ đời 3 được ưu tiên rất sớm. Chọc. Đây ơi, bé ơi bé à. Bé ơi bé à. Vâng, đang là những con Sivai chọc máy rất nghệ thuật, và lưu ý rằng đây là anh ta đang nhấp cho mình công nghệ sức chịu đựng này nhá. Tăng thêm 50% vào những đơn vị tầm xa, tăng thêm 50% sát thương, nhưng vấn đề là bị những đơn vị quân cận chiến của đối phương ma vào thì sẽ bị nhận gấp đôi. Bình thường nó chém 1 thì bây giờ nó nhân gấp đôi thành 2, nó chém 5 thành 10. Nên là ở trong tình huống này B cần phải rất khéo léo với những đơn vị quân của mình, tránh tình trạng bị va. Và đây là người ta Metal Arm chứ phải giáo đâu mà hãm. Có phải giáo đâu, định hãm giáo. Bịp. Cung điêu này ông thần. Cung điêu mà xa thế hả rồi. Vâng, kéo đối phương lên khu vực góc 12 giờ để đánh nhau à? Không được đâu. Ai chơi cái trò đấy. Vâng, đi kéo cung của mình lên khu vực góc đỉnh nóc kịch trần bay phấp phới luôn. Mang quân của mình ra khu vực này. Đứng ở đường giữa thì không thấy. Đứng ở tận đây ạ, không hiểu kiểu gì. Rollin nó mạnh lắm hả? Đấy mọi người nhìn thấy mình vừa chỉ vào cái chỉ sát thương của con Rollin mà nó gần ngang bằng với con Metal Arm. Nên nó gần ngang bằng với con Metal Arm thôi. 137 máu. Đây, chỉ số của nó đây. Nhưng mà cái tốc độ di chuyển của nó kinh quá. Tốc độ di chuyển của nó cực kỳ nhanh. Tốc độ di chuyển của nó thì chắc phải tương đương với cả con kỳ nhẹ. Chắc nó phải cực ngang bằng con kỳ nặng luôn. Tốc độ di chuyển của nó bao nhiêu? 2.12. 1.38. Tốc độ di chuyển của Rollin là 1.38, trong khi đó kỵ nhẹ bao nhiêu? Kỵ nhẹ là 1.75. Rồi, nỏ binh vừa kịp thời.
vừa kịp thời có lỏ để chống lại những con Meratam đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Vâng, tên này thì Demuslim khó có thể thoát được những con Meratam của mình trở về nhà rồi. Khó có thể thoát được. Lượng quân của Barbie đang có rất đông quân ở đây. Ở nhà của mình thì Demu vẫn đang có 44 con dân. Bi có cho mình một cái thánh tích thôi. Giáo sĩ bao nhiêu con? Thầy đang mua thêm cho mình đó là những con thầy tế mới. Và những con thầy tế mới được xin ra này, tác dụng của nó cũng như những con thầy tế được mở bằng điểm tể tướng nha mọi người nhé. Sau khi mọi người mở bằng điểm tể tướng thì tất cả những con giáo sĩ đều có tính năng đó là hồi máu lan. Nó cũng giống như con David của Azubit. Khi mọi người lên bằng cánh hậu cần thì tất cả những con mua sau này nó cũng sẽ có được cho mình cái tính năng hồi máu lan. Nâng cấp cho mình công nghệ nhất điểu tiên pháp. Và vậy là anh ta lên R3 bằng công trình học viện Lư Sơn chứ không phải bằng công trình tu viện Thiếu Lâm. Nhất điều tiên pháp, quan chức hoàng gia di chuyển nhanh hơn 50%. Chạy tít ngu luôn. Nó là đi cướp thuế chứ không phải là đi thu thuế nữa. Những con Nerata đến từ vị trí của game thủ Demuslim đã cố gắng làm hết cái nhiệm vụ của mình, đó là đi câu giờ rồi. Làm hết cái nhiệm vụ câu giờ của mình rồi. Và bây giờ lượng quân của Bi đang có cho mình 50 đơn vị quân. Demu đang cố gắng ra cho mình những đơn vị đó là Hoa Phong để kéo dài trận đấu lại. Muốn sử dụng được con Hoa Phong để chống được quân của Bi thì anh ta cần cho mình lượng quân cover đủ tốt, đó là những đơn vị lính giáo để chống lại Sipahi. Và con Hoa Phong này đang ngóng ngóng người, đang ngóng ngóng chui ra ngoài. Sipahi ở bên kia bao nhiêu con? 10 con Sipahi. Với lượng giáo đang có cho mình đó là 3 mà đam tay của cái tầm đánh của con Sipahi của Ottoman thì nó lại rất dài. Nên là tình huống này thì không làm cách nào để có thể bảo vệ được cái con này luôn ấy. Cho giáo bọc xung quanh Sipahi vẫn chọc xuyên được. Nó chọc xa lắm. Con Sipahi thì nó của Ottoman thì nó giống như kiểu con giáo của Abbasid ấy. Tầm đánh của nó rất là dài. Nó chọc xuyên được, chọc từ hàng ngoài vào hàng trong được. Không che được luôn. 30 con giáo, phải 20 con giáo mới che được. 4-5 con này không che nổi. Xì. Ú què, đây rồi. Sipahi la vào trận rời. Một tơn combat mà chỉ có một tơn thôi, không có tơn thứ hai em ạ. Đây là trận chiến để kết thúc mọi trận chiến rồi. Pha combat cuối cùng trong game. Hoa Phong còn sống và Demu còn đánh, Hoa Phong chết ít luôn. Không nói nhiều, cố gắng vác dân ra sửa con Hoa Phong đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Và liệu rằng có một không có tình huống rồi. Không có tình huống sáng tạo gì xảy ra ở trong tình huống này khi quân của Bi và những con Rollin nó đã tiếp cận được với con Hoa Phong. Một tỷ số được nâng lên là 2-1 dành cho Bi trong một kèo đấu BO5. Vẫn cứ đà đẹp dài anh em ạ. Chiến thuật là ổn, xử lý tình huống cũng là ổn. Tỷ số là 2-1 trong một kèo đấu BO5. Chúng ta cùng chờ đợi ván đấu tiếp theo. Thế thôi, lại ngắm cây thôi anh em ơi. Vâng, mọi người lại có thể ngắm ra hàng cây xanh của Clayman. Hiện tại thì Clayman cũng đang tôi chán bán hàng lắm rồi anh em ạ. Buồn không biết cả mồm luôn. Đang bảo là còn một cái cốc này nữa mọi người ạ. Đây còn một cái cốc này nữa. Này, cốc em phải 4 ai có thể nhìn thấy đây này. Cốc giữ nhiệt 150k bao ship toàn quốc đây. Hôm nọ có bạn hỏi rồi nhưng mà bạn ấy lại không mua nữa. Thành ra vẫn còn sót một cái. Còn nãng nhiên là không mất thời gian xin à? Không mất thời gian xin thì nó đang có nhiều vàng rồi. Xin một chút luôn, xin cố gắng từng ngày này anh em ạ. Vâng, chúng ta cùng đến với trận đấu tiếp theo khi tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng về Bi. Tỷ số trận đấu đang là 2-1, thi đấu ở map Ả Rập Khô Cằn. Trở về với thánh địa. The Royal Abbasid.
Tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng với Bi, và trong trận đấu thứ 4 Bi cầm cho mình con Long Binh đối đầu với Demuslim là người cầm cho mình nó con Biatin. Một nhà lính được đóng ra rất nhanh, nhưng mà tấn công hay là đi lùa hươu thì tôi chưa dám chắc. Vâng, thấy được bầy hươu trước cửa nhà đến từ vị trí của Bi rồi. Còn ở phía bên này sao đây? Có lẽ là cũng chỉ là những bài đấu cơ bản đến vị trí của Demuslim thôi. Demuslim thì rất ít khi chơi những bài đấu có độ phức tạp cao. Và đẩy con Scout của mình đi thẳng sang nhà của Bi. Có vẻ như đang muốn đọc bài của Bi, vì Bi nó hay có những bài dị. Bi nó hay có những cái bài linh ta linh tinh. Lên đây Muslim đang có ý đồ chạy thẳng sang nhà đối phương xem đối phương có làm cái gì ở nhà hay không, có nhà lính nhà lủng gì hay không. Và nếu như có nhà lính thì nó sẽ lao sang bãi vàng nhà mình hay là nó. Vâng, đêm Muslim vòng sang bên tay trái lên góc khu vực đó là góc 9 giờ và lên thẳng 12 giờ. Vậy là sẽ không có ai làm phiền rồi. Và giáo của Bi lao thẳng ra bãi vàng luôn. Không phải là một con giáo đứng tại nhà để lùa hươu về, mà lao thẳng ra khu vực bãi vàng của game thủ đêm Muslim. Gì cơ? Đà phát triển thế này thì tương lai á, thay thế oai một á. Chờ đến ngày đấy xảy ra mình không biết là còn thở hay không. Không biết còn thở được đến ngày đấy không anh em ạ. Nó là câu chuyện mà ít nhất là phải 5 năm nữa. Câu chuyện mà 3 đến 5 năm nữa. Chứ không kể câu chuyện là trong vài tháng hoặc một vài năm được. Không biết lúc đấy thì còn duy trì được hay không. Này, quý vị chạy xe ôm ở ngoài đường rồi, có khi là clear xe ôm rồi. Rồi, đã đẩy lui được những đơn vị dân đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Không cho Demuslim ăn vàng, Demuslim đang có cho mình là 199 vàng. Nhưng Bi cũng sẽ không đứng ở đây quá lâu rồi anh em ạ. Bi té vang. Con dân của Bi thì chắc chắn là phải lộ luôn rồi. Bi cũng xác định luôn là con dân này bị lộ. Xác định luôn là con dân này bị lộ. Vâng. Nhưng mà lộ thì cũng phải đóng cho mình một cái trò canh ở đây đã. Lộ thì cũng phải khàn giọng. Lộ thì cũng phải đóng cho mình một cái trò canh ở đây. Làm cái trò canh trước tính sau. Giáo của Biatin không đùa được anh em ạ. Không thể vác dân ra mà đùa được với con giáo của Biatin. Ở nhà thì vẫn đang. Đây có dân vàng rồi này. Cũng đã gần đủ vàng tới nơi rồi này. 1-2 tơn là về. Chỉ một tơn hơn một tơn là về thôi. Đấy, dân khai thác được 13 vàng mà. 4 con dân một phát nó về được 7 mấy vàng rồi. Đâu 5 mấy vàng rồi. 2 tơn là đủ. Rồi. Mình xin. Có cái trò canh. Bây giờ về là anti đá. Bài này thì muốn phá được cái này thì chỉ có chơi lính giáo thôi. Lên đời xong làm một cái nhà lính. Ra vài con giáo. Đào 35 vàng nâng cấp cho mình công nghệ. Đó, anh ta muốn đào nhiều vàng hơn này. Xác định là đào rất nhiều vàng đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Nâng cấp cả chặt gỗ luôn à. Bi, một cái nhà nguyện Achen. Nay đến mấy giờ vậy anh? Anh cũng chưa biết được ngày nay đến mấy giờ nữa. Cứ ngồi nai thôi. Lúc nào cảm giác là buồn nhân chán thì đứng dậy. Giáo di chuyển. Đang tìm vào khu vực bãi đá của Demu. Chào. Mu lưng cái gì đây? Xe đẩy tay. Lượng đá của Mu có đủ đâu cho mình về chiến thứ hai chưa? Bằng 120 đá. Đá đang có cho mình bao nhiêu? 97. Vẫn thiếu rất nhiều đá để có thể nâng cấp cho mình cái bể chứa thứ hai. Bi vẫn khá bình tĩnh. Không thấy Bi dồn quá nhiều dân ra khai thác vàng. Thậm chí là không có dân khai thác vàng luôn. Vẫn đang sử dụng con giáo của mình một cách rất cẩn thận. Sờ những cái gì mà có thể sờ để có thể sau đó là khi bị công bắt là chạy luôn với cái trò canh của mình. Ở phía bên này là một cái nhà lính đang được dưỡng đến từ vị trí của tụi Demuslim với những đơn vị lính giáo được xin ra. 5-7 con giáo thôi là có thể xử lý được cái trò canh rồi. 5-7 con giáo bật cho mình chế độ đó là tường kiên là có thể xử lý cái trò canh được rồi. Còn ở phía bên này lên rồi xong có 4 con dân là vàng. Demuslim cũng rất cẩn thận để con Scout của mình ở trước cửa nhà của game thủ Barabi để check xem sau khi lên rồi xong Bi có ăn vàng hay không. Và đây tình huống mà Bi vẫn để cho mình là 4 con dân đang khai thác vàng thì không phải một bài đấu mà Bi sẽ lên đời thẳng, sẽ là một tình huống mà đánh đôi công ở đời hai một chút xíu. Vậy là Demuslim vẫn đủ thời gian để có thể giải quyết cái trò canh này. Còn trong trường hợp mà đối phương xác định lên 3 thẳng với một lượng dân khai thác vàng thì có lẽ Demuslim sẽ bỏ qua cái trò canh này mà đẩy giáo lên thẳng nhà của Bi luôn. Một chuồng ngựa.
ưu tiên cho mình đó là công nghệ công nghệ lính do thám chuyên nghiệp rồi. Một con dân khai thác. Lượng đá của Bi đang có cho mình 14 à. Chắc nâng cấp rồi chứ nhỉ. Lỗ châu mai chưa đủ đá để lên cho mình cái lỗ châu mai. Giáo trong tay của Demu đã có được cho mình 2 con, đang trên đường xin cho mình con thứ 3. Trong này có chắc con Scout nhỉ? À đâu, 2 con giáo, 3 con giáo rồi. Chuồng ngựa xin Scout. Gấp cho mình một bầy hươu ngay gần nhà về không? Hay là đi lấy một bầy hươu xa trước? Lấy luôn bầy hươu xa này chăng? Khi anh ta đang là người đi công. Một trường bắn, một nhà lính, giáo kết hợp với cả cung. Giáo đang có cho mình đó là 4 con. Muốn ăn được cái trò canh này mà bên trong đối phương này còn có cả giáo nữa. 4 này chỉ đánh được gọi là 2 thôi, phải tầm 10 con giáo anh em ạ. 10 con giáo đến từ vị trí của game thủ đối Muslim thì mới có thể ăn được cái trò canh này. 1-2 con là không ăn nổi. 4-5 con cũng không ăn nổi. 4-5 con solo với cả giáo của đối phương có khi còn thua. Chưa kể cái trò canh. Ở nhà thôi thì vẽ ruộng vậy, cừu lấy được rất nhiều. Vẽ ruộng để cố gắng ra được cho mình một tuần dầu ô liu. Bên này thì là một trường bắn. Scout có trường bắn ra cho mình đơn vị cung thủ đến từ vị trí của Demu, đến từ vị trí của Bi. Nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp, vẫn đang đào đá để nâng cấp cho mình công nghệ chòi đá luôn. Sẽ là chòi đá. Nâng chòi đá không cho Demu Slim có cơ hội phá được cái chòi cày này một cách nhanh chóng. Muốn phá được chòi thì phải lên ram. Rồi, có chòi đá. Trong khi đó Demu Slim nâng cấp công nghệ nhà ở để tầm nhìn. Nhà ở trong nhà dân để lấy cái tầm nhìn. Cái nhà dân của con Yeti nó sẽ tác dụng như một cái chòi cành. Vâng, chủ động lấy cho mình một bầy hươu ngay trước cửa nhà đến từ vị trí của Bi để gia tăng cái tốc độ ép thực của mình. Công nghệ kinh tế thì sao? Không có cho mình xe để tay. Xe để tay là không có. Vâng, nào vào, đối phương đã có cho mình chòi đá rồi. Tình huống này Demu Slim tính toán thì cũng hơi ẩu. Vì rõ ràng là với giáo ở bên trong kết hợp với cả nâng cấp chòi đá rồi thì sẽ hơi khó để ăn đến từ vị trí của game thủ Demu Slim. Hơi khó để ăn. Mặc dù anh ta có cho mình công nghệ tường khiên. Nó có giáo tình trạng có giáo chọc phát mà. Không cho đánh luôn đấy. Chọc cái chạy. Nó chỉ chọc trộm rồi đấy. Chọc trộm chuẩn đấy nhỉ. Ăn khó lắm đấy. Và tình huống này khả năng cao Bi còn vác dân lên sửa cơ. Cay nhất là vác dân lên sửa đúng bách nhục anh em ạ. Vẫn đang rất lì đòn đến từ vị trí của Demu Slim. Rồi. Đấy, lại là chọc trộm cái. Nhìn ngứa mắt thật đấy. Nhìn ngứa mắt thật đấy anh em ạ. Thật sự là nhìn rất ngứa mắt. Cầm chục con giáo ra giải quyết cái chòi đá này. Cũng rất hào bình, tưởng tượng mới được 50% thôi. Trông thế thôi anh em ạ. Trông thế thôi nhưng mà vẫn còn trông gai lắm nhá. Bi không mang quân lên giải cứu nhà. Ở trong tình huống này thì có lẽ là lựa chọn của Demu Slim cũng chỉ có ở nhà lên 3 đuổi thôi. Cũng không còn cơ hội để có thể tổ chức phản công được nữa rồi. Cố gắng rào nhà sau đó tìm đường lên 3 đuổi. Rào không rào được. Phạm vi xa quá. Có chăng thì chỉ rào được cái mép này thôi chứ không rào cắt ngang bản đồ được. Mặt này nó quá rộng cho game tụi Demu Slim có thể rào nhà. Ở trong này nếu như mà anh ta xây cho mình cái nhà lính đánh thuê ở đây thì anh ta sẽ lấy được cho mình đó là những con Sifai. Còn nếu như ở đề 3 có thể lấy cho mình đơn vị siêu lỏ. Đẩy lên một tơn, thấy đối phương có cho mình có cho canh. Giáo một con, xin cho mình một con Merat Arm. Anh ta có trường bắn rồi, anh ta hoàn toàn có thể ra cho mình đơn vị cung thủ được, nhưng mà cũng không cần thiết phải ra cung thủ nữa. Lượng vàng đang có cho mình 192, ra một con Merat Arm thôi là đẩy được rồi. Đá 52, 62. Đi vẫn đang đào thêm rất nhiều đá. Hươu vẫn đang trên đường cắp về, đây là bầy hươu thứ 2. Demu Slim đang cố gắng phong tỏa nhà đối phương lại với những đơn vị lính giáo, với những con cung. Và chúng ta hãy cùng chờ xem lính đánh thuê của Demu Slim sẽ là lính đánh thuê gì đây. Dầu đi nó có được trong ngày 600 rồi. Nào. Chờ đợi xem. Đây. Phương Tây nha. Phương Tây thì sẽ là những con trường cung anh đến từ vị trí của Demu Slim. Không ăn được cái gì cả. Chòi canh của con Đức đóng tại nhà thì nó có cho mình công nghệ sửa chữa khẩn cấp nên là cái câu chuyện đập chòi là không thể xảy ra. Mạng vẫn nát anh em. Anh em nào bị nát thì mọi người tìm cách bấm F5 hoặc chuyển sang mạng 3G, mạng 4G, 5G gì nhé mọi người nhé. Mong AD cố gắng nai hết trận Bi à? Trận của Bi chắc chắn là sẽ nai hết rồi. Còn một cái cốc để lốt cho em à? Ok Duy Phan ơi, Duy Phan nhắn tin trực tiếp cho anh nhé. Nhắn vào kênh nào cũng được. Inbox cho anh nhé.
Con cứ loanh quanh quanh ở lên gì đấy con lấy cái gì? Đi ra ngoài. Lấy hút bụi á? Lượng quân trong tay của Đế Muslim đang có cho mình 23 đơn vị quân, trong khi đó thì Bi cũng đã có được cho mình một con Merat Am, 2 tay cung, 2 con giáo sĩ đang trên đường đến nhà thánh tích. Xem điện thoại thì có gì mà nhìn được à? Nhìn được mà, bình thường có đi men nằm ở trên giường xem, còn xem bằng điện thoại có sao đâu. Dạo này kênh của mình cũng không hiểu sao cứ toàn tầm 10 giờ đổ ra bắt đầu đông người xem, không hiểu kiểu gì. Anh em có vẻ thức hơi khuya nhỉ? Hay là kiểu như xem giải quốc tế quen rồi nên là cứ tầm 10 giờ bắt đầu tìm kênh để xem. Cứ tầm 10 giờ đổ ra bắt đầu đông người xem. Điện thoại vẫn xem thoải mái mà. Tại vì Clement để chế độ phân giải đó là 2K, anh em xem điện thoại là cực kỳ nét. Nét hơn xem so với mọi người nhìn ở trên PC rất là nhiều. Nhìn nó nét căng luôn. Cảm giác như xem Full HD không che luôn. Tất nhiên là nhìn nó sẽ không được rõ, nhìn cái kiểu không được to thôi chứ còn nhìn nó rất là nét. Nào vào. Đi bỏ luôn cái trò canh, tránh tình trạng bị mất dân. Chuồn toàn bộ dân của mình vào bên trong để làm việc khác, không ngồi ở đây chờ chết. Vâng, cung Merat Am, cung 3 con. Merat Am đang có cho mình đó là 4 con. Và Đế Muslim không có ý đồ từ bỏ nha. Một con giam lửa của Biatin, nhưng mà ăn không được gì đâu. Một con giam lửa lại để xử lý được cái trò canh của Biatin là không hề dễ dàng một tí nào nhá. Không hề dễ dàng đâu. Nhưng cái vấn đề là vác ra mà đốt con ram này thì cũng mất máu ấy nhá. À, chui về tròi, được. Được. Hay, đầu gấu chợ bơ và một tình huống xử lý tình huống, một pha xử lý tình huống tôi nghĩ là đủ tốt đấy nha. Sửa chữa khẩn cấp bật lên. Nhưng cái vấn đề là phải có quân tiếp viện thì mới có thể xử lý được cái giam này. Đúng rồi, quân tiếp viện đang cố gắng đẩy ra và một pha xử lý tình huống phải 10 điểm. Điểm 10 không có nhưng đến từ vị trí của game thủ Barnaby trong pha vừa rồi. 10 điểm không có nhưng. Vâng, anh ta giữ được cái tròi canh của mình ở trong pha vừa rồi, tôi cũng khá là đáng ngạc nhiên anh em nhé. Không dễ gì mà giữ được cái tròi canh ở trong pha vừa rồi đâu. Xử lý tình huống rất là uyển chuyển, mà không mất bất kỳ một cái gì luôn, không mất một con lính nào luôn. Tròi canh vẫn còn nguyên. Được. Vâng, nhưng bây giờ qua được mùng 1 thì liệu qua được ngày rằm hay không đây? Qua được mùng 1 thì liệu rằng có qua được ngày rằm hay không đây? Theo các bạn thì Đế Muslim sẽ tất tay luôn hay là chờ lên 3 đây? Anh ta đang lên 3 mà công trình tháp sừng vàng đang trên đường lên 3. Nhưng theo tôi thì vẫn phải tất tay thôi. Không có nhiều thời gian cho Đế Muslim có thể vẽ hưu với bượn. Vừa lên 3 vừa đẩy thôi. Tình huống này thì tình huống khá là lan giải nhá. Tuần trước thì giỏi rồi, qua được mùng 1 rồi, liệu rằng có qua được ngày rằm hay không đây? Diêm Vương canh 3 đã gọi thì làm sao mà có thể sống được đến canh 5. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem sức mạnh nội tại của con Long Binh đối đầu trong turn combat này liệu rằng có ăn được hay không đây. Một lượng quân khá lớn đến từ vị trí của game thủ Đế Muslim đang công nghệ đời 2 đối đầu với cả những đơn vị quân công nghệ đời 3, đặc biệt là những con Merat Am siêu trâu đến từ vị trí của Long Binh hội. 3 con Seram, 3 con ram lửa của Biatin vẫn đang thổi vào bên trong. Bi đang bị ngăn cản khu vực ăn ruộng, khu vực làm ruộng và khu vực ăn quả, nhưng ta có hươu bên trong và vẫn còn cừu. Và nhìn như vậy thôi, nhìn lượng quân của Long Binh nó lác đác vài con như vậy thôi nhưng mà nó còn trâu lắm nha. Tôi nghĩ rằng trong tình huống combat này Bi khó có thể thua được. Vấn đề là anh ta thiệt hại cái gì? Chúng ta hãy cùng nhìn xem điểm phá hủy của Bi ở thời điểm hiện tại. Vâng, 4.000, 5.000 điểm phá hủy. Thánh tích mới có được cho mình một đôi. Quân đang bắt đầu dồn dại tấn công trở lại đến từ vị trí của game thủ Barnaby. Vâng, lượng Merat Am vẫn đang còn là rất đông. Trong khi đó ở bên kia lỏ binh chưa đang bắt đầu xin cho mình những đơn vị lỏ binh đầu tiên và thấy Sifahi rồi. Tôi thấy những con Sifahi đến từ vị trí của game thủ Đế Muslim được xin ra. Vâng, cái nhà lính đánh thuê, vâng, xin cho mình những con siêu lỏ. Được, ra siêu lỏ đến từ vị trí của game thủ Barnaby, của game thủ Đế Muslim. Hợp lý thế nhỉ, tự nhiên lại có siêu lỏ ở trong cái chợ. Vâng, trong nhà lính đánh thuê gần chợ, cái chợ ngay gần nhà mình lại có siêu lỏ. Thủ nhà thành công. Merat Am kết hợp với cả cung của Long Binh. Thánh tích đã có được cho mình cái thứ 3 rồi, không cần vội nữa. Ở nhà củng cố kinh tế bằng những cây ruộng, thiết kế lại cái tròi canh, ăn nốt tất cả những gì còn thừa. Hươu vẫn đang trên đường gấp về nhà. Bây giờ đi gấp trộm những con hươu còn sót lại mà Đế Muslim không ăn. Đế Muslim ở nhà mình còn cái gì? Vâng, Đế Muslim cũng có được cho mình một khanh ruộng nho nhỏ xinh xinh. Vẫn đang ở bể chứa là bậc 5 rồi.
lên được cho mình cái bể chơi bậc 5 đến tới vị trí quyền thủ cũng không hề dễ dàng một tí nào đâu nha. Nhưng vấn đề chắc quân của Long Minh ở thời điểm tại nó khá khỏe, không có cho mình một lượng lỏ đủ lớn đến tới vị trí quyền thủ Demusalim thì rất khó để có thể giữ được nha, giữ được thế trận. Phải có một lượng lỏ tầm chục con, 4 con đây rồi, 4 con, 8 con, 12 con lỏ, được, có 12 lỏ rồi, vẫn tiếp tục giữ được cho mình thế công đến tới vị trí của game thủ Demusalim ở trong cái pha này. Có Sivai tịt thật, có Sivai để chọc cung đau điếng luôn. Nếu như mà không ra giáo để chống lại Sivai thì cảm giác thiệt, mà ra giáo thì đối phương đang chơi tầm xa khá đông. Đối phương này có Sivai đánh nhau ở giữa bản đồ thì không thì 50-50, đánh nhau trước cửa nhà thằng nào thằng đấy có lợi. Vâng đấy, đánh nhau đây phát bi 44, bên này 31 ngay. Điểm phá hủy của bi là 8.300, trong khi đó của Demu là 5.500. Kinh tế thì ở thời điểm hiện tại các bạn có thể thấy được rằng bi đang bắt đầu cuốn cho mình những cái ruộng loanh quanh trước cửa nhà của mình. Công nghệ kinh tế đã có được cho mình công nghệ kinh tế gì rồi, và công nghệ kinh tế bậc 1 là có đầy đủ, nhưng công nghệ kinh tế bậc 2 tạm thời chưa có. Ở nhà của mình thì Demusalim đã về được ruộng chưa? Demusalim cũng đã về được cho mình khá ruộng rồi, lấy được cho mình cái thành tích đầu tiên rồi. 1 thành tích, còn bi thì 4 cái. Một con long binh 4 thành tích. Lượng dân của Demu là 60, trong khi đó bi là 51. Hai bên đều chưa mất bất kỳ một con dân nào. Tôi thấy con kiếm dài. Thằng nào có kiếm dài đây? Bi là người chủ động ra cho mình những đơn vị kiếm dài. Còn ở phía bên này có cho mình những con siêu lỏ thuê được của Pháp. Vâng, đỏ thật anh em ạ. Cái gì? Ôi bạn ơi, vâng. Rùa này đánh nhiều khi cảm giác bay rơi vào form rồi thì đánh thể mọi người rơi vào form rồi đánh rùa già khó chịu. Khó chịu lắm, đánh rất mất thời gian. Thắng cũng ốm người. Nó lên cái nhà chính thứ hai này thì trận đấu này mà không dưới 40 phút rồi. Demusalim đã ngồi quất cho mình cái nhà chính thứ hai, bơm một mã lỏ binh nó đứng cạnh nhà thì thôi đúng hết giờ luôn. Có bãi đá to của bố thân này ở đây. Chốc đào đá đóng cho mình, đào đá lâng cho mình mấy cái tròi canh và mấy cái tròi bắn đá. Bi chỉ có để về thế trận đời 4 thôi. Khó ôm chết đời 2 rồi. Ở đây. Bù lão của tao. Trận này thì không có 40 phút, không lấy tiền anh em ạ. Lấy cái nhà chính thứ hai là toàn bố rồi. Thế cái nhà chính thứ hai ấy Demu và không bao giờ không dạy gì. Đây là tình huống mà Demu sẽ xác định là đánh đời 4 với một con long binh lên 4 đánh Swabia đóng bên trong. Tròi canh ăn đá. Quân đang bộ quần bị kéo về nhà. Bi có Scout đứng ở dọc đường, các bạn thấy là Bi giải Scout ra khiến cho cái tầm quan sát quân của anh ta cảm giác cực kỳ tốt. Đây không phải là cảm nhận trận đấu, đơn giản là có hai cái mắt cắm ở đây. Demusalim không nhìn thấy. Có để chữ V không? Không để chữ V, đứng đây thôi. Demusalim không nhìn thấy nên là tình huống Bi kéo quân của mình về nhà tưởng như là Bi hack map, thực tế là Bi cắm mắt ở đấy mình nhìn thấy được đấy. Demusalim đang đứng ở đây, đang ngồi phá ruộng cái nhà Nguyễn Achen của Bi đẹp ở thời điểm ban đầu. Nhưng bây giờ thì nó lại hơi khê một tí, vì không làm ăn gì được ở một cái đoạn rất là rộng do quân của đối phương đã gây áp lực vào đó. Tấn quân khá đông đến từ vị trí quyền chủ Demusalim. Bi vẫn đang cố gắng cho quân đối phương vào sâu, sau đó tổ chức bắt. Chưa bắt được ngay. Sao tôi cảm thấy là cái tầm nhìn của cái nhà Nguyễn Achen này nó to hơn tầm nhìn của con Đức thì phải các bạn. Đúng không? Cái tầm gọi là sản xuất hiệu quả của con long binh này, tầm ảnh hưởng của nó nhìn nó có vẻ như là rộng hơn con Đức. Đóng được tới cái ruộng thứ 3. Một pha combat mà Demusalim này sao lại còn như thế này à Demu ơi. Tự tin thế. Mà hổ báo cáo trồn, định nào lên làm gỏi à. 2 TC rồi, ở nhà đi. Nhưng mà với thể mọi người, với cái đống quân của Bi lên đến nhà Demusalim chưa chắc đã luốt được ngay. Mặc dù 85 và 40 sao đông thế nhỉ. Nhìn thể mọi người trông có một nhóm này 85 đơn vị quân. Quân nó kiểu sĩ số nhân đôi ấy. Đây là sĩ số ảo. 1 tính bằng 2 mà. Báo cáo láo. Báo cáo láo. Bắn đá. Thiết kỵ. Sở. Nào Sivai này, thiết kỵ này, xuyên táo này. Không xuyên táo à? Tình huống này mà không xuyên táo. Ui rồi ui, nó phải là như vậy anh em ạ. Bắn thiết kỵ à? Giáo đâu, có siêu lỏ nhá.
Ra lỏ, bắt đầu có một con lỏ rồi. Ui rồi ôi, những con thiết kỵ của Bia thì nó xuyên táo của Bi kìa. Bi lên là hơi cao. Hai bên đều phải lấy sai lầm rồi anh em ạ. Một tình huống trước thì Đêm Muslim cũng đánh giá hơi cao cái tình huống mà lượng quân của mình, nên anh ta bị thất thủ trước cái nhà của Bi. Bi tổ chức phản công, nhưng mà chất lượng quân đến từ vị trí của game thủ Đêm Muslim ở trong tình huống bổ sung này cũng cực kỳ hiệu quả với những con thiết kỵ của Biatin, cộng với là một cái bắn đá nữa. Vâng, cái tình huống này có lẽ cả hai sẽ đều rút kinh nghiệm rồi. Cả hai sẽ đều những tình huống mà rút kinh nghiệm, không ai dám lên quá cao nữa. Bi không dám lên cao và Đêm Muslim cũng phải đẩy từ từ. Ra cho mình khá nhiều rồi đến từ vị trí của game thủ Đêm Muslim, đến từ vị trí của Bi rồi. Tăng thêm cho mình những cái nhà lính. Đúng là với cái lượng nhà lính như này thì không thể sóc đều được anh em ạ. Nhưng cái vấn đề là cái thời gian ra quân của con Biatin này nó khá là lâu, nên trong trường hợp mà chúng ta không sóc đều được và bị sóc lỗi thì ở trong tân sóc bù nó sẽ giúp chúng ta ra được quân nhanh hơn. Nên là đối với nhà quân, đối với cả con Biatin này, cứ xây quá cái khả năng sinh sản xuất của nó là được. Ví dụ chúng ta có khả năng sản xuất đó là 5 thì chúng ta xây 6. 2 trò canh, nâng cấp chòi đá và bố trí phóng nào. Mất đi 8 con dân này là cực kỳ đau ấy. Nhưng tôi nghĩ là chòi đá rồi vẫn giữ được. Buộc là phải quay lại, buộc phải nhả ra thôi. Không nhả ra thì nó bắn chết. Buộc phải nhả. Vâng, đây là con bắn đá đến từ vị trí của game thủ Đêm Muslim đang trông chờ vào con bắn đá này. Vâng, đang điều bắn đá là khéo đến từ vị trí của Đêm Muslim nha. Một pha xuyên táo với những con thiết kỵ của Biatin. Vâng, bắn đá đang hỗ trợ phía sau. Vâng, áp sát được rồi, chọc thêm phát nữa nào. Còn bắn đá vẫn còn sống. Vâng, nó ăn được khá nhiều bộ binh của game thủ Barbie và vẫn còn cho mình 2 con bắn đá. Thôi chết rồi, rất nguy hiểm ở trong pha này. Bi hết cho mình đó là những đơn vị cận chiến rồi, còn cho mình những đơn vị tầm xa, trong khi đó đối phương đang có cho mình 2 con bắn đá. Vâng, pha điều quân của Bi sẽ đánh giá sẽ mang tính chất là quyết định ở trong tình huống này. Đối phương đang còn cho mình 2 con bắn đá, trong khi đó Bi hết trận chiến. Điều quân nào. Kinh tế của Đêm Muslim đang có cho mình 96. Vâng, một kèo đấu được cực kỳ cân tài cân sức. Đêm Muslim cũng đang thể hiện một bộ mặt hoàn toàn khác của mình. Nào, ai bảo già cụ rùa yếu nào. Anh em cứ bảo là cụ rùa yếu. Đây mọi người chuẩn bị nhá. Cuối tuần này mèo Mecha sẽ đối đầu với Đêm Muslim đấy. Tôi bảo rồi, một khi game thủ Đêm Muslim vào form, anh đã tránh được những tình huống tấn công dồ dại ở những phút đầu tiên thì đó là một câu chuyện khác. Sợ nhất là ở cái pop dưới 50 Đêm Muslim bị tấn công dữ dội quá và anh ta không giữ được dân của mình thôi. Còn với cái pop 100 trở lên thì tôi thấy Đêm Muslim là người đánh cực kỳ tốt nha. Pop càng to, Đêm Muslim càng khỏe. Và ở thời điểm hiện tại tôi nghĩ là người đang có được cho mình cái lợi thế đó là Đêm Muslim chứ không phải là Bi. Ở nhà của mình ruộng lương và nhoe nhoét ruộng đến từ vị trí của Đêm Muslim với cái bể chứa đã bậc 5 rồi. Và Đêm Muslim đã qua được cái thời kỳ nguy hiểm nhất của mình rồi. Anh đã lên được cho mình tổng số pop là 150/200 rồi. Đưa về một thế trận đời 4 là cái điều chắc chắn đến từ cả hai. Ngay ở cái thời điểm mà Demu chốt cho mình cái nhà chính là câu chuyện nó phải dài lê thê rồi. Bi đang bắt đầu căng hàng rào. Vâng, xác định là đưa trận thế trận đời 4 nó không khác được. 4 thành tích đó là những gì mà Bi có. Đóng cho mình một cái lũy ở đây. Vâng. Nhưng mà cụ rùa thì còn nhanh hơn này anh em ạ. Đã có cho mình một cái lũy để có thể bảo vệ bãi vàng 8.000 rồi. Hay, Demu Muslim rồi. Hồi xuân rồi anh em ạ. Bi giữ được cho mình đó là bãi vàng 4.000. Trong khi đó Demu Muslim cướp được một bãi vàng 8.000 ở bên tay trái. Sau đó lại đi bảo kê. Ui dồi ôi. Đây là cái gì mọi người? Vâng, 2 cái lũy ở 2 bãi vàng 8.000 thì mọi người thì cái câu chuyện đời 4 Demu Muslim đi trước Bi nó đâu đó khoảng tầm 1 thế kỷ anh em ạ. Đi trước 1 thế kỷ luôn. Mọi người có tình thấy anh ta đóng cho mình 2 cái lũy. Vâng, 2 cái lũy ở 2 bãi vàng 8.000. Cũng là đi trước đối phương cả 1 thế kỷ luôn. Vâng, các bạn thấy này. Úi giời ơi. Vâng. Đường ống dẫn dầu Lock American à. Vâng. Kéo từ Nga sang tận Mỹ này. Ẻo ôi. Để lấy cái gì? Vâng, để lấy cho mình cái tốc độ khai thác. Bú nhanh anh em ạ. Bú nhanh, giải quyết nhanh cái bãi vàng này. Và trong trường hợp đối phương công gắt thì có thể bật cho mình tốc độ premium, giảm đi 25% thiệt hại. Ống dẫn dầu Bắc Âu. Tôi quên mẹ mất, Nga nó có cái ống dẫn dầu gì nổi tiếng Knock mec gì đấy. Không nhớ, đi qua biển đen.
mất đi 2 bãi vàng 8.000 trong một thế trận mà không lên 4 sớm hơn đối phương được. Ở thời điểm hiện tại, bình thường thì con Long Binh sẽ đưa về thế trận tới 4 giờ sớm để lấy lợi thế về đẻ dân. Nhưng bây giờ thì lượng dân của đối phương đã 114 rồi, tức là mình có lên 4 thì mình cũng chỉ là người chạy theo thôi chứ không phải người dẫn đầu. Bi đang làm ở cái vị thế đó là đuổi theo đối phương chứ không phải dẫn trước. Lockstream anh ơi, đúng rồi, Lockstream anh ạ. Nó kéo từ nhà đến đây. Ui dồi ôi, nó kiểu mọc sừng, nó bị kéo từ đây đến đây đấy anh em ạ. Vâng, nó buôn. Có khi nào tái hiện hình ảnh của Lu MT không? Kéo cái đường ống dẫn đầu từ nhà mình đến nhà đối phương không? Đây là một tình huống mà quyết đoán dành cho cả hai. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng Demuslim có phải trả giá cho một pha khinh địch hay không đây. Và anh ta đang lao quân của mình vào với hai con bắn đá. Với 2 con bắn đá và một lượng quân cover đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Demuslim bảo rằng cân này là đủ để lướng rồi, vì cái pop đã là 200 rồi. Và một kỳ pop 200 là không ngại đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Demuslim tâm niệm là như vậy. Nhưng mà có vẻ như Demuslim đang phải trả giá. Vâng, cái giá phải trả lần này nó đắt quá. Ôi bỏ mẹ rồi. Hỏng. Ôi chừa rồi thôi. Một lần chót dại và cả đời bế con đến từ vị trí của game thủ Demuslim rồi. Hỏng rồi. Ôi xong rồi anh em ạ. Demuslim. Bây giờ thì làm sao đây? Vâng. Bi vào giờ ơi, tự nhiên lại mang quân đến nộp này hay quá nhờ. Một lần chót dại cả đời bế con ở đây. Nào, chúng ta hãy cùng chờ xem. Demuslim vẫn tiếp tục bổ sung cho mình một tân quật. Vận tài nguyên của Demuslim cũng đang rất dồi dào. 2.400 thực trên phút. Cũng không hề đơn giản thế nào anh em ạ. Bật chế độ Fremerum rồi đây. Anh ta chuyển sang chế độ đó là Fremerum, giúp cho cái lũy nó chỉ kinh điển luôn. Và cái lũy nó cực kỳ chỉ. Bây giờ thì lượng quân của hai bên chỉ là tương đương thôi. 125 con dân đến từ vị trí của game thủ Demuslim. Và nó đang khóa anh ta ở một cái trạng thái là quân tối đa chỉ là 75. Trong khi đó Bi thì 75 con dân. Nhưng mà Bi chưa đủ tài nguyên để phát hết thôi. Chứ nếu như để cho Bi có một lượng tài nguyên đủ để phát hết cái pop của mình, cái lượng quân của Bi nó rơi vào khoảng tầm sức mạnh quân đội của Bi nó rơi vào khoảng tầm 100 mấy chục đơn vị quân nhỉ, 120 đơn vị quân. Demuslim đang phải vứt cho mình đó là 15 con dân ra để sửa. 15 con dân ra để sửa. Rồi bây giờ thì Demuslim có thể lên 3 rồi, một lần thôi. Chỉ một lần vừa rồi dọa đối phương thế thôi. Nú vía rồi anh em ạ. Nú vía tí nữa thì chết. Một pha bị nướng gần hết quân ở nhà của game thủ Badabi. Bây giờ thì đang trên đường lên 4 một cách an toàn rồi. Chỉ số lại an toàn trở lại rồi. Trâu thật sự với cái premium của con Biatin này. Vâng, nó chuyển sang cái trạng thái này. Trâu thật sự luôn anh em ạ. Cái này nó có nhưng không phải ai cũng dùng. Tuyệt vời luôn anh em ạ. Tôi cảm ơn bạn làm cho tên thành các bạn rất nhiều nha. WESCAN.vn-CLEAAMAN đã tặng 5.000 đồng. Em sinh năm 97, anh tư vấn cho em một cây để bàn. Em sinh năm 97 tư vấn cho một cây để bàn, ok, để sau trận đấu nha em nha. Để sau trận đấu này nha. Và đây một tình huống mà Demuslim tràn lên. Anh ta đang trên con đường nâng cấp công nghệ đời 3, đời công nghệ đời 4. Anh ta tràn lên với những đơn vị phóng nào, với những con Siva, với những con bắn đá, với những đơn vị siêu lỏ mà anh ta thuê được của Pháp. Bi thì vẫn đang mắc kẹt ở thế chất đời 3, chưa thể lên 4 ngay được. Và Pop Bi ở thời điểm hiện tại đang là 182. Bi đang cố gắng lấy cho mình một bãi vàng 8.000. Đang cố gắng lấy bãi vàng 8.000 này đến từ vị trí của ba bên được không? 96 cộng với 6. Bên này là 28 cộng với cả 11. Được ăn cả ngã về không là đây anh em ạ. Hai con bắn đá đến từ vị trí của game thủ Demuslim đứng khó chịu quá. Hai con bắn đá đứng bọc bởi một đống siêu lỏ. Vâng, giáo bắt đầu lao vào, vâng, nhưng vẫn phải lùi. Vì mục tiêu chỉ là tập lổ cái lũy này để cướp lại bãi vàng 8.000, giữ cho mình một cái cơ hội để có thể đánh chân lết với cả Demuslim thôi. Lượng quân của Demuslim ở thời điểm hiện tại đang là 29. Chúng ta cùng nhìn số lượng nhà quân của anh ta. Số lượng nhà quân của anh ta đang có cho mình là gì? 3 là 6, 62 là 8. 8 cái nhà quân đến từ vị trí của game thủ Demuslim với cái lượng tài nguyên này là không đủ. Vâng, không đủ để anh ta có thể ra quân, anh ta cần phải nhiều nhà quân hơn. Các bạn thấy là tài nguyên anh ta rất dồi dào, nhưng cái vấn đề là anh ta chỉ có 8 nhà quân thôi. Nó bị mắc kẹt. Vâng, có 2 cái chuồng ngựa thì chết có con mẹ rồi. Có anh kiểu gì? Vâng, thực 3.000 vàng 2.000, chuồng ngựa 2 cái, tôi đến nậy Demuslim anh em ạ. Đang cà cuống rồi. Demuslim đang cà cuống rồi. Bây giờ thì chậm lại một chút để cho Demuslim tỉnh táo lại. Spam nhà quân của mình ra thằng già này. Thích cho mình cái gì đại học. Đâu rồi ông bạn ơi.
Ông ơi, vứt cho tôi 10 cái chuồng ngựa thế nào. 10 cái chuồng ngựa ra đây mua ơi. Mua ơi, rồi mua ơi là mua. Tổ sư 3-4 nghìn thực. Mẹ nhìn tài nguyên đến vị trí thần kinh mất. 2 chuồng ngựa, 3 nhà lính, 3 trường bắn. Chỉ việc xây nhà quân để ép tôi mà không xây được. Vô hiệu hóa thánh địa. Trận này mà để thua rồi tôi chịu đấy em giả. Nâng cấp cho mình công nghệ Meratam. Thì nâng cấp công nghệ Meratam thì tăng nhau chẳng hạn, sẽ có được cho mình đâu đó khoảng tầm 15-20 đơn vị quân. 1 phút sẽ có được khoảng tầm 40 đơn vị quân chẳng hạn. Bây giờ mất mẹ thành 2 phút. Mà mỗi một turn combat trong vòng khoảng 30 giây nó thiệt hại khoảng tầm 30 đơn vị quân. Nên là cần phải có một cái số lượng nhà quân đủ nhiều để có thể ra quân nhanh chóng. Có chơi bo tường đá nữa, còn đi buôn nữa. Vâng, đừng bảo tôi đi buôn thật nhé. Bi đang làm gì đấy? Bi đang bắt đầu cong một tường gỗ thôi. Đây, nhanh lên đi vô hiệu hóa thánh địa đã. Lưu ý rằng Bi vẫn chưa lên 4 được. Bi vẫn chưa lên được 4 đâu. Dầu sôi đang trên đường nâng cấp đến từ vị trí của Bi. Đây là một trận đấu kéo dài đến phút thứ 34 rồi. 1 giây cuối cùng, giới hạn cuối cùng cho một cuộc tình. Ui rồi ôi, lửa giây chứ không phải là 1 giây. Quả ấy Bi tưởng lấy được rồi. Quả ấy Bi tưởng rằng vô hiệu hóa được thánh địa rồi, nhưng thực tế là vẫn chưa nha. Vẫn đang còn lại là 6 phút thôi đấy. Đang tràn ra bên ngoài từ vị trí của Bi. Tơn này chắc chắn là vô hiệu hóa được rồi. Không có lý do là không vô hiệu hóa được. Các bạn thấy rằng lượng dân của game của Demo Slim nó 123. Nên là cái lượng quân của anh ta nó sẽ không thể quá đông được. Nhưng vấn đề là chất lượng đẩy 4. Vấn đề là chất lượng đẩy 4. Còn Bi đang có cho mình nó là lượng quân đông, nhưng vấn đề là chất lượng đẩy 3. Khó có thể là thắng được combat quá sâu. Vâng, địch tổn thất 1000 thì Bi cũng phải chết 800. Không thể nào mà dương quá sâu với chất lượng đời 3 đánh nhau với chất lượng đời 4 được. 3 con đại bác. Tổ sư sao không nằm một con hoa phong? Dù ra sao không nằm một con hoa phong cho nó. Anh ta có bắn đá rồi, anh ta nghĩ là không cần ra hoa phong nữa. Cầm 3 con đại bác đi phá nhà nhanh. Này để bác, bố mày đang chờ mày. Mày à rùa. Mày à bưởi. Thôi xong. Thôi gì. Thôi quýt luôn rồi anh em ạ. Để đúa mất khoảng tập trung con dân này thì đánh nhắm cái gì nữa. 4 không lên được, mất bố là mười mấy con dân này. Thánh địa thì vẫn chưa vô hiệu hóa được. Nhưng mà Bi sẽ chiến đấu thêm. Bi sẽ chiến đấu thêm một tí nữa. Một tí nữa thôi. Rơi ở form rùa mạnh thật sự luôn. Bi một tình huống mà phản công tưởng như là ngon ăn. Lên nhà rùa già cũng một má quân luôn. Bây giờ thì khoai dành cho Bi rồi. Khoai. Công nghệ đề 4, vâng, pop 200/200. Công nghệ đề 3, pop 150/200. Cầm cho mình 3 khẩu đại bác của Pháp nó bắn thì thứ nào chịu nổi. Ôi ôi, những con thiết kỵ của Biatin. Vâng, thiết kỵ siêu cấp của Biatin. Bây giờ thì đỡ đi. Tỷ số, vâng, tỷ số được cân bằng là 2 đều. Sức mạnh của Demo Stream chính thức được mở ra. Vâng, sau khi mở được phong ấn thì các bạn thấy là Demo Stream nó siêu mạnh. Lưu ý rằng ở thời kỳ đỉnh cao của mình, Puppy Paw cũng chỉ đánh bại được Demo Slim với tỷ số là 3-2 thôi. Ở trong cái thời điểm mà đỉnh cao phong độ của mình, của Puppy Paw nhá, cái thời điểm mà Puppy Paw được coi là tiệm cận với cả Marinox nhất ấy, thì anh ta cũng chỉ có thể vượt qua được Demo Slim với tỷ số là 3-2 thôi. Demo Slim là thợ săn top 1. Tất cả những game thủ top 1 khi đối đầu với game thủ Demo Slim đều bị một cái vía ép lại. Còn những game thủ trẻ gặp Demo Slim thì cảm thấy dễ thở hơn rất là nhiều. Nhưng ví dụ như kiểu như là Aloten này, ví dụ như kiểu là Luenti này, kiểu nó đối đầu với Demo Slim kiểu gì nó cũng sẽ có cái kiểu gì nó vượt qua Demo Slim dễ dàng hơn. Nhưng mà những cái kiểu như là Vô Trịch, Lucifron, Puppy Paw, Bi chẳng hạn, đối đầu với Demo Slim cảm giác kiểu gì anh em ạ. Không hiểu kiểu gì luôn. Thằng nào tôi đối đầu với Demo Slim cũng cảm giác là rất khó ăn. Đúng 40 phút luôn, không hơn không kém. Clement bây giờ lên dự đoán thành thần rồi anh em ạ. Thần dự đoán rồi chứ không phải là người thường nữa rồi. Cố gắng bán thêm một cây nữa nào. Để tôi bật con chat GDP lên xem 1997 nó là mệnh gì.
Mình có biết, mình có phải thầy phong thủy đâu. 1997 mệnh gì? Ôi trời ơi em ơi, 1997 của em mệnh thủy thì quá đơn giản rồi. Mệnh thủy thì em có thể xúc được cả shop của anh nhá. Em lấy cây gì cũng được. Quan trọng nhất là em muốn có một cái nhu cầu như thế nào thôi. Nếu như mà không phải làm ăn kinh doanh buôn bán gì thì em có thể lựa chọn cho mình những cái kiểu như cây xinh xinh như kiểu cây tùng hoặc cây cau. Còn nếu như mà em làm ăn kinh doanh buôn bán thì em có thể lựa chọn cho mình cây kim tiền, cây kim ngân hoặc cây trúc. Tuổi trâu à? Mệnh thôi, nó hỏi mệnh gì thôi. Chứ còn mệnh thủy thì cây gì cũng hợp rồi. Còn nếu như muốn ủng hộ anh thì có thể click vào cái đường link trên TikTok nhé. Anh chỉ bán ở trên TikTok. Anh đăng live ở trên TikTok. Nên là mọi người nếu như muốn ủng hộ cho Clement thì mọi người có thể click vào cái đường link trên TikTok mọi người nhé. Hello, cây này bao nhiêu vậy em? Bạn nào hỏi từ bao lâu nhỉ? Chắc là lâu lắm rồi nhỉ. Để cây Vạn Liên Thanh Cẩm Thạch mình chưa bán tên này treo. Ôi cái treo đây ai đi ngang qua TikTok mua được ủng hộ thì mua anh em ạ. Trông chờ một ngày là đấy bán TikTok rồi có người mua. Khán giả giấu tên trên wescan.vn/cleaman đã tặng 5.000 đồng. Em 917 mệnh thủy, muốn hút tài lộc. À muốn hút tài lộc à? Em ơi, em muốn hút tài lộc thì đây em có thể lựa chọn cho anh cây kim ngân này này. Cái kim ngân trang trí để bàn mà cái kim ngân này thì em có thể nhìn thấy là nó được trang trí rất là kỹ rồi, đã có chậu sứ rồi, cỏ may mắn rồi. Đây. Chiêu lộc hút tài đây, kim ngân đây, mệnh thủy đây em ơi. Và màu là màu trắng, cực kỳ phù hợp luôn. Vừa xinh vừa thẩm mỹ. Vừa thẩm mỹ mà lại có tác dụng nó là chiêu tài hút lộc. Kim ngân nó là của em luôn. Còn nếu như em thích con bò hắc bạch vô thường thì đây, bên cạnh nó là một cây trúc phát lộc, cũng tuyệt vời luôn em ạ. Nhìn anh ngầu đi sao không cho vay nặng lãi mà làm MC ạ? Mặt Clement nhìn hiền thế này mà anh mà ngầu. Bắt nạt được ai đấy chứ nhỉ? Em muốn mua ủng hộ anh thì em click vào cái đường link mà anh ghim cho phần comment nhé. Đây này, em hoặc anh đấy. TikTok ấy. TikTok Clement ấy. À, nhầm rồi. Ở trên phần comment nha anh em nhá. Ghim lại không vào cái nick Mai Phương thì cũng được. Hai nick giống nhau nhưng mà cái nick kia đang bật like. Thi đấu ở map Lạc Đà Chiến, một cái map mà nó có siêu nhiều hươu. Hươu là bắt ta lăng ngàn. Camel. Trận đấu này thì Bi cầm cho mình đó là con Ginac đối đầu với Demuslim mà người cầm cho mình con Pháp. Được. Jin gặp đối đầu với Pháp. Khán giả giấu tên trên wescan.vn/cleaman đã tặng 5.000 đồng. Em tuổi con trâu, có tượng trâu vàng cô. Anh không có tượng trâu em nhá. Không có. Làm gì mà có tượng trâu. Anh có mỗi cái tượng này thôi, tượng Phúc Lộc Thọ này thôi, chứ không có tượng trâu. Trở lại với trận đấu, cầm cho mình con Pháp, nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay đến từ vị trí của Barbie. Còn ở phía bên này Demuslim là người cầm cho mình con Ginac, cuộc đối đầu giữa Fake và Real. Pháp đối đầu với cả Jin. Cụ rùa thì cầm cho mình con Jin. Cụ rùa cầm cho mình con Pháp, còn Bi cầm cho mình con Jin. Jin đang được đưa ra khu vực khai thác vàng. Nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay, bú luôn cho mình một bầy hươu ở bên ngoài. Trong khi đó thì cụ rùa vẫn có cho mình 3 con hươu đang lững thững ở đây, nhưng cũng sẽ có cho mình một cái nhà xây lương, không biết là xây ở đây hay không, tại vì 3 con hươu này khả năng cao có thể đẩy về nhà được.
Đây là Scout đến từ vị trí của Demo Slim với lượng cừu. Bao nhiêu cừu đây? Hiện tại đang có cho mình là 14 cừu đến từ vị trí 15 cừu. Demo 15 cừu, còn Bi thì hiện tại bao nhiêu cừu? Bi có cho mình 14 cừu. Map này nó có siêu nhiều hươu nha. Và Pháp, Nga ở cái map đấu này thôi tuyệt vời luôn. Lên đời xong có cho mình cái trường đào tạo Vinh Giam cho mình con kỹ nặng, sau đó là mua Scout đi gấp hươu. Tuyệt vời mặt trời. Quan trọng nhất là thằng nào nhiều tay đi gấp được nhiều hươu hơn rồi. Map đấu này nó đâu đó rơi vào tầm hơn 50 con hươu anh em ạ. Mỗi bên khoảng tầm 27 28 con, hơn 50 con hươu luôn. Tôi cũng không rảnh để đếm lại, nhưng mà cái bãi này là nó rơi 13 con này, 16 con này, 19 con này, 29 con này, 29 con cho một nhà được 29 con này em ạ. Trường đào tạo kỵ binh với 1 2 3 4 con dân xây đến từ vị trí của Demo Slim. Bi là người nâng cấp công nghệ xe để tay lên sẽ lên đời chậm hơn so đối phương. Trên quá trình lên đời thì thiết kế cho mình một cái nhà xay lương đến từ vị trí của Demo Slim ở khu vực bãi quả. Vậy là con Scout sẽ có nhiệm vụ đó là bắn 3 con hươu về nhà rồi, đẩy 3 con hươu về nhà và vẫn gấp lốt con cừu về nhà đã, sau đó đẩy 3 con hươu về nhà. Tránh tình trạng mà thiết kế thêm cho mình một cái nhà xay lương nữa để nó lãng phí ra. Còn ở phía bên này, và đây là những tình huống mà cậu đang nhồi nhét những con cừu của mình về vị trí xinh xắn có thể. Nâng cấp thành công cho mình công nghệ xe đẩy tay rồi, kéo dân của mình. Bác thêm 3 con dân nữa về thiết kế cho mình công trình trường đào tạo Queen. Jin cộng với 4 dân. Bên này là 4 con dân. Chênh lệch nhau không nhiều. Chênh nhau đâu đó thì khoảng tầm 10 giây thôi. 5 đến 10 giây. Để thể bắt đầu căng tay một tí, sau đó thì mới nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp sau. Bởi lẽ nếu như thua kỵ nhá, phát là mất dân ăn vàng luôn, không ăn được vàng luôn. Mặc dù bãi vàng là một bãi vàng gần với nhà chính, nhưng mà kỵ pháp có xung kích thì khẳng định là ngoẻo luôn. Nên tôi nghĩ là sẽ không thể nào mà lên được trong mua một kỵ sau đó nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp ngay được. Thua một con kỵ là thua luôn đấy. Cái bọn Pháp phải đánh nhau thua phát, chỉ cần thua một pha xung kích thôi. Nó xung kích được mình không xung kích được nó thôi là có tỷ lệ thua luôn cả game cơ mà. Chứ đừng nói thua 1-2 con kỵ. Nhưng tôi nghĩ rằng ở trong tình huống này khả năng cao sẽ cả hai sẽ không dám nâng cấp cho mình công nghệ xe lính do thám chuyên nghiệp quá sớm. Và trong tình huống này thì con Jin trong tay của game thủ Badabi thì 90% sẽ là con Jin cái lớp hàng rào ra. Lên tới nơi thì đối phương lên tới nơi thì ở phía bên này thì cũng ra được cho mình con kỵ đến từ vị trí của Bi thôi. Mấy tiếng rồi? 3 tiếng hơn. À sao? Ngứa họng thế à rồi. Vâng, chuồng ngựa thứ hai. Đã có cho mình cái chuồng ngựa thứ hai rồi. Bên này chưa căng được, đứng ở đây che chở. Đây cả hai bên đã tập trung vào ép kỵ. Vâng, lên được con Jin level 2 rồi. Chuẩn bị đủ kinh nghiệm rồi. Chưa lên thôi. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Tôi đoán thì là con Jin cung đấy, nhưng mà đây rồi, Jin cung là chuẩn bài rồi. Đối đầu với cả những đơn vị mang giáp nặng, đối đầu những đơn vị kỵ binh thì lên Jin cung là cực kỳ chuẩn. Và bên này cũng chuồng ngựa thứ hai luôn. Hai con kỵ đối đầu với nhau, thua một con kỵ là cực kỳ nguy hiểm rồi. Không ông nào dám mạo hiểm lên công nghệ gấp hươu thì điểm hiện tại cả. Ở trong khoảng tầm 15 phút đầu tiên thì tôi nghĩ rằng lợi thế vẫn thuộc về con Jin. Nhưng mà sau 15 phút đầu tiên mà Bi không có được cho mình cái lợi thế gì thì sức mạnh nội tại của con Jin nó không còn mạnh nữa. Vì lúc đó cái chênh lệch về dân số của con Jin và con Pháp sẽ là khá nhiều rồi. Bây giờ thì là 3 con dân rồi. Khoảng tầm 15 phút thì sẽ chênh lệch khoảng tầm chắc phải tầm gần chục con dân đấy. Tính trung bình ra là 1 phút nó sẽ chậm đi được khoảng bao nhiêu giây? 17 giây một con dân. Một bên thì là 20 giây. 1 phút để được 3 con thì bên kia 1 phút để được chưa được 4 con. Hai phút thì mới chậm một con. Rồi. Vâng, ai bảo rùa ra. Một pha mà lấy Scout đi ngang qua che một pha xung kích đến từ vị trí của game thủ Demo Slim. Vâng. Có phải các bạn ai cũng làm được điều đấy không? Không phải ai cũng làm được điều đấy nhá. Lấy Scout che xung kích được. Công nghệ đỉnh cao cho những điều bình dị nhất đây anh em ạ. Bi đã nâng cấp cho mình đó là công nghệ lính do thám chuyên nghiệp để đi gấp hươu rồi. Còn cụ rùa bảo rằng vẫn chưa nhá. Vẫn chưa gấp hươu đến từ vị trí của game thủ Demo Slim ở thời điểm hiện tại đâu. Gấp hươu ở thời điểm hiện tại là khá mạo hiểm đấy. Nhìn như vậy thôi nhưng mà hơi mạo hiểm một tí. Ép thua đối phương một con kỵ là bỏ mẹ rồi.
Bi đánh người thế thủ, Bi đơn giản anh ta có cho mình một con Jin hỗ trợ. Hỗ trợ ở đây đó là công nghệ hồi máu và cái khả năng bắn tỉa, nên là anh ta có thể lấy 4 tình 5 được. Anh ta đầu tư cho mình một tình huống đi gấp hươu luôn, đi gấp hươu sớm hơn so với cái đối thủ của mình. Con Jin này nó có khả năng hồi máu này. Rồi khi đã có khả năng hồi máu rồi, chúng có thể đẩy quân của mình ra bên cao cao một tí, lấy 4 đến 5 được. Nhưng vấn đề bãi vàng này cũng gần hết rồi, 300 còn 300 vàng thôi. Trời ơi, chạy được thế tải. Đây, tơn bắt ăn một phát xung kích đến từ vị trí của game thủ Muslim hay không đây. Chào, một cái xung kích, một phát, ăn được một phát thôi. Rồi hạ gục được con Scout. Tới này sao đây? Đây là một tình huống nguy hiểm. Phục sinh. Đang muốn giữ Jin, mất một con kỵ, giữ con Jin mất một con kỵ đến từ vị trí của Bi. Phục sinh. Rồi một phát phục sinh hay, đủ hay để có thể ăn được một kỵ đối phương. Rồi điểm cân bằng nó sẽ cân bằng. Ăn được một kỵ sẽ cân bằng. Những tình huống điều kỵ hay đến từ vị trí của game thủ Muslim vẫn rất nả nước. Phục sinh vẫn nữa. À không, bắn tỉa. Ui mất Jin. Ui không được. Cay nhờ. Vâng, bẻ lái. Không bẻ lái. Muslim còn duy nhất đó là một con đỏ máu. Vâng, có cho mình công nghệ đó là gì? Lính công nghệ hiệp tinh thần hiệp sĩ đến từ vị trí của Muslim rồi. Những cái tình huống mà Pháp và Jin đối đầu với nhau thì nó là những tình huống tiểu tiết anh em ạ. Chỉ là những tình huống tiểu tiết thôi. Không được. Một pha mà chạy khá nhanh đến từ vị trí của Muslim trong cái pha tẩu thoát cái con kỵ đỏ máu của mình. Bi đang lỗ. Bi có cho mình đó là gì? 305 để ở bên kia Muslim là 820, tức là Muslim dương ra 2 con kỵ rồi. Lãi 2 con. Nhưng không sao. Bi gấp được hươu về nhà rồi. Ít nhất là được 3 con. Bây giờ là 3 con tiếp theo là 6 con. Đấy. Lên một cái nhà lính này. Bựa đấy. Lên một cái nhà lính anh em ạ. Có tí bựa rồi. Và cái kèo này thằng nào lên nhà lính trước là thằng ấy tôi thấy hay thua lắm. Cái thằng nào lên nhà lính ra giáo trước là thằng ấy hay thua. Kỵ nó một vài con thì nó sợ giáo. Chứ kỵ nó đến hằng hà. Kỵ nó mà hằng hà sa số thì nó coi giáo không khác gì đống để rách. Đang bắt đầu bơm giáo trộm đến từ vị trí của Bi. Nếu như mà không lộ thì ngon, lộ thì hỏng luôn. Lộ thì nó ép kỵ nó chảy mỡ. Một vài con giáo điếng người. Bắt đầu có sự chênh lệch với dân số rồi. Jin đang không có lợi thế ở thời điểm hiện tại. Vâng, tiễn cậu lên đường rồi anh em ạ. Tôi bảo rồi, trong cái kèo lớn này mà lựa chọn phương án đi gấp rồi cực kỳ mạo hiểm nhé. Mạo hiểm lắm chứ không phải mạo hiểm đùa đâu. Và bây giờ Bi đang gặp thế bất lợi. Và đặc biệt đó là Bi lộ một cái nhà lính của mình với ý đồ đó là ra giáo rồi. Bi đã lộ ý đồ ra giáo rồi thì Muslim sẽ đánh anh ta cơ cấu để lên 3 sớm. Kỵ và đi sẽ đi thành nhiều hướng. Ít nhất là 2 hướng. Và tổ chức ôm vàng lên 3 sớm. Bi phải 2 cái nhà lính đủ sức mạnh. Một cái nhà lính thì là toang rồi. 31 dân, 43 dân. Và anh càng về lâu về dài thì lượng dân của con Pháp nó càng ổn định hơn so với cả con Jin. Mặc dù là được mua quân với giá rẻ hơn nếu tính về chi phí thì cũng thế. Nhưng cái vấn đề đó là gì? Là khi chúng ta ít dân và đối phương là 100-1 khác so với cả 10-1. 100-1 thì nó chỉ là 1%. Nhưng mà 50 trừ đi vài con thì nó lại thành 5-7% thôi. Trời, tên lao vào nhau như trẻ chưa được lao vào nhau bao giờ ấy. Tên này tên Muslim tưởng tự tin quá nhở. Tôi cũng không nghĩ là cái lá gan của Demu trong tình huống này nó ở đâu ra. Không hiểu kiểu gì. Đối phương có con Jin ở đây. Nào vào như đúng rồi. Demu Muslim nghĩ rằng mình ăn được tên đấy là mình vô được cũng tên vàng đến từ vị trí của game thủ Badabin là luôn là ngon. Vâng, kèo đấu lại về cân đấy. Vì cái lượng quân của Demu Muslim bây giờ không đè được nhiều. Đè được có 1-2 con thôi. 16 kỵ và 11 kỵ. Còn giáo tôi bỏ qua nhé. Vì chả dại gì người ta lao vào giáo người ta đánh nhau đâu. Nó vào nó liếm con dân nhảy nó chạy thôi. 3 chuồng ngựa, kỵ vẫn đang vắt đều. Bi thì cũng phải làm cho mình 2 chuồng ngựa vắt đều nhá. Bi mà lệch một cái chuồng ngựa là bỏ mẹ luôn. Hiện này nếu như thằng nào nhảy trộn 3 thì thằng ấy ngon. Bi đang bắt đầu nâng cấp mình công nghệ tinh thần hiệp sĩ. 48 dân đến từ vị trí của Muslim. Và Bi đang có mình 35 con dân. Điểm yếu của Muslim đó chính là cái khả năng giữ dân của mình. Chỉ cần combat 2 đầu thôi
Demu Slim đang đối đầu với cả Bi ở đây, và cái tên quân của Bi lọt được vào nhà của Demu Slim thôi thì cháy nhà hai đầu luôn anh em ạ. Và Demu Slim hay thua nhất ở trong cái tình huống như thế này. Đây là một tình huống mà cực kỳ dễ thua của Demu Slim nha. Và gần như anh ta toàn thua ở cái kiểu đánh như thế này thôi. Đang đi công thì ở nhà bị chọc máy thôi. Như kiểu này này. Đấy. May là tên này chưa vào combat đấy nhá. Đây. Thôi xong rồi đấy anh em ạ. 90% là ngứt rồi đấy. Cháy nhà hai đầu này. Không giữ được đâu. Không khéo được cái gì cả. Này. Bắt đầu vào. Tôi bảo rồi. Demu Slim rất hay thua ở cái tình huống này, mọi người nhìn nhá. Dân này. Dân này. Quân này. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem. Có ăn được không đây? Có giáo hỗ trợ đến từ vị trí của Bi, có ăn được không đây? Còn Jin đang chuẩn bị có cho mình công nghệ phục sinh. Bắt Jin. Bắt Jin. Vẫn đang khéo, vẫn đang khéo. Chưa lấy được nhiều. Điểm phá hủy của Demu Slim đang là vượt trội. Hay. Bảo tôi thấy bảo 90% những thằng là đang đánh kỵ mà ra giáo rồi hay thua. Đang đánh kỵ ra giáo rồi rất hay thua. Demu Slim xử lý tình huống vừa rồi pha vừa rồi cũng rất ổn. Vừa đỡ được tên đi công của Bi ở nhà của mình. Và cái tên đi công của Demu Slim cũng cực kỳ quyết đoán. Băm cả kỵ lẫn giáo lẫn cả những con Jin, lẫn cả Jin đến vị trí của game thủ 3DB luôn. Trong khi đó Bi đang cố gắng tích đồ để nhảy 3. Vâng, liệu rằng có phải Demu Slim mới là chân mệnh thiên tử hay không? Người sẽ có mặt ở trong trận chung kết là gọi tên Demu Slim chứ không phải là Bi. Bi đã vô địch tuần 21 rồi. Liệu rằng anh ta có góp mặt ở trận chung kết tuần 22 hay không? Chờ xem. Con Jin trên tay của game thủ 3D cũng đã có được cho mình là 99% rồi đấy. 99% rồi. Nhưng vấn đề của Bi bây giờ đó chính là vàng. Đó chính là vàng anh em ạ. Ăn vàng ở đâu để có thể lên đời bây giờ? 40 và 49. Demu Slim mất 7 con dân. Trong khi đó Bi mất 6 con dân. Chênh lệch nhau là 9 con dân rồi. Demu Slim là người chủ động lên 3 với công trình Học viện Hoàng gia. Nào. Nào. Nhà vua đã trở lại anh em ạ. Nhà vua đã trở lại rồi. Đấy các bạn cứ bảo là hai con pháp đối đầu với nhau sao không ra linh giáo. Ra giáo đấy. Đấy chính là lý do vì sao ra giáo đấy. Khi chúng ta ra giáo thì cái tốc độ đẩy của chúng ta sẽ bị chậm đi rất nhiều. Và bị đối phương pressing liên tục vào các khu vực tài nguyên của mình. Giáo nó chỉ mạnh khi nó đứng thành thằng đàn và khi đấu quân với cả kỵ pháp thôi. Nhưng mà không thằng kỵ pháp nào nó ngu đến mức là nó lao kỵ của mình vào giáo cả. Còn giáo đứng lẻ thì kỵ pháp nó chém cho những to đầu. Đấy chính là lý do vì sao mà khi đối đầu với nhau gọi là vạn bất đắc dĩ người ta phải ra giáo. Bi cầm cho mình 1.700 thực, lên được con Jin level 3, lượng vàng của anh ta đang bằng 0. Demu Slim là người đã lên được level 3, lên được đời 3 rồi. Vâng, ông này thì có level 3 cho con Jin. Còn Demu Slim thì bảo là bố cả đời 3 rồi. Danh con. Hưu mới chứ cậu. Hưu này hoãng à. Ôm 1.600 thực bây giờ không biết làm gì bây giờ. Tăng thêm cho mình cái nhà lính nữa, 3 nhà lính luôn chứ không phải là 2 nhà lính anh em ạ. Đang một lượng giáo bất ngờ luôn. Bất ngờ tí nữa Demu Slim nào vào nhà tới 70 con giáo từ trong nhà chính nó chui ra. Bây giờ bất ngờ chưa bao giờ. Bất ngờ chưa bao giờ. Nhưng mà người ta thấy giáo người ta chạy chứ người ta hơi đâu người ta đấu. Người ta thấy lượng giáo đông như thế thì hơi đâu người ta đấu làm gì cho mình người. Nó nhìn thấy khoảng tầm mấy chục con giáo chẳng hạn thì nó té con mẹ đi, nó tìm dân nó giết gì. Đấy, giáo lẻ này nó vụt cho nhức đầu luôn. Giáo lẻ này vụt cho nhấc hình luôn. Chờ tí. Thì hiện tại Demu Slim cần cho mình đó là công nghệ huyết mạch hoàng tộc. Bi đang cố gắng đẩy lui quân của Demu Slim về để đưa dân của mình ra ăn vàng. Đói vàng lắm rồi. Đói vàng lắm rồi, đói vàng lắm rồi. Cho xin tí vàng để lên 3 nào. Đang ở nhà 3 nhà lính bơm như được mùa. Và chúng ta hãy cùng xem một pha toàn chân giáo đến từ vị trí của Bi liệu rằng có giúp và thế trận thay đổi hay không đây. 700 gỗ trên 1 phút, 900 thực trên 1 phút. Nào. Nào. Lần này mà Bi nó queen thì đúng ảo mà Akada bơm giáo tất tay rồi. 4 nhà lính bằng giáo cái đợt với kỳ nhẹ bố mày đã không cho bố mày ăn vàng, bố mày đéo cho ăn vàng luôn. Đéo cho ăn vàng luôn anh em ơi, chí kỵ nhẹ với lính giáo thôi. Chí kỵ nhẹ với lính giáo thôi. Nào. Chí kỵ nhẹ với lính giáo. Vâng, lùa Demu Slim chạy khắp bản đồ. Vâng, đối đầu với giáo thì chạy, nhưng đối đầu với kỳ nhẹ thì kỳ nhẹ chạy nhanh hơn đéo đuổi được. Cũng rất ấm ơi. Con chị này bị block rồi mà không biết.
38 con giáo, 14 con kỳ nhẹ. Khu vực ăn hoang đến từ vị trí của Demo Slim là người Tây. Đây tình huống mà đúng là chảy ra nước mắt rồi anh em ạ. Một tình huống mà chảy máu mắt đến từ vị trí của Demo Slim. Bi nó lên tầng rồi và nuốt bay vào tập chưa được cấp xong, nhưng vẫn bay vào combat khi nó đã động chạm vào dân rồi. Đã chạm vào dân rồi thì phải dí. Giáo còn 31 con, kỵ trong tay của Demo Slim đang có cho mình 22 con và dân đang chạy đông kẹt. Thì cái cho mình cái chợ đang muốn đổi vàng đổi thực à? Đang muốn đổi thực sang vàng à? Hay sang gì đây? Đang đổi sang gì đây? Con gì liệu rằng có cơ hội lên level 4 hay không đây? Sang tận đây cướp hươu luôn anh em ạ. Nào vào đi. Con Jin con này nó chỉ lên 310 máu rồi. Trường bắn chắc chắn là không kịp nữa rồi. Bây giờ chỉ có đánh kỵ thôi. Bây giờ chỉ có đánh kỵ thôi. Giáo bao nhiêu rồi? 39 40 rồi. Vâng, 40 con giáo rồi anh em ạ. Sở cao vẫn đang còn cho mình 3 con trên đường đi gấp hươu. Doanh quanh tí con Jin nó lên level 4 cũng đái được quần. Chúng ta cùng chờ xem một con Jin đời 2 giết chết một con Pháp đời 4. Tại vì đã có cho mình công nghệ huyết mạch hoặc tộc rồi thì tôi tính kỵ Pháp là kỵ Pháp đời 4 anh em ạ. Đời 2 dã chết đời 4 nào. Hóa dại rồi anh em ạ. Nào. Nào. Chờ xem. Không hiểu thắng được tài thật đấy. Vâng, lượng giáo trong tay của cũng chưa biết thế nào đâu. Nhưng mà cái khả năng bắt giáo lẻ bây giờ không bắt được rồi. Bây giờ nó không có giáo lẻ anh em ạ. Giáo nó toàn thằng đàn thôi. Toàn trung đội với tiểu đội thôi. À, toàn trung đội với đại đội thôi chứ không có tiểu đội giáo bây giờ nữa rồi. Không có tiểu đội giáo bây giờ nữa rồi. Đến 50 nó đến 50 con giáo rồi. Tầm này thì nó khênh cả nhà chính rồi anh em ạ. Đang gom khả năng lao vào nhà khênh cả nhà chính đấy, không phải đùa đâu. Không có tiểu đội giáo rồi. Đây toàn đại đội với trung đội thôi. Thấp nhất là trung đội. 1 nhà lính, 2 nhà lính, 3 nhà lính. Vâng, 3 nhà lính, 3 chục ngựa sóc đều cả 4 nhà lính sóc đều 4 nhà lính, 7 nhà quân sóc cấm chưa tên nào nha mọi người nha. 7 nhà quân sóc cấm chưa tên nào. Lượng quân của Bi hiện tại đang là 90. Bóp 145 trên 150 ở đây à. Vẫn đi vờn, vẫn cầm kỵ nhẹ đi vờn. Nổ. Bây giờ thì khả năng cao lao vào chưa? Demo Slim thì vẽ nhà theo hình chữ L rồi. Ý đồ chuẩn bị đóng cho mình cái lũy sau khi lên đời đấy. Bây giờ thì đốt nhà kỹ, bây giờ thì đã 310 máu rồi đấy. Nhìn qua thì có vẻ khỏe đấy. Và gặp đúng thằng nó không thèm lên đời luôn anh em ạ. Và 108 con giáo. 108 biết anh hùng lương sân bạc. Đời 2. Pop là 100. Vâng, khả năng cao là Bi sẽ lên được cho mình cái pop 200 trên 200 đời 2. Một trận đấu mà vô tiền quá hậu. Và một trận đấu. Đây là một trận đấu vô tiền quá ngậu trong lịch sử anh em ạ. Một con Jin đời 2 đối đầu với một con Pháp đời 3 và đang khiến cho quân của game thủ Demo Slim là tan tác chim muông. Không dám đứng lại đối đầu với cả game thủ Barnaby nữa rồi. Chỉ biết ăn và chạy rồi. Và những con kỵ trong tay của game thủ Demo Slim chỉ có thể ăn và chạy thôi. Giáo của Bi bây giờ tính bằng trung đoàn rồi. Một trung đoàn lính giáo. Số lượng giáo là 70 con. Và những tiếng nhạc phập phùng. Và giờ phút đã điểm. Giờ chết của Demo Slim có lẽ rằng không ngoài 2 phút nữa, 1 phút nữa. Thậm chí là con Jin ở đời 2, con Jin ở đời 2 có thể lên được đời 4. Lên được không đây? Ăn được tên này và lượng kỵ đến từ vị trí của game thủ Demo Slim. Vâng, tụt những các bạn tụt quân rồi. Trời ơi. Trong khi đó con Jin vẫn đang múa đây. Bi vẫn đang múa con Jin của mình một cách cực kỳ điêu luyện. Vâng, tôi sai rồi. Kèo này đánh giáo là chuẩn và tỷ số là 3 dành cho Bi. Vẫn giữ được cho mình cái chuỗi bất bại. Vâng, 12 trận thắng tông đến từ vị trí của game thủ Barnaby trong suốt hành trình 2 tháng vừa rồi. 12 trận thắng tông. Không thể tin nổi. Vâng, không thể tin nổi trong trận đấu này là Barnaby có thể giành được chiến thắng. Thật sự là cực kỳ bất ngờ. Trận đấu này các bạn lên xem lại kỹ từng tình huống để xem là Demo Slim thua ở đâu. Nào chúng ta hãy cùng xem tình huống mà Demo Slim lên 3 trước nhé. Demo Slim lên 3 với cái lượng quân. Demo Slim là cái lượng quân là cân bằng với cả game của Barnaby. Tức là ở trong tình huống này thì cứ vào combat là Demo Slim thắng rồi. Kể cả đối phương có giáo thì Demo Slim cũng thắng ở trong tình huống này. Nhưng ở trong tình huống này Demo Slim đang cố gắng chờ đợi công nghệ đời 3 của mình. Anh ta lùi quân của mình về khá sâu. Và lúc đó thì Bi tăng thêm cho mình vài cái nhà lính nữa. Và Demo Slim
có lẽ là hơi chủ quan. Anh ta mở cho mình cái chuồng ngựa thứ 5 chứ không thêm cho mình bất kỳ một đơn vị như kiểu siêu lỏ nào. Còn nếu như anh ta đệm cho mình đó là gì 3 chuồng ngựa và 2 cái trường bắn này ra cho mình đơn vị siêu lỏ thì nó sẽ cực kỳ ổn. Có lẽ là sai lầm lớn nhất của Demo Slim đó chính là việc tăng thêm cho mình 2 cái chuồng ngựa nữa là đánh 5 chuồng ngựa chứ không phải đánh 3 chuồng ngựa nhé. Anh ta chỉ đánh 3 chuồng ngựa sau đó lên đời 3 xong anh ta thêm cho mình 2 trường bắn ra cho mình đơn vị siêu lỏ thì không cửa thua luôn. Không cửa thua luôn, nhưng đáng tiếc. Vâng, anh ta đã biến bàn thắng thành cơ hội. Nhưng phải nói trận đấu này Bi nó cũng có cho mình một cái kiểu như là chí phèo, rạch mặt ăn bạ luôn. Mày quản lý vàng mà tao không cho tao ăn vàng, tao cầm thực tao về tao bú gỗ, tao đánh những giáo và kỹ nghệ cho mày hiểu. Được. Hay. Trận này phải nói là trận này là đỉnh của chóp anh em ạ, xứng đáng để mọi người tặng cho Clement một like. Tắt mẹ này, tốn tiền điện. Anh em nào muốn mua hàng thì mọi người vào TikTok vào Shopee nhé. Ở trên kênh Shopee của Limen, còn TikTok Limen tắt bố đi rồi. Nói chung là nó đánh ở trong tình huống đấy là nó cũng được ăn cả ngã về không mà. Nếu như mà Demo Slim đánh theo kiểu là không chủ quan, sau khi lên đời xong anh ta có thêm mình một vài chừng bắn để ra siêu lỏ, vừa counter được kỵ vừa counter được giáo thì nó sẽ chắc chắn hơn rất là nhiều, sẽ không đến mức là thua sâu đến như vậy. Ai nói ra giáo thua đâu à? Chịu thật. Đúng rồi, quân nó đông như thế thì không đánh ép phải đánh mà. Không đánh nó ủi một phát mất 2 cái lăn mắt ngay. Nó phá hết nhà quân luôn. Nó rơi vào thế là quân nó toàn quân cận chiến rồi. Nó không khác gì kiểu nó đẩy ram vào nhà mình rồi. Không đánh cũng phải đánh thôi. Vậy là Bi đã có mặt ở trong trận chung kết rồi anh em ạ. Còn bán kết thứ hai là cuộc đối đầu giữa Van der Moor và Aloten. Không biết đã diễn ra hay chưa. Để check xem nào. Aloten tên là gì? Quên mẹ mất rồi. Nó còn đặt tên clan nữa. Không biết đánh chưa, hình như chưa đánh cái sao ấy. Trận bán kết 2 giữa Aloten và Van der Moor hình chưa đánh. Chưa đánh nha mọi người nhé. Tối ngày mai thì sẽ diễn ra trận chung kết giữa Bi và ai đó, hoặc là Van der Moor hoặc là Aloten. Cây của Clement phòng không có ánh nắng mặt trời có trồng được không à? Tất nhiên là có rồi. Cây này cây nội thất mà bạn. Cây nội thất thì nó đâu cần phải quang hợp ngoài ánh sáng đâu. Cây này nó ưa ở trong vùng bóng mát, vùng râm mát. Một tuần thì bạn chỉ cần mang nó ra phơi nắng khoảng tầm 2 tiếng thôi, để cho nó quang hợp, cho lá nó xanh thôi. Còn bình thường thì cứ để trong phòng mà. Anh em muốn mua thêm, muốn mua ủng hộ cho mọi người, ủng hộ cho Clement, mọi người có thể click vào cái đường link trên TikTok nha mọi người nhé. Vì hiện tại Clement đã tắt cái livestream ở trên TikTok, mọi người mua ở trên Shopee nhé. Clement tắt cái livestream ở trên TikTok rồi. Hết cả pin rồi anh em ạ.
Đây cái link Shopee của Clement, cái shop này shop mới mọi người nhé. Mọi người hiện tại thì mọi người thấy cái giá là Clement để cái giá 20 mấy nghìn một cây, cái đấy không phải giá cây đâu mọi người ạ, đấy cái giá phụ kiện đi kèm cây. Khi mọi người đặt mua cây thì nó sẽ nhảy cái giá mới. Đấy là một cái mẹo mà em mình nó nhắc, nó bảo cách làm. Adelaide luôn trận Aloten không ạ? Hiện tại thì trận đấu nó chưa biết là sẽ diễn ra vào thời điểm nào. Tại vì giờ châu Âu nó lệch, do bây giờ mình khoảng tầm 6 tiếng thì cũng có thể trận đấu giữa Aloten và Baltimore diễn ra khoảng tầm 2 giờ sáng, 3 giờ sáng chẳng hạn. Vì ban tổ chức không yêu cầu phải vào giờ cố định gì cả. Nên là mình cũng không biết họ sẽ bắt đầu vào giờ nào để có thể là phục vụ mọi người nữa. Nếu như mà nó đánh ngay ấy, thì có khi còn đánh thì có thể còn chờ. Nhưng mà nó không đánh ngay biết làm như nào. Bitty Marine đâu rồi anh em? Bitty Marine là cuối tuần chứ. Đây là cái giải đấu Kiner Pigeon, giải đấu gọi là giải mài giũa thôi. Nó dành cho những game thủ gọi là tier 2 hoặc những game thủ thích luyện tập thôi. Live trận Clan Boss với Hà Nội đi anh. Hiện tại thì anh chưa phục vụ được những cái kèo cộng đồng ở thời điểm hiện tại. Cây này bao lâu tưới một lần vậy anh? Thì một tuần em cứ tưới khoảng tầm 2 lần là được. Một tuần em cứ tưới 2 lần, mỗi lần em cho anh chị một cái chén nước thôi. Đấy để tưới trực tiếp cũng được, hoặc là mọi người tưới trực tiếp cái dưỡng chất của gốc cây cũng được. Mọi người pha ra mà người tưới thêm vào lá thì lá nó sẽ xanh và mượt hơn. Trông nó sẽ xanh, rất là xanh và mượt. Giá cây thì mình để ở cái giá là rất là phải chăng mọi người ạ. Anh em mua được thì không mọi người đừng bao giờ phải lo lắng là Clement bán đắt hay bán rẻ nhé. Tại vì cái giá này là cái giá mà mình cảm giác là mình chỉ lãi cứ tít teo. Nếu như mà trong trường hợp mà cây đến tay mọi người sau đó là mọi người từ chối nhận hàng chẳng hạn, khi về là mình lỗ luôn. Riêng trừ tiền ship là mình lỗ luôn rồi, tại vì tiền lãi của mình không bằng tiền ship mà. Cây lãi được có 20-30 nghìn thôi à. Chẳng qua là nếu như bán được ý, thì nó có được những cái đơn hàng, những cái feedback ấy. Sau đó là mình nhờ người chạy quảng cáo ở trên Shopee hoặc TikTok ấy, thì nó sẽ nổ đơn dễ hơn. Ví dụ như là một shop trắng ấy, khi chạy quảng cáo thì cái chi phí để ra được đơn nó sẽ rất là đắt. Nhưng mà nếu như một shop mà có feedback tốt, mọi người mua, mọi người đánh giá tốt ấy, thì cái chi phí để ra một đơn nó sẽ khá là rẻ. Mình cứ tính này nhé. Ví dụ như mình shop trắng bây giờ mình chưa có cái gì cả, mình chạy quảng cáo thì nó rơi vào khoảng tầm 50.000 một đơn hàng chẳng hạn. Nhưng mà nếu như mình bán được một cái lượng hàng cơ sở rồi, có cái feedback rồi, có một cái gọi gì gọi là uy tín rồi, thì cái chi phí cho một đơn hàng nó chỉ rơi khoảng tầm 30.000 một đơn thôi. Không có thì sẽ bán với số lượng lớn hơn. Cây này có quy là cái gì? Cây này có quang hợp ra oxy không shop. Cây của anh nó có vẻ là dị biến dị tật gì đâu. Cây người ta như thế nào thì cây của anh nó như vậy. Ban ngày thì nó thả oxy, ban đêm thì nó hút oxy. Nên là đến buổi tối thì nó sẽ hút oxy thôi. Chứ cây của anh nó có dị tật gì đâu. Cây của mình nó có dị tật hay nó có đột biến gen gì đâu, nó khác với các cái cây khác. Đang nói thời phong kiến là Nhật trả hơn gì Việt Nam được đưa vào game đơn giản vì nó giàu thế thôi. Đúng rồi, cái đấy thì cũng chính xác rồi mọi người. Có cái gì đâu mà ngạc nhiên nhỉ. Game thì nó làm ra mục đích là phục vụ cái thị trường mà nó đang nhắm đến mà. Nó đang nhắm đến những thị trường nào có cái khả năng mua game của nó nhiều thì nó sẽ phục vụ thôi. Nó sẽ phục vụ trước thôi. Nói chung là sớm hay muộn thì nó cũng sẽ ra ship Việt Nam thôi. Tại vì chú phải chú ý đến cả những cái nền tảng mà livestream chứ. Mình ví dụ như là Clement đang livestream quảng cáo, đang livestream kênh, đang livestream về A4 này chẳng hạn, cũng như hình thức quảng bá cho nó rồi, quảng bá free rồi. Nó nhìn thấy cái tiềm năng thị trường thì nó cũng phải đầu tư vào thôi. Đúng rồi, Nhật thì từ xưa nay chủ yếu là toàn nội chiến là chính thôi, chứ nó có mấy khi thi thoảng lắm thì sang đấm nhau với cả Cao Ly một phát, hoặc là sang cắn trộm Trung Quốc một cái. Chứ làm gì có những cái cuộc chiến mang tính chất thập tự chinh nhiều thì lợi đảo mà. Đăng ký đi đánh giải cần điều kiện gì không anh? Cần một cái điều kiện đó là em phải vượt qua được game thủ mèo Mecha đã. Và nếu như em không vượt qua được mèo Mecha thì tốt nhất là đánh giải quốc nội thôi. Chứ cần nó chả cần điều kiện gì cả. Vì đánh vòng loại mà.
open cho cả thế giới chơi mà, ai qua được vòng loại mới đến được main chính. Cũng thực ra cũng không đến cái mức là mình phải spam game quá nhiều, mua game quá nhiều đâu. Cái thị trường của Việt Nam nó nhìn cũng ngon đấy mọi người ạ. Nó nhìn thị trường của Việt Nam cũng khá là ngon, vì chúng ta có một cái nền tảng, ngoài cái việc là AOE4 ra thì chúng ta còn có một cái cộng đồng AOE1 đứng sau lưng nó khá là mạnh. Cái cộng đồng AOE1 nó cũng như là một cái gọi là cái gọi là thị trường tiềm năng để cho nó có thể khai thác được ý. Nhưng vấn đề là nó thử nghiệm mấy lần rồi. Nhưng chưa thành công. Vì cái tỷ lệ chuyển đổi từ AOE1 sang AOE4 nó thấp lắm. Tại vì nó không hiểu thói quen của người Việt, và nó cũng không hiểu cách làm. Thành ra là nó cũng chỉ làm bừa thôi. Chứ còn nếu như nó làm bài bản thì lại khác. Nó không như những cái thị trường khác là chỉ cần ném cho một quả thôi là có thể gặt hái được ngay. Nhưng đối với thị trường AOE1 ở Việt Nam thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái kế sách phải tầm 1 năm 2 năm. Chứ không thể nào chỉ làm một giải đấu mà có thể ăn được luôn được. 1 năm 2 năm thì mới có thể chiếm lĩnh được, kéo dần thị trường người ta sang. Chứ bây giờ ông vứt một quả giải vào mà có đầu tư đến 500 triệu đi chăng nữa thì sau khi giải đấu kết thúc thì mọi thứ nó đâu lại về đấy. Nó như kiểu là ném đá vào xuống ao bùn, ném xong là mất sủi mất tăm luôn, mất mẹ nó cả chì lẫn chài. Cứ muốn làm một lần mà ăn cả không được. Cộng đồng AOE1 nó đúng như là một con voi luôn, chúng ta phải chia nhỏ ra điểm thịt. Căn bản là người hiểu về cộng đồng AOE, tất cả các cộng đồng bao gồm cả AOE1, AOE2, AOE4, nói chung 1, 2, 3, 4 ở Việt Nam, thì mình nghĩ rằng mình là người hiểu sâu, và mình sẽ là người hiểu sâu và mình tìm cách đi tốt nhất, nhưng mà nó lại không làm với mình. Thế mới dở. Hỏi cho sang miệng thôi anh à. Còn nếu như mà mình được, nói chung là mình được quyền sinh quyền sát trong tay, nó giao cho mình thanh thượng phương bảo kiếm chẳng hạn, thì câu chuyện nó khác. Đường đi nước bước nó sẽ khác. Không cứ làm như kiểu là mẹ thi thoảng ném cho quả mẹ giải 100 triệu 200 triệu vào phát là xong ngay, xong sao được. Cộng đồng AOE1 thì cái cộng đồng gọi là chuyên ăn sổi, ném nó như kiểu ăn tạp đi, ai cho tiền nó chẳng lấy. Giải gì đó chẳng nhận, ông ném bao nhiêu giải nhận. Ông muốn tổ chức giải AOE2 nó cũng nhận luôn, cứ có tiền là nó nhận xong nó bỏ, đánh xong nó bỏ đi đó. Cái bất cập duy nhất chắc chỉ có mỗi việc game này phải mua. Thực ra cái đấy không phải là cái bất cập lắm đâu. Anh thấy là nó chỉ là không bùng nổ thôi, chứ nó không đến mức bất cập. Thế bọn Mali chắc giàu lắm nhỉ? Ô, Mali giàu mà. Có phải cái châu Phi là nghèo đâu anh em. Cái mảng mục tiêu của bọn Microsoft nó khác em ạ. Mục tiêu của bọn WorkS nó khác so với cả mục tiêu của bọn Riot. Nó khác hoàn toàn. Một thằng thì làm game triệu view, làm game triệu đô, là game triệu người chơi, còn một thằng nó làm game thì mấy chục nghìn người chơi thôi, 100.000 người thôi, mục tiêu nó chỉ khoảng tầm 100.000 chẳng hạn. Chứ nó có xác định là lên tới hàng triệu người chơi đâu. Nó xác định là nó bán game chứ nó không xác định là nó tính những cái phương án làm game bằng triệu người chơi thì nó hút được tiền khác ngoài tiền bán game. Anh đánh thử AOE2 chưa? Không, anh chưa bao giờ đánh AOE2 cả. Không, mình chưa chơi AOE2 bao giờ. Cắt đấy là không phải cắt AOE2 mà AOED ấy. Nó là phiên bản nâng cấp của AOE1 chứ không phải là AOE2. Đúng rồi. Cái dòng AOE này xác định nó phải có nền tảng cơ bản cơ thì nó mới chơi được. Còn chuyển từ game bắn súng sang mất con mẹ nó 3 tuần để ngồi xem con dân nó có tác dụng gì thì thôi hết hơi. AOE 1, 2, 4 cách chơi nó có giống nhau đâu, chơi là phải tìm hiểu gần như mới không. Khác, mình nghĩ là nó chỉ khác nhau về cái chỉ số thôi. Khác nhau về cái chỉ số là chính thôi. Chứ còn về cái quy tắc cốt lõi trong game thì nó không khác nhau nhiều. Cũng là con gì, counter con gì, chi phí mua con này là bao nhiêu.
cần bao nhiêu con dân thì thay đổi cái thông số là cần bao nhiêu kinh tế ở con này, cần bao nhiêu dân đá, cần bao nhiêu dân vàng. Nói chung là về cơ bản nó không khác nhau nhiều. Khi chuyển từ dòng AOE1 sang AOE2 nó sẽ lợi thế gấp 10 lần so với dòng Start 1 sang AOE2, kiểu là phải như vậy. Nói chung là nó sẽ có lợi thế hơn so với cả những cái dòng game khác chuyển sang, chứ không phải là mà đánh đồng tất cả các dòng AOE nó giống nhau được. Châu Phi kiểu như đế chế thương mại ý. Là nhau. Anh chỉ nhớ là ở châu Phi nó có một vài quốc gia nó khá là giàu thôi chứ không phải là tất cả. Nói chung là game này cho đúng 15 phút thôi đấy. Tao tải về tao chơi 15 phút mà cảm giác tao không biết chơi, tao không hiểu gì là thôi lượn. Nên là game bây giờ nó phải làm ra cực kỳ dễ chơi luôn. Vào phát là chơi được ngay. Không có thì cũng phải cầm súng bắn bòm bòm, hoặc là lăn bay tùm nộn xì ngộ gì đó. Anh tìm hiểu 2 ship sắp ra mắt chưa anh? 2 ship nào nữa? Nó ra rồi gì nữa? Có mỗi 2 ship đó là con Đền Thánh với cả con Lancaster, nó ra từ Tăm Hoánh rồi. Ra được 1 tháng rồi. Còn ship nào nữa? Chính vì đặc điểm chung của cái dòng như tôi là mất thời gian làm quen nên nó mới suy thoái. Làm quen lâu quá. Thì như Clement đã chia sẻ gì trên kênh của Clement bây giờ 80% là anh em có chơi game đâu. 80%, khoảng tầm 50% là mua game rồi. Tại vì nếu như trên kênh Clement đâu đó lượng người theo dõi thường xuyên ý, thì nó rơi vào khoảng tầm 4.000 người. Mọi người nhìn thấy là khoảng tầm 400 người xem trực tiếp, nhưng thực tế là có khoảng tầm 4.000 người thường xuyên theo dõi, có nghĩa là không xem trực tiếp. Là khi mọi người quen với cả kiểu bình luận của Clement rồi nên thành ra là Clement, nếu như Clement không bình luận chẳng hạn thì mọi người cũng chả thiết xem mấy. Cũng không phải đến cái kiểu là ở đây Clement chia ra là làm 3 loại khán giả ở trên kênh, làm 3 kiểu khán giả. Kiểu một đó là gì, thích xem Clement bình luận, kiểu này thì nó chiếm khoảng tầm 50%. Kiểu thứ hai là thích xem AOE4, kiểu này nó chỉ chiếm khoảng tầm 25% thôi. Và kiểu thứ ba là xem cái gì cũng được, nói chung là vừa thích AOE4 mà vừa thích nghe Clement bình luận. 25% mà cái kiểu người đó là thích xem AOE4 là gì? Là Clement bình luận thì xem, Clement không bình luận thì xem kênh nước ngoài, Clement không bình luận, không xem kênh nước ngoài không có gì cả thì ngồi chơi. Đấy, kiểu là như vậy. Cộng đồng trong game cũng chán, tôi chơi 44 mà số ván người có người quit sớm phải 50%. Anh em chơi ở rank thấp thì nó hay bị cái đấy anh em ạ. Anh em chơi ở rank cao thì sẽ không bị. Anh em chơi ở rank cao thì sẽ ít bị những trường hợp bị phá game. Thực ra thì bây giờ cái tỷ lệ quit nó cao mà. Vào trận cảm thấy không cân nó quit luôn mà, nó phá mà. AOE2 ra quả Ngụy Thục Ngô với Lữ Chân Khiết Đan mà bị nói nhiều quá. Mình thấy nó AOE2 nó ra cảm thấy nó như kiểu nó đang vắt những cái đồng tiền cuối cùng của cái cộng đồng AOE2 mọi người ạ. Mình cảm thấy là như thế. Như đang bị vắt tiền. Nó coi mấy thằng ở AOE4 thì cái kiểu là làm cái ship kiểu như là biến thể này đã thấy khó chịu rồi. Nó như kiểu vắt chanh rồi. Không biết lúc nào đến lúc nào bỏ vỏ thôi. Xứng đáng là eSport nhưng tiếc là không nổi, khó lắm. Để lên được eSport nó cần nhiều điều kiện lắm. Giải nó to hơn i4 nên vắt cũng là lẽ thường. Tất nhiên là nó vắt là lẽ thường rồi. Giải nó to hơn, giải nó đầu tư nhiều hơn, một năm của tiền giải chắc nó phải cấp tầm 5 đến 10 lần so với i4. Nó đầu tư giải liên tục mà. Tổng hợp văn minh cũng ok mà, nhiều quá anh em ạ. Mình nghĩ rằng chơi cái lúc khoảng rơi vào khoảng tầm
16 ship đến 20 ship nó đã là quá dư thừa rồi. Tầm 20 ship đã bắt đầu cảm thấy dư thừa rồi. Chứ nó rơi vào khoảng tầm mẹ nó lên khoảng tầm 4 mấy ship rồi, ông vẫn còn một năm ra 3 4 ship đã, một năm ra tầm chục ship nữa. Sau vài năm nó lên khoảng tầm 60 ship thì nó làm gì có cái sự khác biệt nữa. Game đẹp, anh cắt cuốn xem từ giải L4C đến giờ. Xem từ giải L4C rồi, xem cái giải L4C, xem giải từ thời Lily nó vẫn nằm ở trong cộng đồng A4 thì nó rơi vào cách đây khoảng đúng tầm 4 năm rồi anh em ạ. Cái giải L4C đấy như là cái giải đầu tiên mà cái giải đấy là giải tổ chức offline. Giải đấy ai vô địch nhỉ? Giải L4C tổ chức offline do Lily tổ chức, nhưng mà mình không nhớ rõ là ai là người vô địch thôi. Hình như là Viper vô địch ở giải đấy thì phải. Nếu như mình không nhầm thì giải L4C là Viper vô địch. Beat vô địch anh ơi ạ. Beat à? AV4 dường như được tạo ra dành cho giải đấu ấy. Thực tế là AV4 nó nếu như mà nó đầu tư vào làm giải thì đúng là nó hấp dẫn rất là nhiều so với cả những dòng AOE khác. Mình cảm thấy là nó hấp dẫn hơn so với dòng AOE khác rất là nhiều. Cái tính trí tuệ của nó cao. Và trong mỗi một giải AOE4 thì cái sự sáng ở thời điểm hiện tại đây, mình cũng cho mọi người nhìn nhá. Ở thời điểm hiện tại mọi người có thể nhìn thấy là AOE4 nó cũng có một cái chỉ số khá là tích cực. Đó là cái đây mọi người nhìn này. Cái thông số ở thời điểm hiện tại là con AOE4 này nó có 6 tháng tăng trưởng liên tục. Một điều mà mấy chục năm qua đến cái bản thân con AOE2 cũng không làm được. Không giữ được cái tỷ lệ tăng trưởng mấy tháng liên tục như vậy. AOE4 có đây 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 tháng tăng trưởng liên tục. Đấy. Ổn không? Rất ổn đúng không? Cái chỉ số CCU của nó ở thời điểm hiện tại đang rơi vào khoảng tầm 10.000. CCU là 10.000. Khá là ổn anh em ạ. Tất nhiên là so với AOE2 thì AOE2 nó phải gấp đôi. CCU của con AOE2 nó rơi vào khoảng tầm 18 đến 20.000 cơ. Nhưng nó là một con game mà nó đã duy trì được 20 mấy năm rồi. Đấy, CCU của nó là rơi vào khoảng tầm 17.000. 17.000. Nhưng mà nó là một con game nó đã cộng đồng của nó tồn tại đâu đó được khoảng tầm chắc là khoảng tầm 23 năm. Tại vì nó sau con AOE1 khoảng tầm 2 năm mà. 23 24 năm gì đó. 17.000 CCU 17.000. Nào nó gần như là cũng không bao giờ có một cái quãng nào mà 6 tháng liên tục cả. Chỉ được 1 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng là cùng, sau đó lại tụt, sau đó lại giảm. Ở trong những cái thời điểm mà 2 3 tháng như này là những cái thời điểm mà nó có DLC. Nếu cái thời điểm này nếu tôi nhầm là thời điểm ra DLC thì nó sẽ có sự tăng trưởng. Tăng trưởng ở đây thì không phải tăng trưởng người mới nhá, mà là khiến cho những người bỏ game quay trở lại chơi tiếp ấy. Những cái thời điểm này là những người bỏ game quay trở lại. Tại vì một ra người ta không chơi rồi, bây giờ ra DLC người ta mua DLC sau đó người ta quay trở lại chơi như thế nào thôi. Và hy vọng rằng con i4 này vẫn giữ được cái đà tăng trưởng sau cái DLC được coi là hoàn thiện này. Cái bản DLC này là cái bản DLC khá hấp dẫn. Mặc dù cái sự biến đổi của nó không nhiều. Cái chip biến thể của nó cái sự biến đổi nó kiểu như là nó không như cái bản chính là cái bản mà thập tự chinh ấy, là cái bản mà mang rất nhiều sự biến đổi khi có tới tận 6 ship. Có tới tận 6 ship nhưng mà nó cũng không gây ra một tình trạng bùng nổ về người chơi được. Thấy giải nó cũng đông, view giải đấu giá trị cao hơn mà người chơi cũng đông nữa. Mọi người so sánh những dòng AOE với nhau thì thấy con AOE 2 nó khỏe thôi. Chứ còn so sánh với cả em mọi người so đi, có bằng cái số lẻ của bọn này không? Có bằng cái số lẻ của bọn này không? Này, so kiểu anh em trong nhà này, ở nhà chết mẹ nhì con. Chứ còn so sánh với bên ngoài thì AOE 2 chứ đến 4 dòng AOE cộng lại với nhau thì cũng chả là cái gì cả.
Nên là mấy anh em bên A22, đặc biệt là mấy ông Tây bên A22 chẳng hạn, cứ vỗ ngực tự xưng thế này, vỗ ngực thế này thế kia, chê AOE4, chê AOE1, rồi chê con AOM thế này thế nọ. Toàn mèo chê mèo giày nuôi. Nhưng mà nhìn game của người ta mẹ 94.000 CCU này, non chưa ăn ai. Những cái game mà tôi còn chả nghe thấy biết là game gì. Bongo Cat chả biết là con của lợ gì, CCU cũng gần 200.000. Wukong thời điểm cao điểm là 2.400 nhưng bây giờ chắc là tụt rồi. Bây giờ bao nhiêu? CCU bây giờ rơi vào khoảng tầm 14.000. CCU của nó bây giờ cũng cao đấy nhỉ. CCU 14.000 này cũng gần, vẫn còn cao hơn so với con AOE4 ấy. Nhưng cái game này nó không phải là game ấy nhỉ. Nó không phải là game online, không phải là game cái đối kháng, kiểu đánh nhau với quái thôi, quả là hết. Nên là cái số lượng người chơi nó không thể duy trì đông được. Ngu công phá đảo xong là xong. Mình vẫn chưa qua được con gấu đen, cần mẹ đây chứ đi. Hôm nào phải xem như thế nào, vẫn chưa qua được con gấu đen anh em ạ, cay đít thật sự. Xem nào, con gấu đen của mình đâu? À nhưng mấy rồi? Hết hạn mượn rồi. Yeah. Tải PUBG về rồi, chơi bắn được không nào anh em ạ? Là bảo bắn PUBG phát xem nào. Top 1 PUBG làng. Bắn PUBG thể hiện cho anh em xem. Còn chưa lập link. À quên, có link rồi cần phải lập nhỉ. Có anh em nào biết bắn PUBG không? Vào bắn solo phát không? Mình thì chưa chơi PUBG bao giờ. Sao đây? Nó hỏng đéo gì anh em ạ. Không vào được à? Ảo đấy nhở? Lỗi gì nhỉ? Hay là phải thoát con AV4 này ra? Clement xài VGA gì vậy à? Mình xài con 3070 ạ. Đi ai đúng không? Run. Mình cũng chả nhớ là tên chính xác là gì. RTX 4070. 4070 anh em ạ. Chơi VGA gì không nhớ, chịu chết. Sao không like Wukong luôn anh à? Con Wukong của anh nó ngày xưa là mượn thôi chứ anh có mua đâu. Có dở hơi đâu, anh tiền đâu anh mua. 1.7 1.8 con Wukong sao anh mua được? Chỉ mượn của bạn ấy để chơi thôi. Chơi một thời gian thì giá người ta chứ. Nói vậy là 3070 nên quên mồm. Thực ra Clement cũng hơi rốt về phần cứng ấy. Nên là nhiều cái biết nó kiểu biết lừa vời chứ không phải là kiểu không biết hẳn. Mỗi thứ biết một tí. PUBG mình để chơi mấy cái game đối kháng kiểu FPS này thì hơi ngu. Nhưng mà ngày xưa hồi đi học cấp 2 bắn Hep 9 là cũng cháy phết anh em ạ. Sao đây? Con này có phải làm gì không? Cứ vào là chơi luôn đúng không mọi người? Sao đây nhảy? Unit update do game client. Do client 35. Client là cái gì? Client là cái gì hả mọi người? Client là cái này à? Anh chưa update xong anh ơi à? Đây. Rồi ok, vào xúc thôi.
Để xem mình có năng khiếu cái môn bắn nhau này không. Bắn được không? Đâu thích nhỉ? Sao? Cái này vào bắn đi người ngay hay là vào bắn tập luyện mọi người nhỉ? Nó có tiếng Việt không nhỉ? Ok. Entertainment. Clearman. Lại đấy. Cái gì vậy? Cái này đã có tên đã người sử dụng rồi á. Bịp thật. Có xít trừ xít trùng được không? Headshot. Clearman thôi. Rồi ok, xít trừ phát. Anh tắt cái hub AOE kia đi á. Nó cứ tự lên anh chẳng biết tắt ở đâu. Nó tắt ở đâu. Clearman giái dê thôi à. Không, tuy nhiên không cần phải tạo gì cả. Play. Nó tiếng Việt không nhỉ? Chắc chẳng cần tiếng Việt. QWAS là di chuyển này, cách là nhảy này, F là interact kiểu bắn ngắm à, bắn là chuột phải, together fire mode là cái gì? Bỏ mẹ. Ô, yêu ơi. Có phải tắt về cây không nhỉ anh em nhỉ? Gì đây? Đang học đi à? Sao mình ấn nút W để về cây à? Mình nhảy về cây và sao không dùng được? Tắt về cây đã. Lên. Sprint. Nhảy. Ô. Làm gì ạ? Ý nó bảo mình nhảy vào cái này à? Nhảy thì đéo được vào cái này. You can move faster fast shift. Cái gì mặt ẻo. Bắt đầu tính nó bắt rồi. Jump over Terran là cái đéo gì? Quay về chỗ này à? Nhảy lên. Xong rồi nữa. Sao nó bắt mình ra đây nhảy à? Đứng đây à? Nhảy tại chỗ à? Hay như nào đây? Sao làm sao để hoàn thành cái này à mọi người? Nó bảo mình đứng ở đây làm gì đây? Đè ship để chạy nhanh à? Ở đâu rồi này? Thì nếu là tự nhiên đánh được này. Xong rồi à? Đây làm gì nữa? Rồi. No more select location, not some item. Đi sang chỗ khác để lấy tiền à? Lấy đồ à? Đây. Rồi, đâu cách. F là để ngắm đúng không? Nhưng mà vào vị trí này để lấy súng à? F. Không đạn. Ra đây để đứng bắn à? Ai da. Bắn headshot và bắn ở đâu nhỉ? Một phát. Không à? Chuột trái làm gì đây? Đang ngắm mảng.
Hit. Bắn một bia được hay bắn cả 3 bia nhỉ anh em? Bắn nhéo giật thế. Có ngồi bắn không? Sao bắn gì mà bắn toàn từ dưới lầy lên trên này. 10 trên 10 đấy. Rồi bắn 10 điểm rồi. Đây làm gì nữa? Là nhiều tích hết rồi mà. Nhảy ra xuống. Còn cái gì nữa? Đây. Cứ đi giật theo cái dấu này. 10 trên 10 rồi đi đánh giải là ok rồi à? Lại lấy hàng. Go to the Garden Freak Arena. Đến cái vị trí này. Lém mìn. Thay mìn đã chứ. Thay mìn kiểu gì mọi người ơi? Nó bảo là mình ném bom nhưng bây giờ mình làm nhau để chuyển bom. Mình đang cầm súng đúng không? Làm nhau để cầm quả bom bên kia bây giờ. Em vào chỗ này đúng rồi. Thay đạn. Số 5 à? Rồi. Xịt à? Rất thông minh. Rồi xong rồi. Đây đi tiếp. Đi. Số 1 tay súng. Chết mẹ này, sắp pro rồi anh em ạ. Đấy cái gì đây? Bia. Đi đánh nhau mang cái bia này. Đèn. Làm chai bia uống cho máu. Mấy được nhỉ? Thì nhiên lấy đủ rồi sao? Pick e kit là chuyện đéo. Pick e kit là cái gì? Đây à? Pick e kit đâu? Này chăng? Đúng rồi. Hết chưa? 8 user số 8 này. Đi tiêm một người à? Trích thuốc à anh em? Trích thuốc à? Trích thuốc à? Số 0. Không uống bia. Trời. Đéo đi đánh nhau trích thuốc này, thằng nào đỡ được. Không. Lại phải 5 non nữa. Yellow. Rồi ok. Đâu? Nào, đây đi đâu? Đây à? Đẹp mẹ này. Bây giờ ấn F đi đâu anh em? Review a tem game. F đâu? Teammate tin đồng đội à? Ấn F rồi mà không được. Ấn F rồi mà. F rồi mà không được nhỉ? Mình nhấn F để review teammate, revive teammate em không được rồi mọi người này. 1 2 cái mẹ. Tôi bảo ấn F mà nhấn F đéo được, Ctrl F à? Hay là đến cái vị trí nào rồi ấn F nhỉ? Đâu? Có thằng nào đây? Cứu nó à? Đi bắn chết xong mới cứu được à? Bịp thật. Này cứu chưa? Sao đồng đội để bắn chết đồng đội thế nào ấy? Hình sư. Ui. Rồi, cứu sống nó rồi đấy, đúng không? Bây giờ sao đây anh em? Ui rồi. Cái gì đấy? À, giết đồng đội là được là qua bài anh em. Đủ má gây mất dạy, giết đồng đội qua bài ạ. Bây giờ đi đánh nhau được chưa nhỉ? Bây giờ cho đi đánh nhau được chưa mọi người? Ấn nào đánh nhau đâu?
Đâu? Bây giờ đi đánh nhau với người đâu anh em ơi. Training này, custom này, rank. Bây giờ đánh rank luôn. Chưa mở khóa à? Đánh nó mắc thôi. Quick John đánh nhanh à? Quick John nhanh. Start. Chuẩn bị đánh với người đây anh em ạ. Đánh với người mới sướng. Mình ghét đánh với AI vãi trưởng. Vào cành đào đổi tiếng Việt đi anh. Cành đào ở đâu em? Đây à? Setting. Language. Tiếng Việt. Ok rồi. Có tiếng Việt này. Đỡ mù. Phát game. Quay lại sảnh. Chơi. Thử thách chuỗi thắng à? TTP, FPP là cái gì đây? Tìm cùng ngôn ngữ. Đánh thường đúng không? Vào nhanh. Đây là những cái map chọn. Chế độ thường rồi. Anh gọi tem vào hỗ trợ à? Chuẩn bị xúc rồi anh em ơi. TPP và FPT là góc nhìn à? Đây là vậy. Mình là ai? Mình chắc là thằng này đúng không? Sao con này phải chuồng? Ui giời, mẹ ngon thế. Ngồi thế nào? Mặc quần áo làm gì? Đá nào anh em? Có đá không? Đi đây. Lên bay rồi. Rồi. Đây nó thả mình xuống hòn đảo này đúng không mọi người? Xong vào đảo đấy thì mình có đồng đội không hay là bắn tất cả những thằng mình nhìn thấy luôn? Bật map và chuẩn bị nhảy xuống à? Bật map là bấm nút nào nhỉ? Map là ấn M à? Mình có bạn bè gì không hả mọi người ơi? Ấn gì lúc nào nhảy đấy? Ấn F để nhảy à? Nhảy xuống luôn. Cái dù thì nó tự bật đúng không mọi người? Chắc là dù tự bật chứ nhỉ? Chứ mình biết ấn lúc nào để ra dù đâu. Nào đi nào. Rồi. Khi nào nó tự bật dù à? Mình qua cái nhà này có vẻ ngon nhỉ? Rồi. Xuống cái nhà này kiểu gì cho có đồ ăn. Không có tem à? Nhảy vào nhà là không có vũ khí đâu á? Ra ruộng à? Đây nhìn qua cái xe có cái xe mà. Nhảy xuống đồng không là đi ngay à? Ok, xuống đồng, xuống đồng. Xem ở đồng nào có cái đây, có cái ô tô đây này. Nó cứ đi sang nhảy. Ra đồng đây. Vớ luôn được ô tô anh em à. Nhà này ô tô gì ạ? Thế bây giờ ông thì bảo là ra đồng cũng chết ngay. Nhưng mà ra đồng không ô tô, không vào nhà mới có đồ à? Nhảy vào nhà là không có vũ khí. Bây giờ có muốn có vũ khí là vào nhà tìm đúng không? Nhảy xuống đồng là chết.
Đây vũ khí đây rồi. Ép. Thấy thì nhặt hết đúng không? Nó có giới hạn số lượng của mình không? Hay là cứ thấy gì nhặt thôi? Nè, là cất cũng không bỏ. Đây, kẹo. Còn nữa không? Gì đây? Bia này. Đấy. Đi phải nắm súng đấy nhỉ. Súng nào ngon hơn anh em ơi? Mình có nhìn được cái khẩu súng mình đang cầm là khẩu gì không? Khẩu này ngon hơn cái khẩu kia mình đang cầm ngon hơn anh em ơi. Nhặt ba lô lên mới bỏ được đồ à? Em đang đeo ba lô đây rồi. Thêm ba lô nữa nhá. Nó đeo được 2 ba lô. Ở đây. Nhặt cái này thì bỏ cái kia đi anh em ạ. Bấm tab cho dễ nhớ à. Mình đang cầm khẩu súng ngắm mà anh em. Con này con gì đấy? SKS. Con này là súng Tommy. SKS là súng ngắm. 2 là Tommy. Tommy ngon hơn này là cái gì đấy? Khẩu này có ngon hơn không anh em? Đây có đầy đủ vũ khí với một tiểu liên. Làm như nào để biết xung quanh mình có người hay không anh em? Bật bản đồ lên à? Máy bay à? À đây, có thằng đi thằng kia nó đang trên đường rơi xuống anh kìa. Nó rơi xuống chắc có đeo nó chưa có súng mà máy, súng ống chưa đuổi theo nó. Trông nó có cần không? Ơi như có thằng nào đang chạy đây rồi phải không? Hình như có thằng đang chạy đây anh em ạ. Có nút chạy chạy kiểu không có tiếng động không? Tôi vừa nhìn cái thằng nào vừa đã chạy trước phía trước. Đây. Đi, súng ngắm kiểu gì? Đây. Súng ngắm kiểu gì anh em ơi? Một. Thay đạn. Ui nó bắn mình. Ui. Rồi. Nó chạy đây. Chuyển sang súng ngắm đây anh em. Ui nó bắn mình. Ui thôi nó bắn. Con mẹ. Nằm xuống ở đâu? Hỏng rồi, gặp cao thủ anh em ơi. Thôi, mẹ nuôi đã. Chuyển sang súng ngắm. Chắc nó có súng ngắm rồi. Ở đây là kín rồi anh em ạ. Mất con mẹ lửa cây máu rồi. Bây giờ chuyển sang súng ngắm kiểu gì đây? Đây là súng ngắm đúng không nhỉ? Ấn nút nào để ngắm nhỉ? Đạn bao súng bắn. Ngắm. Không có nút ngắm à? Mình vừa nút nào ra ngắm ấy nhỉ? Ôi. Ui, đi con mẹ. Kinh ba lìn. Ít con mẹ. Bây giờ thì chết luôn à? Vãi cái trường ạ. Bây giờ phải chơi lại à? Vãi cái trường. Các mẹ vào được chờ lứa Thiên Hồ vào được trận và bắn được đúng 1 phút bắn chết luôn ạ. Thằng ghi gớm nhỉ. Mình chắc gặp thằng nó biết chơi rồi chứ không phải thằng mới. Bấm giữ chuột để ngắm à? Chế độ thường. Nào có nữa. Hay dễ thật. Đã được 1 phút. Chết bà, mình có đầu tao nhiều.
Bắn ranh là phải mua à? Muốn đánh ranh là phải mua ra làm thế. Mình đánh thường thôi, không đánh ranh. Bắn ngu này đánh ranh một cười chưa. Mẹ nó chạy ra nhìn rất căm mình, nhìn như ma ấy. Một mình phải tay to. Em chơi game này đấy à? Ok em. Hôm nào anh em mình lập đội đánh như kiểu anh FFA mà đánh thế này, đánh kiểu đánh FFA đúng không nhỉ? Anh FFA mà lại chơi kiểu lập team thì vô địch à? Chứ bẩn à? Tem up à? Hôm nào anh em mình tem up với cả cái bàn di chuột à? Hoặc là trong ngôi nhà này kiểu gì có đồ ăn. Siêu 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 siêu. Ê, nào tìm súng nào. Ô đi mẹ. Ép mở cửa. Gì vậy? Xong. Cầm tạo này lên. Cái gì đây? Sao cho mình toàn cái vũ khí mất dạy này. Ôi, cầm mấy cái liềm cái bố đi nhau này. Quốc sáng này, chết dở súng đâu. À đây có súng rồi. Quốc sáng cầm xong lôi này. Chết dở, súng xịn không? Gì đây? Xe đạp à? À đây có súng ngắm đây sao đây? Rồi. Bia này. Cái bia có tác dụng gì anh em ơi? Bia có tác dụng gì đấy? Chuyển sang súng này. Đây là con súng ngắm hay cái gì đây? Đây là con súng ngắm à? À, chưa đạp đạn. Nãy mình quên. Mình chuyển sang trước để mình đạp đạn đã. Đấy, nạp đạn sẵn nha. Lấy chưa đạp đạn thì là nó cầm súng nó không bắn được. Rồi, chiến đấu rồi. Có xem ở bản đồ xem có thằng nào ngay gần mình được không nhỉ? Ấn M lên xem có thằng nào gần mình không có cái, không nhìn được xem nào có gần mình không nhỉ? Ra ngoài đánh nhau cái gì đấy? Ba lô. Mình là người có trình, đi. Đéo bắn được kính cho chui ra được không? À, nhảy không ăn máu à? Như ở trong Hyper này nhảy mất mẹ lắm 8 máu đấy. Chuột phải bắn thử đi à? Ok, chuột phải. Ok đấy. B là luân chuyển chế độ bắn. Đây là bắn đứng. B đây. Ok mẹ. Chế độ bắn là cái gì? Cảnh báo vùng ném bom đã bắt đầu. Đi nhặt đồ đi anh nhặt một đống đồ người đây rồi. Đây. Nhặt một đống đồ này. Súng này. Niêm này. Cả Z-Bull này. Xe đạp địa hình. Đúng rồi, xe đạp địa hình. Bấm nút mấy để đi xe đạp nhỉ? Đây đi tìm đối thủ anh em ạ. Bấm 2 lần chuột để ngắm cái hồng tâm. Đây à? Ok. Đi xe đạp kiểu gì nhỉ? Mình có cái xe đạp đây mình không dùng được cái gì nhỉ? Sử dụng.
đã dùng xe đạp địa hình. Đây đây, F. Đi vào trong. Tìm cái mũ mà đội đi à? Tìm đâu anh ơi? Đi vào mấy ngôi nhà để tìm à? Lái xe có vẻ khó đấy nhỉ? À phải đủ cua à? Ê! Lên. Nhìn hoái cả mắt anh em ạ. Ô, mẹ mày. Bật map lê và bo. Và bo đi, ok, và bo nào. Nhưng cái xe này lái khó quá. Mình đang đi vào bo hay là đang đi ra ngoài đây anh em? Như này đi ra ngoài, đi vào trong đấy. Mình đâu, mình đây à? Ơi. Loanh quanh phát chết ngay, chết dở. Vừa nghe tiếng súng ở đâu mà. Lên chỗ nào cao cao để ngắm này. Đây, trong này có cái đường lên trên tầng không? Lỗ châu mai à? Không biết thằng điếu nào cả. Đây rồi, con hàng rồi, đi cười mẹ rồi. Ơ. Hay chưa anh em? Thôi. Sao bắn được 3 viên đạn nó hết mẹ đạn rồi anh em ạ. Ôi. Chuyển sang loại súng khác đi. Rồi ok. Xong một cháu. Có phải ra lấy 9 lợi phẩm gì không? Đấy. Tôi nghe tiếng pẹp. Đánh nhau là cứ phải lên điểm cao đứng. Âm thanh em phát ra từ phía này. Lên điểm cao là cái này. Đánh nhau là cứ phải điểm cao anh em ạ. Ngày xưa các cụ đánh nhau toàn đứng ở điểm cao thôi. Ai đứng ở điểm cao người đó người có lợi. Đâu, các cháu đang ở đâu? Vào nhà nhặt thêm đồ đi à? Ok anh ơi. Mở cửa. Đây rồi, súng. Đổi súng. Thuốc lá à? Hay hộp đạn? Đạn. Gì đây? Chả biết ra cái gì. Nhặt bừa đi. Không có cái mũ nào để đội cho nó oai nhỉ? Nhặt được cái súng nữa không? Hết thì bắn nhau rồi. Ê, có địch có mẹ không? Nhìn thấy mình rồi. Nó đâu anh em? Nó nhìn thấy mình rồi mà mình không nhìn thấy nó.
lùi lại. Không nhìn thấy nó phải lùi lại. Đây này. Ôi. Ui dồi. Rơi bá xuống biển. Làm nhau thì lên bây giờ. Của mẹ rơi đây thì làm ăn gì? Có thuyền không? Bơi à? Chết đuối anh em ạ. Mình đi vào bo hay đi ra ngoài đây? Có tắc thở không anh em? Có đam nhào nha. Mình lên mình nước rồi. Bơi vào bờ nhà này. Mình bơi sang bờ bên kia nhà này đúng không? Bơi đến đéo bây giờ mình tới bờ. Đây rồi. Ơ có địch bắn được không? Nó kia anh em, có bắn nhau được không? Kia nó kia, ôi bố mẹ. Ôi từ từ. Nó có nhìn thấy mình không nhỉ? Sao nó chạy nhanh thế nhỉ? Nó lặn. Xong nó bắn mình sao mình mất máu này. Nó bắn mình thì sao mình phụt máu này anh em. Sắp chết rồi à? Chết đuối à? Đủ má không kịp vào bo chết luôn à? Cụ mẹ. Không, bo nó thu hẹp mà mình không kịp vào là mình chết à? Chết đuối à? Bịp thật. Cay thật sự nhỉ. Thôi để dành để buổi khác anh em ạ. Cay quá. Hôm nay mình tập thế thôi. Đủ má. Tưởng quả chết đuối, hóa ra không kịp vào bo. Đen thôi, đỏ quên đi anh em ạ. Thôi nghỉ thôi. Bye bye mọi người. Ok, hẹn gặp lại mọi người ngày mai nhé. Mai đến trận chung kết, không biết là Bi đối đầu với ai, đối đầu với Ten hay là đối đầu với cả Vandermore.